Ta cài nát cả triệu tiền vay tín dụng đen. Đem thận đi thế chấp N lần. Đến cả linh hồn cũng bán đi 666 lần. Chỉ để mua được một thân phận cảnh viên nhỏ nho lần này. Một thế hệ thiên phạt chi thần ra đời. Quỷ dị. Chư vị tìm bản nghĩa trưởng là vì chuyện gì? Phát hiện ký chủ bị kéo vào thế giới khác. Lan Tâm luôn cung cấp cho bạn hệ thống mua thân phận. Nhấn để xem các thân phận có thể mua hôm nay. Không phải chứ, tôi đang chuẩn bị đi học đại học mà. Chỉ đi qua một cái hầm thôi mà đưa tôi đến đâu thế này? Hệ thống thế giới khác sao? Này hệ thống, giới thiệu chức năng của ngươi cho ba xem nào. Hệ thống. Ôm một cái. Thôi xong, xem ra đây là một cái hệ thống không được thông minh cho lắm. Diệp Phàm thử một hồi, sau khi phát hiện hệ thống không thể giao tiếp, hắn tập trung chú ý, nhầm thầm hệ thống, một bảng điều khiển hiện ra trước mắt Diệp Phàm. Họ tên Diệp Phàm. Các chức năng khác chưa mở khóa. Cửa hàng hôm nay, nhấn để xem thân phận có thể mua. Diệp Phàm nhìn cái bảng điều khiển hào nhoáng của mình, khuôn mặt đầy cạn lời. Ngoài cái tên và một cửa hàng ra thì chẳng còn gì khác à? Mê mơ. Thân phận cảnh viên toàn quyền 1. Điều tra, về nguyên tắc bạn có quyền điều tra bất cứ ai, bất cứ việc gì, ở bất cứ đâu, bất cứ lúc nào. 2. Tạm giữ, mỗi 7 ngày bạn có thể tạm giữ một phạm nhân vào cục cảnh sát. 3. Phạt tiền, bạn có thể xử phạt các hành 66 phạm quy tắc. Mức phạt từ 500 đến không giới hạn. Giá thân phận thấp, giảm 99% chốt đơn ngay. 10 vạn đồng tiền quy tắc, chú ý, đây là giá ưu đãi cho người mới nhé. Mê mơ. Thân thám mã về nguyên tắc tìm cục cảnh sát nộp phạt. Có được quyền hạn này. Về lý thuyết mà nói, mình có thể mua được tất cả các thân phận xuất hiện sau này. Đúng là chân trái đạp chân phải bay thẳng lên trời. Còn tại sao lại là lý thuyết? Phía sau hệ thống có dòng chữ nhỏ nhắc nhở, nộp phạt có 2 bước. Thứ nhất, nguyên tắc không phạt. Thứ hai, không phạt kẻ không cần mạng, cho nên nộp phạt có thể chỉ vì một sơ suất nhỏ mà khiến bản thân bay màu luôn đấy. Chỉ cần làm tốt công tác khảo sát giai đoạn đầu, dù không phạt thì không gian của hai quyền hạn này vẫn rất lớn. Nếu không có thân phận nào tốt hơn thì mua nó vậy. Diệp Phàm thầm nghĩ trong lòng. Sau đó lật sang trang tiếp theo, kết quả phát hiện căn bản không có trang tiếp theo. Xem ra cửa hàng mỗi ngày chỉ có thể làm mới một thân phận thôi. Mua thất bại. Số dư tài khoản của bạn là 0. Gợi ý thân thiện, vui lòng dùng đồng tiền quy tắc của thế giới này để giao dịch. Diệp Phàm thất bại trong việc mua đồ giá 0 đồng, đưa mắt nhìn sang chỗ ngồi ngay bên cạnh mình. Một cô gái tóc che nửa mặt, không nhìn rõ diện mạo. Người đẹp ơi, chào cô, có thể cho tôi mượn 10 vạn tệ không? Cô gái nghe thấy lời của Diệp Phàm, chỉ thông qua con mắt duy nhất để lộ ra ngoài, tặng cho hắn một cái nhìn như nhìn kẻ ngốc. Cô ấy đã thay đổi, dù hiện tại những cô gái trên trái đất và những cô gái trước đây có cách ăn mặc giống nhau, nhưng tuyệt đối không cùng là một người. Nói cách khác, đây không phải là một cuộc xuyên không tập thể. Nếu không có hệ thống thì chỉ dựa vào quan sát của bản thân sẽ không phát hiện ra mình đã xuyên không rồi. Diệp Phàm không mượn được tiền, cộng thêm các vấn đề khác liên tiếp ập đến, khiến tâm trạng hơi bực bội. Hắn muốn kéo rèm cửa sổ để xem phong cảnh bên ngoài, nhưng khi tay hắn vừa chạm vào rèm cửa, một bàn tay trắng trẻo nắm chặt lấy cổ tay hắn. Thằng nhóc ngáo ngơ ở đâu ra thế này, một chút quy tắc cũng không hiểu. Khoảnh khắc này Diệp Phàm cảm thấy máu trong người như đông cứng lại. Tất cả hành khách xung quanh đều mở mắt ra, dùng ánh mắt như muốn xử lý hắn mà nhìn chằm chằm. May mà sau khi nhìn hắn một lúc, tất cả đều rời tầm mắt đi. Vừa rồi hắn thật sự muốn tiễn mình đi luôn. Diệp Phàm không dám cử động lung tung nữa, chỉ có thể nhìn quanh quất, muốn tìm manh mối từ môi trường xung quanh. Anh lại làm gì thế? Lấy tối của tôi. Diệp Phàm mở túi ra, bên trong chỉ có một tờ giấy báo nhập học. Hắn nhìn kỹ tờ giấy báo, lại nhìn chạm cuối trên màn hình hiển thị của toa tàu, phát hiện ra đều là cùng một nơi. Cái đó, chào cô, tôi muốn hỏi một chút, tờ giấy báo nhập học này của tôi là thật hay giả vậy? Mọi thứ cứ đợi một lát nữa tàu vào trạm đã. Sẽ không còn nơi nào để đi đâu, xem ra chỉ còn cách còn nước còn tát thôi. Hy vọng giấy báo này vẫn còn dùng được. Cô gái ngồi cạnh cảm thấy mình xui xéo hết chỗ nói, chỉ là đi tàu điện thôi mà, sao lại gặp phải cái loại hãng tài này cơ chứ? Liền tặng cho Diệp Phàm một cái nhìn như nhìn kẻ thiểu năng. Thật sự cảm ơn nhé.
Tàu sắp đến trạm cổ đô. Cái gì mà mất sóng thế này? Không nên như vậy chứ. Chẳng lẽ tiền điện thoại cũng không dùng được ở thế giới khác sao? Trời ơi, không vay được tiền rồi. Khởi đầu thế này thì tăng thật rồi. Chào học tỷ ạ. Em tên là Diệp Phàm, là tân sinh viên năm nay của Đại học Cổ Đô. Chào học đệ nhé. Chị tên là Hứa Chi, Chi trong hoa chi tử. Em có thể gọi chị là học tỷ. Đến đây đăng ký thông tin cá nhân một chút nào. Lý Á, anh tiếp tục canh giữ ở đây nhé. Tôi đưa nhóm tân sinh viên này về trước. Không đợi Lý Á trả lời, Hứa Chi đã dẫn Diệp Phàm đi về phía bãi đỗ xe ngầm. Học đệ đi đường mệt rồi phải không? Uống nước đi, cảm ơn nước của học tỷ ạ. Học tỷ ơi, điện thoại của em không biết sao lại mất sóng rồi. Chị xem giúp em được không? Học đệ à, điện thoại này của em là giả đấy chứ. Dù nhìn rất giống thật, nhưng chị chắc chắn nó là giả. Chỉ là một cái mô hình thôi mà. Cứ tưởng chỉ là do tiền điện thoại có vấn đề. Không ngờ là cả cái điện thoại hẹo luôn rồi. Nhưng cũng bình thường thôi, dù sao cũng không phải cùng một thế giới. Bây giờ bọn trộm cắp lộng hành quá nhỉ. Giữa ban ngày ban mặt mà dám trộm điện thoại. Học tỷ ơi, em vừa phát hiện ví tiền cũng bị trộm mất rồi. Chị có biết chỗ nào kiếm được tiền không? Để em giải quyết tình hình khẩn cấp này với. Hứa Chi nhìn Diệp Phàm không một xu dính túi, điện thoại cũng bị đánh tráo. Cảm thấy cậu học đệ này thật đáng thương. Sau một hồi đắn đo, học đệ này, hay là học tỷ cho em mượn tạm một ít nhé. Lãi suất 5 phần một ngày là được rồi. Học tỷ đón tân sinh viên mà định cho em vay nặng lãi à? Thế này có đúng không trời? Mê mơn, vậy cho em vay trước 100 vạn đi ạ. 100 vạn à? Cái đó. Học đệ này, hay là thế này đi. Chị cho em vay 3. Không, 5.000 thì thế nào? Ít nhất phải 10 vạn chứ. Sau khi xác định đây không phải là một phú bà, Diệp Phàm cũng nới lỏng yêu cầu. Nhưng có một điều rất rõ ràng, hắn sẽ không vay ở chỗ Hứa Chi. Nếu đã vay được loại không cần trả, thì mắc gì phải vay loại cần phải trả chứ. Được thôi học đệ, vay tín dụng đen là 6 phạm pháp luật đấy nhé. Một người cho vay nặng lãi như chị mà bảo vay tín dụng đen là phạm pháp à? Chẳng lẽ cho vay nặng lãi thì hợp pháp sao? Hi hi, cái đó. Học đệ, lát nữa chị đưa em đến một nơi. Nhưng em nhớ kỹ là tuyệt đối đừng vay nhiều quá nhé. Vay một ít để ứng cứu thôi. Nếu không là không trả nổi đâu. Yên tâm, sẽ không vay nhiều đâu. Nếu không vay nhiều thì tín dụng đen còn tác dụng gì nữa. Hi hi. Chào anh, đem hết tất cả các khoản vay tín dụng đen ở đây có thể vay ra cho tôi. Liệt kê hết ra đi. Lưu ý là không đen thì tôi không cần đâu. Gì vậy ông anh, đại gia đây rồi à? Hi hi, cậu em nói đùa rồi. Chỗ chúng tôi đều là vay vốn chính quy, không đen một chút nào luôn. Không đen thì tôi không cần nữa. Diệp Phàm nói rồi quay người định đi luôn. Không đen thì còn làm ăn gì nữa. Cái gì vậy? Thằng nhóc này sao không làm theo lẽ thường thế nhỉ? Cậu em ơi, bên này có gói vay đảm bảo cậu hài lòng. Hoàng Mao lần này không nói nhảm gì nữa. Trên một cái máy tính tỏa ra ánh sáng đỏ rực. Thao tác một hồi, thông tin của hàng trăm công ty vay mạng hiện ra. Diệp Phàm thấy Hoàng Mao định giải thích, liền đẩy đối phương ra. Không sao, tôi hiểu mà, để tôi tự làm. Chỉ thấy Diệp Phàm đã bắt đầu thao tác. Khoảnh khắc tiếp theo, những âm thanh như ác quỷ thì thầm vang lên trong đầu Diệp Phàm. Bạn thế chấp một cánh tay cho ám dự mưu, vay được 3.000 đồng tiền quy tắc. Hợp đồng đang được khởi tạo. Bạn thế chấp một đôi tay cho Bạch Phát mật khí, vay được 7.000 đồng tiền quy tắc. Bạn thế chấp một đôi mắt cho Vô Đồng Ti, vay được 1 vạn đồng tiền quy tắc. Bạn thế chấp một cái cổ họng cho Vô Song Hồi Lang, vay được 1 vạn đồng tiền quy tắc. Bạn thế chấp linh hồn cho Tạp Thần dưới địa ngục, vay được 5 vạn đồng tiền quy tắc. Bạn thế chấp đầu vay được 2 vạn đồng tiền quy tắc. Bạn thế chấp một cặp thận, vay được 2 vạn đồng tiền quy tắc. Gì vậy trời, vay tiền mà cũng vay được kiểu này sao? Hứa Chi và Hoàng Mao đứng bên cạnh đầy vẻ thất bại. Dù hai người đã mở mang tầm mắt, nhưng có cho họ thêm 10 vạn cái lá gan, họ cũng không dám làm càn như thế. Ở cái thế giới này kẻ nào dám cho vay, đặc biệt là vay qua mạng, kẻ đó chẳng phải đều là bá chủ một phương sao? Xử lý bọn họ như bóp chết con gà con vậy. Hiện không còn khoản vay nào phù hợp với điều kiện của bạn, vui lòng thử lại sau. Số dư 134,3 vạn. Không uổng công ta bán linh hồn mình 666 lần. Đem thận đi thế chấp N lần. Trên giới toàn thân chẳng còn chỗ nào có thể thế chấp được nữa.
一个都没剩。 Diệp Phàm nhìn những khế ước đang trôi lơ lửng trước mặt. Hắn có thể cảm nhận được những khế ước này đã ràng buộc sâu sắc với chính hắn, hoặc là một bộ phận nào đó trên cơ thể hắn. Học đệ có muốn làm thẻ sinh viên không? Chỉ cần 8.000 đồng tiền quy tắc là có thể làm một chiếc thẻ thuê bao 999,99. Dung lượng dùng tẹt ga trong trường, thẻ siêu bá vương luôn. Không phải chứ, đây là tiền bản thân của lão tử đấy. Mà chị cũng nỡ lòng nào lừa gạt à? Thì ra sự nhiệt tình của chị dành cho học đệ không phải là vì muốn cho vay nặng lãi, thì cũng là muốn làm thẻ sinh viên. Hệ thống, một thân phận cảnh viên. Thân phận cảnh viên đã tải thành công. Số dư tài khoản 124,3 vạn. Học tỷ, chị phạm chuyện rồi. Phạt tiền 10 vạn. Dám cho cảnh viên vay nặng lãi và làm thẻ sinh viên sao? Học tỷ, sao chị to gan thế? Nhìn một tờ phiếu phạt từ hư không xuất hiện trước mặt mình, Chuối Chi cả người đờ đẫn luôn, lại cảm nhận được mối liên hệ giữa tờ phiếu phạt này và mình, rồi xem thông tin trên đó. Đây là thật sự muốn phạt cô 10 vạn tệ đấy à? Nhưng mà tôi không có nhiều tiền như vậy. Học tỷ à, không có tiền cũng không sao, có thể xin người nhà mà. Hoặc là học đệ cho chị vay 10 vạn nhé, tôi lấy lãi thấp thôi. Một ngày chỉ lấy của chị 4,9 phân thôi. Nếu thật sự không được thì cũng có thể vay tín dụng đen mà. Tôi vừa mới thử rồi đấy. Vay tiền sướng vãi chưởng luôn. Tín dụng đen ở thế giới khác đúng là không giống kiếp trước thật. Càng vay thêm một khoản, lại có thể cảm thấy có thêm một đôi mắt đang rình rập mình. Nhưng sau khi tôi có được thân phận cảnh viên, cảm giác rình rập đó đã giảm bớt đôi chút. Chẳng lẽ là kiêng dè thân phận này sao? Mặc kệ đi, dù sao thời hạn trả nợ gần nhất vẫn còn 1 tháng nữa. 1 tháng là mới được 30 thân phận. Đến lúc đó ai đòi nợ ai thì còn chưa biết đâu. Chị phạt thế này có phải là bị chúng ta rồi không? Tôi cũng đâu có phạm lỗi gì lớn lắm đâu. Lúc này Hứa Chi đã hơi bình tĩnh lại, không nghĩ về việc nộp phạt 10 vạn nữa, mà cảm thấy 10 vạn có phải là bị phạt quá nhiều rồi không? Diệp Phàm không vội vàng trả lời, mà quyết định xem bảng điều khiển trước. Họ tên Diệp Phàm, thân phận cảnh viên. Thông tin trên bảng điều khiển rất rõ ràng. Phiếu phạt đã xuất ra thì căn bản không có chuyện hủy bỏ hay giảm tiền phạt đâu, chỉ có thể tăng thêm thôi. Cho nên học tỷ à, 10 vạn tiền phạt này chị cứ gánh đi nhé. Học tỷ à, để em đếm cho chị xem nhé. Thứ nhất, cho vay nặng lãi hãm hại niềm hy vọng của đất nước. Sinh viên đại học, tội này không nhỏ đâu nhỉ. Hơn nữa chị còn cho vay lên tận đầu cảnh sát, tội chồng thêm tội. Thứ hai, dụ dỗ sinh viên đại học vay tín dụng đen. Đây đúng là coi thường pháp luật quốc gia. Thứ ba, thẻ sinh viên giá 8.000 tệ một chiếc, mà chị cũng dám nói ra mồm được. Các tội cộng lại xử phạt chị. Bây giờ tôi chỉ phạt chị 10 vạn. Tính ra 1 năm mới có 5.000 tệ thôi. Đối với chị thì thế này là nhiều sao? Diệp Phàm mồm mép khô khoang cực độ, nhưng thực tế cũng đang tự kiểm điểm về lần xử phạt này. Đơn hàng đầu tiên này mình phạt tuy đúng, nhưng muốn thu về được thì giờ thấy hơi khó. Đặc biệt là trong tình hình phiếu phạt không thể xuất ra vô hạn, khi điểm này lại càng trở nên quan trọng hơn. Học đệ ơi, có thể gia hạn thêm thời gian không? Một lúc chị không thể trả ngay được. Hứa Chi đã quyết định sẽ nộp khoản phạt này. Còn chuyện quyền nợ thì không nằm trong phạm 6 cân nhắc của cô. Phải biết rằng Cục Cảnh sát là một thế lực khổng lồ, nắm giữ quy tắc tối cao, trừ khi cũng là tồn tại nắm giữ quy tắc tối cao, hoặc là muốn bay màu thì mới dám quyền nợ. Rõ ràng cô không thuộc cả hai loại đó. Điều duy nhất có thể làm chỉ là cầu xin Diệp Phàm gia hạn thêm thời gian trả nợ một chút. Chuyện này phải xem thành ý của chị thế nào đã. Dù sao tôi cũng chỉ là người làm thuê thôi, tùy tiện gia hạn cho chị, thì phía trên tôi cũng khó mà ăn nói được. Ta cày nát cả triệu tiền vay tín dụng đen, tiện tay phạt học tỷ một tờ phiếu 10 vạn. Kết quả Cục Cảnh sát lấy mất 2 phần. Liên bang còn phải thu thuế 1 phần. Hóa ra làm nãy giờ là tôi đang bỏ tiền túi ra để đi làm à. Vừa định chửi thề, một thông báo mới lại hiện ra. Hứa Chi nộp 3 của dương quả, giá trị 6.000 đồng tiền quy tắc. Bạn có thể chọn trả 1.800 đồng tiền quy tắc để mua vật phẩm này, hoặc do Cục Cảnh sát kết toán và phát cho 4.200 đồng tiền quy tắc. Ồ, thì ra Hứa Chi nộp phạt không phải nộp trực tiếp cho mình, mà là thông qua tờ phiếu phạt hư không kia nộp cho Cục Cảnh sát. Cục Cảnh sát nhận tiền rồi, sau khi kết toán mới phát lại cho mình. Đây chính là tiền lương của mình, hoặc có thể gọi là hoa hồng thành tích. Nếu như người nộp bằng vật phẩm, mình có thể chọn quy đổi ra tiền, hoặc bù thêm tiền chênh lệch để lấy vật phẩm đó. Khi thông báo thứ hai lướt qua trước mắt, Diệp Phàm coi như đã hoàn toàn hiểu rõ quy trình làm việc của quyền hạn phạt tiền của cảnh viên. Mua dương quả. Của này ăn trực tiếp luôn à? Cậu không biết dương quả sao? Chẳng lẽ cậu là người từ thế giới khác tới? Không phải chứ học tỷ. Chị thông minh thế này làm em khó xử quá đi. Học đệ đừng hiểu lầm.
Dù sao người từ thế giới khác cũng rất phổ biến ở thế giới quy tắc mà. Ông nội chị cũng vậy. Thậm chí mỗi năm trong số tân sinh viên cũng có rất nhiều người từ thế giới khác tới. Chị không có ý xấu gì đâu. Diệp Phàm nghe Hứa Chi giải thích. Nếu người từ thế giới khác không phải là loài quý hiếm gì thì hình như cũng chẳng cần thiết phải che giấu nữa. Nói cho tôi biết hiểu biết của chị về người từ thế giới khác đi. Trả lời tốt đấy. Tôi có thể xem xét gia hạn thêm thời gian nộp phạt cho chị. Thế giới chúng ta đang ở hiện tại được mọi người gọi là thế giới quy tắc. Nơi đây tràn ngập đủ loại quy tắc. 6 phạm quy tắc có thể kích hoạt sự kiện đặc biệt, và phần lớn là những sự kiện bay màu. Theo thời gian trôi qua, mọi người cũng đúc kết ra được phần lớn quy tắc của thế giới này. Cộng thêm bản thân cũng có sức mạnh siêu phàm, nên cuộc sống cũng coi là thái bình. Nhưng không biết từ khi nào, có một bộ phận người đã nắm giữ được quy tắc. Họ bắt đầu dùng sức mạnh của quy tắc để loại bỏ mọi thứ để thỏa mãn ham muốn của bản thân. Quy tắc chết thì con người có thể né tránh nhờ kinh nghiệm, nhưng quy tắc có tư duy thì không tài nào tránh nổi. Thậm chí sau khi con người có thể sử dụng quy tắc, một số quy tắc vốn dĩ không gây ra việc đăng xuất lại bộc phát ra sức sát thương mạnh mẽ hơn. Trải qua một thời gian phát triển nữa, những nhóm người đầu tiên nắm giữ quy tắc đó thậm chí còn có thể thông qua một số biện pháp để người khác cũng sử dụng được quy tắc, cuối cùng đã thành lập nên liên bang mới. Nói đến đây, Hứa Chi nhìn sâu vào Diệp Phàm một cái. Rõ ràng cảnh viên chính là một trong những thân phận quy tắc. Đầu óc cô bây giờ vẫn còn ong ong. Một người mới đến thế giới quy tắc như một vị khách lạ, tại sao lại có thân phận quy tắc được chứ? Diệp Phàm đối diện với ánh mắt của Hứa Chi, liền nhún vai một cái. Đúng vậy, tôi hắc đấy. Hesi, nghe nói là sau 3 năm liên bang mới được thành lập, thế giới quy tắc bắt đầu xuất hiện hàng loạt khách từ thế giới khác. Đến bây giờ, tỷ lệ người bản địa ở thế giới quy tắc chắc chưa đầy 1%. Mọi người đều là khách từ thế giới khác, hoặc là hậu duệ của họ. Còn về việc khách từ thế giới khác rốt cuộc đã đến thế giới này bằng cách nào thì có muôn vàn ý kiến trái chiều, đến nay vẫn chưa có kết luận. Diệp Phàm nghe đến đây thì hoàn toàn yên tâm hẳn. Cứ như vậy thì thân phận người xuyên không của mình thực sự chẳng tính là bí mật gì to tát nữa. Dương quả này có liên quan đến sức mạnh siêu phàm cá nhân nhỉ? Hứa Chi vừa rồi trong lời nói cũng có nhắc tới, thế giới này ngoài sức mạnh quy tắc còn có sức mạnh siêu phàm cá nhân nữa. Thứ này rõ ràng không liên quan đến quy tắc thì chắc chắn là liên quan đến cái sau rồi. Em Hứa Chi này, em không lo đón tiếp tân sinh viên mà ở đây làm cái gì thế? Còn cậu nữa. Một tân sinh viên không làm theo yêu cầu của giấy báo để báo danh, ở đây làm cái quái gì hả? Ông là cái thá gì vậy? Vương lão sư, em xin lỗi ạ. Em sẽ quay lại vị trí công tác ngay đây. Hứa Chi không có bất kỳ lời giải thích nào. Sau khi nhận lỗi và xin lỗi, lập tức chuẩn bị rời đi. Tiếc là Lão Vương đầu hói không có ý định bỏ qua cho Hứa Chi dễ dàng như vậy. Em Hứa Chi, theo ta đến văn phòng một chuyến. Hứa Chi nhìn bóng lưng quay đi của Lão Vương. Cứu tôi với. Diệp Phàm có thể hiểu được thông điệp mà ánh mắt Hứa Chi truyền tải, nhưng hắn cũng lực bất tòng tâm. Lão Vương đầu hói vừa nãy rõ ràng là đột ngột xuất hiện. Chỉ riêng điểm này thôi đã đủ để đè mình ra nhắc nhở mạnh rồi. Thôi đừng có kéo tôi vào chuyện này. Người bay màu thì nợ cũng tiêu tan. Người thụ lý phiếu phạt Hứa Chi đã bay màu. Phiếu phạt này kết thúc tại đây. Tổng cộng thu được 1,4 vạn đồng tiền quy tắc nộp phạt. Cái gì, không lẽ bay màu luôn rồi? Một học tỷ xinh đẹp phụ trách đón tân sinh viên, chỉ vì đưa mình ra ngoài một lúc mà không đón tiếp tân sinh viên mà đã bị thầy giáo tiễn đi rồi sao? Thế này cũng quá sơ sài rồi đấy. Học trưởng, chào anh ạ. Em là tân sinh viên Diệp Phàm, chuyên ngành trí tuệ nhân tạo của khoa vũ khí. Lưu Húc đánh giá Diệp Phàm một cái, không nói gì thêm, đón lấy giấy báo nhập học để kiểm tra. 3 giây sau trả lại cho Diệp Phàm. Đi kèm với đó là một chiếc thẻ. Đây là thẻ sinh viên của em, tuyệt đối đừng để mất nhé. Nếu không hậu quả sẽ rất rắc rối đấy, học trưởng ơi. Cái đó, thẻ sinh viên, để gọi điện thoại thì kiếm ở đâu được à? Hesi, tiếc là nội quy trường có quy định. Ngày đầu tiên tân sinh viên báo danh không được hố người mới, nếu không nhất định phải làm thịt con gà béo này một trận. Là người từ thế giới khác tới hả? Thế giới quy tắc căn bản là không dùng điện thoại và thẻ điện thoại đâu. Còn cụ thể dùng cái gì? Đợi em quân huấn xong chính thức trở thành một phần của cổ đại thì sẽ tự khắc biết thôi. Không có điện thoại và thẻ sinh viên sao? Học tỷ à, chị đúng là đáng bay màu mà. Học trưởng, tại sao em lại không được hỏi à? Sau này em sẽ biết thôi, thẻ sinh viên của em là thẻ tạm thời. Còn về những cái khác, cứ sống sót đi rồi từ từ sẽ biết cả thôi. Được rồi, đến ký túc xá báo danh đi. Đa tạ học trưởng ạ. Không biết quý danh của học trưởng là gì à? Lưu Húc, hy vọng 7 ngày sau tôi có thể gặp lại cậu. Khách du lịch nói hơi nhiều rồi đấy.
Lưu Húc liếc nhìn cô gái một cái rồi không nói gì, mà nhìn vào trước mắt. Giao diện mà chỉ có mình anh mới thấy được. Sau khi xuyên không vào thế giới quy tắc, một mình anh đã đi tới chung cư số 13. Xung quanh không một bóng người, không khí u ám. Vì không biết số phòng của mình, tôi chỉ có thể đi hỏi chú quản ký túc xá. Chào chú, cháu là tân sinh năm nay. Cháu muốn biết phòng ký túc xá của mình ở đâu. Trên thẻ sinh viên chỉ ghi chung cư 13 chứ không có số phòng. Ông chú lười biếng ngẩng đầu lên. Trong ánh mắt xẹt qua một tia ngạc nhiên. Nhưng ánh mắt đó giống như đang đánh giá một món hàng sắp hết hạn vậy. Năm 2026. Đây là chìa khóa. Giả vờ ngủ xem ra là không muốn nói nhiều rồi. Diệp Phàm cầm lấy chìa khóa, liếc nhìn ông chú đang nằm sấp một cái, không hỏi thêm gì nữa, quay người đi vào trong tòa ký túc xá. Ông chú vốn đang nằm sấp bỗng nhiên ngẩng đầu lên, trên mặt lộ ra nụ cười tham lam vặn vẹo. Lại là một người từ thế giới khác tới. Đây chắc là người thứ 34 rồi. Lần này lại thu hoạch được một mẻ của lớn rồi. Thật là sướng. Mất ở đây đều sẽ trở thành loại đồ uống tuyệt nhất. Quy tắc hành 6 ký túc xá sinh viên Đại học Cổ Đô. 1. Nghiêm túc tuân thủ quy tắc hành 6 cơ bản của sinh viên. 2. Sau 11 giờ đêm không được ra ngoài với bất kỳ lý do gì. Người 6 phạm tự chịu hậu quả. 3. Trước 6 giờ sáng không được ra ngoài với bất kỳ lý do gì. Người 6 phạm tự chịu hậu quả. Quy tắc lồng trong quy tắc sao? Quy tắc hành 6 cơ bản của sinh viên. Lại là cái thứ quái quỷ gì đây? Trời vẫn còn sáng, còn sớm mới tới 11 giờ đêm. Để có thể ngủ một giấc ngon lành, bắt buộc phải ra ngoài một chuyến thôi. Tốt nhất là cậu nên cho tôi một lời giải thích hợp lý. Tôi muốn biết một vài thông tin. Hả? Ha ha ha, thú vị đấy. Đúng là một tân binh thú vị. Thế này đi, mời nhìn tôi cho cậu một tin tức. Một tin tức có thể giúp cậu bỏ xa những tân binh cùng khóa. Chốt đơn luôn nha. Xong rồi, cảm giác mình bị hố bởi tên gian thương này rồi. Xem ra người từ thế giới khác này không hề tầm thường nha. Trên người lại có nhiều tiền như vậy. Đây là một tấm thẻ thang máy tạm thời. Hiệu lực 1 tiếng, cầm nó đi thang máy lên tầng 2. Tìm phòng 666. Tầng 2 lấy đâu ra phòng 666 chứ? Chẳng phải cậu đã đoán ra rồi sao? Tầng 2 đi bằng thang máy và đi bằng thang bộ. Không phải cùng một tầng 2 đâu nhé. Lúc này Diệp Phàm mới thấy may mắn. Nếu lúc nãy mà đi thang máy, hậu quả sẽ không thể lường trước được. Vậy nội dung thử thách tân binh sau 11 giờ là gì? Nhắc nhở cậu một câu thôi đã là giới hạn của một quản lý như tôi rồi. Cảm ơn. Diệp Phàm cầm lấy thẻ, quay người rời đi, không hề dây dưa một chút nào. Nguy hiểm sao? Nực cười. Bây giờ mọi thứ trên người lão tử đều đã đem đi thế chấp hết rồi. Kẻ nào muốn hất tay trên của tôi thì phải hỏi xem 117 chiến sĩ của tôi có đồng ý hay không đã. Xác nhận thân phận thành công. Vui lòng chọn tầng muốn đến, tầng 33. Quyền hạn không đủ, tầng 2. Đã đến tầng 2. Cửa thang máy từ từ mở ra. Bên ngoài không còn là hành lang hẹp với 2 dãy phòng đối diện nữa, mà là một không gian hình tròn, khổng lồ vượt ngoài sức tưởng tượng. Hàng ngàn cánh cửa phòng tạo thành một vòng tròn siêu lớn. Ở giữa là đủ loại kiến trúc kỳ hình dị dạng. Quả nhiên tầng 2 này không giống tầng 2 kia nha. Người mới đừng vội đi. Đăng ký một chút đi. Tôi là quản lý trật tự tầng 2 chung cư 13. Cư dân mới vào ở phải đăng ký. Tôi chỉ tạm thời ghé qua. Cũng cần đăng ký sao? Quản lý trật tự thấy tấm thẻ tạm thời thì sững sờ một lúc, ngay sau đó trên mặt lộ ra vẻ ngưỡng mộ. Không cần nữa nhưng chú ý nhé. Thời gian còn lại của cậu ở đây là 53 phút. Quản lý trật tự trước khi rời đi liếc nhìn về phía thang máy, lẩm bẩm nhỏ trong miệng. Vẫn cần phải tiến bộ thôi. Tên đó 1 năm chỉ riêng tiền bán thẻ thang máy đã bỏ xa tôi cả chục con phố rồi. Chào mừng đến với siêu thị không người bán của Vivi. Đang khóa quyền hạn à? Xong rồi, tâm trạng lại nổ tung rồi. Có tiền thôi cũng không được sao? Mua đồ cũng phải có quyền hạn nữa. Xác nhận quyền hạn thông qua, khách tham quan tạm thời.
Ngài có thể mua các sản phẩm sau, bộ chăn ga gối đệm 9 món. 上用品9件套， Bộ đồ dùng giường ngủ mang theo một chút hơi thở siêu phàm. 床上用品 Tin tôi đi, dùng nó cậu chắc chắn là một gã khờ giàu có đấy. 好， Giá bán 2.000 đồng tiền quy tắc, đao đường, quy tắc khí bậc 1. 长刀一阶规则器，挥 Vung đao 99 lần. Lần thứ 100 có thể chém ra một luồng đao khí dài trăm mét. 100米刀器， Cái này chắc là thế rồi nhỉ. Khẩu đồ chơi chỉ có một viên đạn. 枪 Giá bán 20.000 đồng tiền quy tắc. 规则币， Quyền hạn chỉ có thể mua hai thứ này thôi. Làm kẻ ngốc thì làm thôi vậy. Còn hơn là phải ngủ giường ván cứng. Diệp Phàm không chút do dự chọn mua tất cả. Một tay vác một chiếc bao tải lớn, một tay nắm chặt, thanh đao đường hiện ra giữa hư không, rồi quay người rời khỏi siêu thị. Cái thân phận này, không gian chứa đồ do hệ thống cung cấp tệ thật đấy. Chỉ có thể cất giữ những thứ do hệ thống sản xuất thôi. Còn cả bảng giới thiệu vật phẩm vừa nãy nữa. Chẳng lẽ chỉ ở trong siêu thị mới có thể nhìn thấy thông tin vật phẩm sao? Huynh đệ, sau khi xuyên không vào thế giới quy tắc, vừa dùng tiền bán thân đổi lấy một thanh đao tân thủ, còn chưa kịp làm nóng tay, đã bị tên buôn lậu coi là con cừu béo chờ bị thịt rồi. Có chuyện gì à? Huynh đệ, tân sinh ở trong siêu thị không có quyền hạn mua đồ tốt đâu. Thanh đao đường này của cậu, đối phó với thử thách tân thủ thì còn lâu mới đủ đấy. Tiếp thị à? Có món gì tốt thì lấy ra xem nào. Tôi thích nói chuyện với những người sảng khoái như huynh đài đây. Tưởng Minh ra vẻ bí ẩn đưa tay ra. Một khẩu đồ chơi ẩu quay với kiểu dáng hầm hố. Khẩu đồ chơi ẩu quay hiện ra giữa hư không. Quy tắc khí bậc 2, đạn không giới hạn. Giá chốt 300.000 đồng tiền quy tắc. Thế nào? Diệp Phàm dùng ánh mắt như nhìn kẻ ngốc. Liếc hắn một cái, không nói lời nào, quay người đi luôn. Coi tôi là kẻ ngốc chắc. Thứ này nhìn kiểu gì cũng thấy là một cái hố lớn. Ê huynh đệ đừng đi mà. Làm ăn mà, hết giá trên trời thôi. Trả giá dưới đất, chúng ta có thể thương lượng lại mà. Thời gian của tôi có hạn, không rảnh để mặc cả với anh đâu. Đưa ra thành ý của anh đi. Tôi không thiếu tiền đâu. Trời ơi, con heo vàng ở đâu ra thế này không biết. Thầy phong ấn một đòn của người siêu phàm bậc 3. Bán cho cậu 50.000 không quá đáng chứ. Tôi mới đến ngày đầu tiên thôi mà mới biết giá cả thế nào. Xem cái khác đi. Quy tắc khí bậc 1 khăn tay. Quy tắc là vừa hát bỏ khăn tay vừa đặt nó sau lưng người ta. Tầm nhìn của đối phương sẽ bị che khuất trong 10 giây. Quy tắc khí bậc 1, búp bê Barbie, mỗi khi nuốt chửng một người có thể dùng 10 lần hiệu ứng câm lặng, mỗi lần 10 giây. Quy tắc khí bậc 1, dụng cụ xử lý lợn, dao vừa cầm lên tay. Người và dụng cụ hợp nhất, trực tiếp lĩnh ngộ kỹ pháp xử lý lợn. Còn nữa không hết rồi huynh đệ. Tôi chỉ làm ăn nhỏ lẻ thôi mà. Cái này có tác dụng phụ gì không? Biểu cảm của Tưởng Minh bỗng cứng đờ, biết là không giấu được nữa rồi. Dụng cụ xử lý lợn mỗi lần sử dụng đều sẽ tích tụ một loại trạng thái tiêu cực. Tích tụ nhiều sẽ bị điên đấy. Cứ ngỡ mình là một con lợn vậy. Không lấy đâu. Thứ này còn lại mấy lần hiệu ứng câm lặng, 3 lần. 6.000 đồng tiền quy tắc, tôi lấy. Huynh đệ, cậu đùa tôi à? Quy tắc khí có hiệu ứng câm lặng là hàng xịn đấy nhé. 50.000 không bớt một xu nào hết. Nói thì không sai, nhưng dù sao nó cũng chỉ còn 3 lần thôi. Hơn nữa nạp lại cũng rất phiền phức phải không? Tôi trả anh 3/10 giá thị trường thôi. 8.000, không thể nhiều hơn nữa đâu. Nạp lại dễ lắm mà. Cậu không thể tính theo số lần được đâu. Tôi nhượng bộ một bước, 45.000. Tiễn người không phải tôi nổ đâu nhé. Số người bị tôi xử lý còn nhiều hơn cả số tuổi của cậu đấy. Nói xong Tưởng Minh ngạo mạn nhìn Diệp Phàm, chờ đợi sự kinh ngạc của anh. Ồ, nói vậy là anh thường xuyên tiễn người đi rồi sao? Ha ha ha, tội tiễn người. Tội lần trốn và các tội khác cộng lại để phạt một thể. Anh bị cảnh viên Diệp Phàm phạt 200.000 đồng tiền quy tắc. 20万规则币罚款， Phải nộp đủ trong vòng 1 giờ quy tắc đấy. 1小时内缴清， Nếu không sẽ bị đưa đến tòa án cục cảnh sát để xét xử. 判庭进行审判。 Được lắm Diệp Phàm. Chúng ta xưa nay không oán, nay cũng không thù. Cậu lại dám chơi tôi như vậy à? Tưởng Minh, anh nhất định phải nhớ kỹ đấy. Công lý có thể đến muộn, nhưng tuyệt đối không bao giờ vắng mặt đâu. Tôi Diệp Phàm, một cảnh viên, chính là hiện thân của chính nghĩa. Diệp Phàm nói xong, tiêu sái quay người đi về phía thang máy, để lại Tưởng Minh đang hòa đá tại chỗ. Không thù với anh thật, nhưng tay anh đã dính nước đỏ rồi. Có lợi mà không làm thì mới lạ đấy. Chỉ là một sinh viên thôi mà. Quản lý ký túc xá tôi không dám phạt thôi, chứ anh thì tôi còn không dám phạt sao?
Một tân sinh lại có thân phận cảnh viên sao? 人身份 Thời điểm này không đúng lắm rồi. 不对劲。 Tử Minh nộp lên quy tắc khí bậc 2, luân hồi điên cuồng. 疯狂左轮， Trị giá 150.000 đồng tiền quy tắc. Cậu có thể chọn chi 45.000 đồng tiền quy tắc để mua lại món hàng. 币买下。或有警 Cục cảnh sát quyết toán trả cho cậu 105.000 đồng tiền quy tắc. 5关规则币， Đồ trị giá 150.000 mà chỉ cần 45.000 là lấy được sao? 拿下马 Mua, Tử Minh nộp thêm vài món quy tắc khí nữa. 一些规则器物，图 Dụng cụ xử lý lợn của đồ tể trị giá 50.000 đồng tiền quy tắc nữa. 则币， Thứ này lại đáng giá 50.000 sao không biết. Đắt hơn quy tắc khí thông thường hơn một nửa luôn. 一倍多。 Chắc chắn có ẩn khúc gì đây, mua luôn cho nóng. 说 Chú ơi, làm phiền chú xem giúp cháu với nhé. Con dụng cụ này thực chiến không có tác dụng gì đâu. Nhưng nó là một tín vật đấy. Gặp đúng người có thể bán được giá tốt lắm đó. 个好价钱。 Còn khẩu dụng cụ ngốc nghếch này nữa. Ha ha chú à, 说 khẩu đồ chơi này cháu dùng được không vậy? Về lý thuyết, xác suất nó bắn trúng kẻ địch là 50%. 是50%， Nhưng thực tế thì dù cậu có bóp có 100 triệu lần, 一次扳机 cũng có thể lần nào cũng bắn trúng chính mình đấy. 中你自己。 Chơi kiểu này đúng là đánh cược mạng sống mà. Xem ra mạnh nhất vẫn là thanh của tôi thôi. Thanh đa đường chỉ dùng được một lần đó. 说 Nhưng dương quả dùng thế nào chú nhỉ? Quản lý nghe thấy hai chữ dương quả. Bàn tay đang thò vào túi bỗng khựng lại một cái. Lại đem 300 đồng vừa nhận được đẩy ngược trở lại luôn. 推了回来， Lắc đầu rồi nắm sấp súng lần nữa. 心趴下。 Xem ra đây đúng là một câu hỏi cấm kỵ rồi. Chú ơi, cái này là để hiếu kính chú mà. 您的 Thú vị, thật sự thú vị đấy nhé. Một người từ thế giới khác đến, lên tầng 2 một chuyến thôi mà đã kiếm được vật phẩm ngoài quyền hạn trị giá 200.000 rồi. Cậu là người của bọn họ sao? Thật muốn đi xem thử đã xảy ra chuyện gì quá đi. Khi Diệp Phàm vác trên vai chiếc bao tải chứa đầy chăn nệm, 蛇皮带，手 tay cầm đao đường, bên hông dắt dụng cụ xử lý lợn và khẩu ổ quay, trở lại tầng 2 nơi mình ở. 2楼时， Cảnh tượng trước mắt khiến anh ngẩn người ra. 11 tân sinh đang tụ tập ở hành lang xì xào bàn tán. 窃窃私语，气 Không khí thật căng thẳng. Thấy bộ trang bị xa xỉ này của Diệp Phàm, 装备 tất cả mọi người đều im bặt luôn. Trong ánh mắt tràn đầy vẻ kính sợ và tò mò. 和好奇。 Huynh đệ, cậu cũng là tân sinh sao? 上 Ừ, Diệp Phàm không dừng lại, 停留， đi thẳng về phía phòng mình luôn. 房间。来， Huynh đệ, mọi người đều là tân sinh cả mà. 生 Có thể trao đổi với nhau một chút, để cùng nhau vượt qua khó khăn không vậy? Chúng ta là quan hệ chiến hữu mà. Vậy các người có thể cung cấp cho tôi cái gì nào? Ái chà, có gì từ từ nói thôi mà. Cút đi. Mỗi phút đều là cứ vung đao 99 lần để tích đầy nội tại rồi tính sau nhé. 用再说。 Ai thế? Đại lão ơi, tôi là Lưu Tùng đây. Muốn thực hiện một cuộc giao dịch với anh. Lưu Tùng nói xong, lo lắng nhìn chằm chằm vào cánh cửa phòng đang đóng chặt. Giây tiếp theo, cửa mở rồi. Diệp Phàm cầm đao bước ra, khiến cậu ta sợ tới mức dùng mình một cái luôn. Nói đi, cho cậu 1 phút đó. 用时间 Đại lão ơi, quy tắc ký túc xá của anh chắc chắn cũng không đầy đủ đâu. 不全的。 Tôi muốn trao đổi thông tin về quy tắc ký túc xá với anh. 消息 Hiện tại tôi có là các quy tắc từ 70 đến 36 của ký túc xá. 16条规则， Của tôi là các quy tắc 1, 2, 3. 2、3条规则。 Nhưng làm sao tôi đảm bảo được? Những quy tắc cậu nói với tôi là thật đây. 真的呢？ Đại lão à, cái này thì tùy vào lòng tin thôi nhé. Tôi nói cho anh 3 điều. Anh nói cho tôi 3 điều. Thật ra hoàn toàn dựa vào sự tin tưởng thôi. 可 Được, 以。 hai người nhanh chóng mỗi người một câu. 一人一条。 Trao đổi thông tin về 3 quy tắc xong rồi. Những gì Diệp Phàm nói là thật đấy. Nhưng không biết bên phía Lưu Tùng là thật hay giả nữa. Đại lão, hợp tác vui vẻ nha. Cuối cùng tặng thêm cho anh một quy tắc nữa nè. Nếu có người tìm đến tận cửa dưới bất kỳ hình thức nào, anh có thể ra tay với hắn đó. Ví dụ như tôi hiện tại nè. Vậy tôi cũng tặng cậu một điều nhé. Nếu có điều kiện thì hãy chuẩn bị ít đồ chơi đi. 武器。 May ra sẽ dùng được đến đây. Đa tạ đại lão nhiều nha. 7. Sau 11 giờ đêm nhớ kéo rèm cửa khi đi ngủ nhé. 拉上窗帘睡觉。 11. Bất kể là đại tiện hay tiểu tiện gì, nhớ phải dội nước bồn cầu đấy. 36. Nhà vệ sinh sau 11 giờ đêm. Có thể sẽ có một vài bất ngờ nhỏ đáng để cậu khám phá đó. 值得你去探索。 Ngoài điều đầu tiên ra, hai điều sau nhìn kiểu gì cũng thấy kỳ lạ quá đi. 管 Ai đó? 谁？
Người ngoài cửa không trả lời luôn, ngược lại càng đập cửa mạnh hơn nữa chứ. Diệp Phàm cầm lấy khẩu đồ chơi ổ quay bên gối lên, đồng thời vung thanh đao đường trong tay lên luôn. Tích đầy tầng nội tại thứ 99 rồi. Anh mạnh bạo mở toang cửa phòng ra. Tiễn người rồi, sao hắn dám tiễn người chứ, cứu mạng với. Bọn họ đều là những tân binh tụ tập trước đó thôi mà. Xử lý lũ nghèo kiết xác này chẳng được chút lợi lộc nào đâu. Phát hiện bạn đang tấn công nhóm được tân thủ bảo hộ nhé. Đang trong quá trình phán quyết quy tắc, phán quyết thành công rồi. Tấn công có hiệu lực đó, có thể xử lý được. Không biết ba kẻ không gõ cửa kia có tính là có thể xử lý không nhỉ? Tuổi trẻ tài cao thật đấy nhé. Đúng là hỏa khí lớn quá mà. Một lời không hợp là tiễn người đi luôn rồi. Quản lý trật tự à, kẻ có thể dịch chuyển tức thời trong khu vực luôn. Chỉ có những người sở hữu thân phận cao cấp ở tầng này thôi nhé. Tôi không có ác ý gì với cậu đâu. Những kẻ xáo phạm quy tắc đều đáng bay màu mà, đúng không nào? Tên quản lý trật tự này rất muốn có người bay màu trong ký túc xá đây. Xáo phạm quy tắc đúng là đáng bay màu thật sự mà. Với tư cách là nạn nhân, tôi chắc là sẽ nhận được bồi thường nhỉ. Ha ha ha, đúng là một tân binh thú vị quá đi. Chờ đến lần sau cậu quay lại đây nhé. Hai chúng ta có lẽ có thể trao đổi kỹ hơn một chút. Bây giờ đã bắt đầu có người ra đi rồi sao? Điềm lành đấy nhé. Hay là mở cho thằng nhóc này trước cửa sau nhỉ, không biết. Để nó tối nay ra ngoài quẩy một chút cho biết mặt. Thôi bỏ đi vậy, những kẻ dám can thiệp vào thử thách tân thủ đều không có kết cục tốt đẹp đâu. Một chân quản lý nhỏ nho như tôi thì thôi vậy cho lành. Trở về ký túc xá thôi. Diệp Phàm lại vung đao 99 lần nữa rồi mới mệt mỏi nằm lên giường luôn. Tối nay rốt cuộc có chuyện gì xảy ra không đây trời? Lại 20 phút nữa trôi qua rồi, vẫn không có chuyện gì xảy ra cả. Diệp Phàm quyết định không đợi thêm nữa đâu, đi ngủ trước đã, không biết qua bao lâu rồi nữa. Trong lúc đang ngủ, anh bỗng nhiên nghe thấy tiếng gõ cửa vang lên. Diệp Phàm lập tức tỉnh giấc ngay tức khắc, tay nắm chặt đao, bật dậy đi đến trước cửa ngay luôn. Anh nhìn lên chiếc đồng hồ đang treo trên tường, kim đồng hồ đang chỉ đúng 12 giờ đêm rồi. Toang rồi, đúng là đang gõ cửa phòng mình thật rồi. Tiếng gõ cửa lúc nửa đêm thì không ai dám hỏi đâu, càng không có ai dám mở cửa luôn. Đao đường và súng ổ quay của mình đều là sát thương vật lý thôi. Em là không đối phó được với mấy thứ không sạch sẽ kia đâu. Tiếng gõ cửa kéo dài đúng 1 phút đồng hồ, nhỏ dần rồi biến mất hoàn toàn luôn rồi. Diệp Phàm thở phào nhẹ nhõm một cái, quay đầu định đi ngủ tiếp đây. Thế nhưng vừa quay đầu lại một cái, một cô gái mặc bộ đồ ghê kê đang đứng ngay sau lưng anh luôn rồi. Đậu xanh rau má cái gì vậy trời ơi. Hi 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 hi, học đệ yêu quý ơi. Chúc cậu may mắn nhé. Cô còn muốn đi đâu sao? Tự ý xông vào nhà dân này, tiễn người không thành này nhé. Phạt tiền một luôn nha. Ha ha ha, học đệ ơi, cậu xấu tính quá nha. Có điều học tỷ không thuộc quyền quản lý của cục cảnh sát đâu nhé. Sau khi cười với anh một cái thật tươi, hình bóng cô ta nhanh chóng biến mất tiêu luôn, giống như đang trốn tránh thứ gì đó kinh khủng lắm vậy. Cùng lúc đó luôn, ngay cửa sổ đã có một bóng người đang bò ở đó rồi. Bạn học ơi, tại sao khi đi ngủ lại không đóng cửa sổ vậy hả? Khoảnh khắc tiếng nói đó vang lên, Diệp Phàm cảm thấy mình rơi vào một trạng thái câm nặng nào đó rồi. Đến khi anh định thần lại được, bóng người bên cửa sổ đã đến ngay trước mặt anh rồi nè. Một luồng sức mạnh đặc biệt giam cầm anh chặt cứng luôn rồi. Hệ thống ơi, mau ra cứu tôi với coi. Ký chủ sắp bay màu tới nơi rồi nè. Hệ thống không hề có phản ứng gì luôn mới ghê chứ. Thế nhưng sau một lúc lâu trôi qua, bóng đen lớn kia vẫn mãi không thèm ra tay luôn đó. Mọi người ơi, ai mà hiểu được cái cảnh này chứ hả? Tối nay có tên ngốc đi ngủ mà không thèm kéo rèm cửa luôn nè. Tôi định vào đây để đánh chén một bữa no nê luôn đó chứ. Kết quả là lúc định ra tay một cái thì phát hiện cái đầu của đối phương ấy mà đã bị 5 thực thể kinh hoàng đặt trước hết trơn rồi nhé. Tiễn người xong thì cái đầu đã có chủ mất tiêu rồi. Không ăn được đầu người ta rồi, vậy thì ăn cánh tay đỡ vậy nha. Ai ngờ toàn thân tên này luôn ấy chứ. Hóa ra đều đã bị đặt trước hết sạch sành xanh rồi nhé. Tôi cũng chịu thua luôn đấy nhé. Tiễn người không thành rồi nè. Định xông vào nhà dân sao hả? Lão tử chỉ muốn phạt ngươi 1 triệu thôi đó nhé. Lập biên bản thành công luôn. Đối tượng là âm quỷ Lý Hoài nha. Số tiền phạt là 1 triệu đồng tiền quy tắc đó nhé. Thời hạn nộp phạt là đúng 3 ngày thôi nha.
Cục cảnh sát có thể phạt âm quỷ hùng mạnh thật đấy chứ. Nhưng lại không phạt được cô nàng học tỷ ma quái kia mới hay chứ. Vì cô ta không thuộc phạm 6 quản lý của cục cảnh sát rồi. Tôi hiểu rồi, học tỷ ma quái đó là hộ khẩu đen rồi. Thế nên quy tắc của cục cảnh sát không tra ra được cô ta đâu nhé. Đã là hộ khẩu đen thì không sợ phạt tiền đâu nhỉ. Vậy còn điều tra thì sao đây hả? Khoan đã nào, suýt chút nữa là quên mất chuyện đại sự rồi nè. Hệ thống ơi, kiểm tra thân phận có thể mua hôm nay dùng cái. Thân phận, giáo quan quân huấn Đại học Cổ Đô tạm thời nhé. 教官子音时，全 Quyền hạn, tiến vào khu vực quân huấn tân sinh thực hiện nhiệm vụ nha. 任务配 Phối hợp với Đại học Cổ Đô hoàn thành tốt kỳ quân huấn lần này nhé. 成本次接线，共 Lương cơ bản 1.000 mỗi ngày, cộng thêm 500 tiền thưởng cho mỗi người xử lý nha. 500美人桃，奖金人 Số người xử lý đứng trong top 10 sẽ có giải thưởng lớn, giá 50.000 đồng quy tắc đó. 5万规则币。 Cái thân phận này có vẻ thú vị ra phết đấy chứ đùa à. Cửa ải đầu tiên của đại học chính là quân huấn rồi nè. Thế giới quy tắc coi quân huấn là thử thách tân sinh rồi nhé. Mua thân phận giáo quan quân huấn luôn cho rồi. Tải thân phận giáo quan tạm thời thành công rồi nhé. 加载成功，账 Số dư tài khoản hiện tại 1,2 triệu luôn nha. Bạn đã gia nhập nhóm giáo quan quân huấn Đại học Cổ Đô rồi nhé. 训教官权。 Anh em ơi, mở bát ngay đi nào. Đón xem đám tân sinh năm nay ấy mà. Tỷ lệ chủ động đi xử lý nhau là bao nhiêu đây ta hả? 2.000 đồng tiền quy tắc luôn nha. Tôi cũng đặt một ván chơi cho vui coi. Sau khi Diệp Phàm nước xem qua một lượt rồi ấy mà, đại khái đã đúc kết được vài việc quan trọng. Thứ nhất nè, thử thách tân sinh chính là quân huấn đó. Thứ hai nhé, nội dung thử thách tân thủ ấy mà, khả năng cao là các tân sinh tự xử lý lẫn nhau thôi nha. Thứ ba là nhiệm vụ của giáo quan chúng ta nè, là vào một ngày nào đó sau khi quân huấn bắt đầu rồi ấy nhé, tiến vào bãi tập quân huấn luôn nè, tiến hành truy đuổi xử lý các tân sinh luôn nhé. Đến đây rồi ấy mà, Diệp Phàm này nhé, cũng cuối cùng đã hiểu được vấn đề rồi đó. Ở cái cột hiệu suất ấy mà, của thân phận giáo quan, số người xử lý có nghĩa là gì rồi nha. Không thể xem thêm nữa đâu, mất thời gian quá hà. Ngày mai em là có một trận ác chiến phải đánh rồi đây nè. Chào mừng các em sinh viên thân mến nhé, đến với Đại học Cổ Đô anh hùng của chúng ta nha, tham gia kỳ quân huấn tân sinh sinh viên toàn thế giới nhé. Ta là hiệu phó của các em đây, Minh Hạo nhé. Lần này ấy mà, kỳ quân huấn sẽ có 54.673 tân sinh của 9 trường đại học lớn tham gia nhé. Được thả ngẫu nhiên vào thành phố bỏ hoang mang tên Giang Thành nha. Hy vọng mọi người có thể thu hoạch đầy túi trở về nhà nhé. Giành lấy vinh quang về cho nhà trường thân yêu của chúng ta nha. Ta tuyên bố, cuộc thi tranh bá 9 trường chính thức bắt đầu luôn nhé. Sau đây là nhiệm vụ thử thách quân huấn lần này cho các em nè. 1. Tùy ý xử lý một tân sinh bất kỳ nào nhé, không phân biệt là trường nào đâu nha. 2. Sống sót ở Giang Thành quá 7 ngày nhé các em. Chúc mừng các em đã hoàn thành nhiệm vụ thử thách nha. Có thể rút khỏi thử thách quân huấn bất cứ lúc nào các em muốn nhé. Ngôi trường nào đứng đầu bảng xếp hạng xử lý ấy mà sẽ nhận được danh hiệu át chủ bài 9 trường danh giá nhé. Xem ra Giang Thành này lớn hơn nhiều so với mình tưởng tượng rồi đó. Chào giáo quan Diệp Phàm nhé. Liên minh các trường đại học ban bố nhiệm vụ mới cho anh nè. Vui lòng tiến vào Giang Thành vào ngày thứ 5 của kỳ quân huấn nhé. Truy đuổi xử lý các tân sinh tham gia quân huấn luôn nha. Lần này liên minh đã chuẩn bị cho các giáo quan trên bảng xử lý ấy mà những phần quà vô cùng hậu hĩnh luôn đó nhé. Hóa ra quân huấn là chơi theo kiểu này à trời. Cái người nghĩ ra cách chơi này tâm địa đúng là bẩn thật đấy chứ. Nhưng mà tôi lại cực kỳ thích cái kiểu này nha. Ta không chỉ là tân sinh mà còn là một người đến sớm tận 4 ngày. Với tư cách giáo quan tiến vào chiến trường, vị trí đứng đầu bảng giáo quan của Trương Nhất Sinh hình như cũng chẳng phải vấn đề gì lớn nhỉ. Hi hi các bạn học thân mến ơi, thay vì để những giáo quan thật sự kia đến xử lý các em thì thà để ta ra tay đi. Tính ra chúng ta vẫn là người một nhà mà. Dù sao thì nước phù sa không chảy ruộng ngoài. Chào giáo quan Diệp Phàm, Đại học Cổ Đô phát cho anh nhiệm vụ ẩn. Trong đợt quân huấn lần này, hãy cố gắng loại bỏ thật nhiều thành viên trường khác, cũng như các giáo quan. Loại bỏ một giáo quan có thể nhận bảo hộ từ trường. Tự chọn một món đồ chơi quy tắc bậc 2, 5 món đồ chơi quy tắc bậc 3 và 10 món đồ chơi quy tắc bậc 4. Thật muốn xử lý một tên giáo quan cho nó ai quá. Nhưng nghĩ thì nghĩ vậy thôi, chuyện này còn xa vời với mình quá. Thôi cứ xử lý hai bạn học trước đã rồi tính sau. Diệp Phàm chọn đại một hướng, bước đi hiên ngang tiến về phía trước. Thời gian trôi qua, Diệp Phàm đã đi được khoảng 2 cây số, nhưng đến một bóng người cũng chẳng thấy đâu. Bạn học ơi xin dừng bước. Xin lỗi nhé người anh em, không để cậu nói xong câu cuối cùng là vì ta sợ cậu nói xong ta lại không nỡ tiễn cậu đi. Chúc mừng cậu đã hoàn thành hiến tặng tân sinh. Cậu có thể chọn rút lui bất cứ lúc nào. Hoàn thành hiến tặng rồi rút lui à? Chuyện đó là không thể nào đâu. Cùng lúc đó, tại một tòa nhà nhỏ mà Diệp Phàm không nhìn thấy, có 2 cô gái đang bịt chặt miệng nhau, toàn thân run rẩy, mãi cho đến khi bóng dáng Diệp Phàm hoàn toàn biến mất ở cuối con phố, họ mới ngã quỵ xuống đất. Sao hắn ta có thể làm như vậy chứ?
Thất ca chỉ định qua bắt chuyện thôi mà. 过去搭个话， Hắn đúng là tên đồ để xử lý người không ghê tay. 刽子手。 Một cây số sau đó, đồ chơi đao đường của Diệp Phàm lại tích đầy nội tại. Đồng thời anh cũng gặp bạn học thứ hai. Lần này là chạm mặt trực tiếp. Hai người đứng cách nhau 101 mét, nhìn món đồ chơi đao đường cùng mẫu trên tay đối phương, mắt lớn chừng mắt nhỏ. Bầu không khí lập tức đóng băng. Mỗi người lùi một bước thì sao? Lời vừa dứt, cả hai đồng thời chọn một hướng mới, quay lưng lại với nhau và rào bước thật nhanh. Trong lúc đó cứ đi 3 bước họ lại ngoảnh đầu một lần, cảnh giác quan sát đối phương. Ngươi nói xem sao ngươi lại rác rưởi thế hả? 就那么垃圾， Nếu lần nào ngươi dùng hàng nóng cũng trúng kẻ địch 都打向敌人。 thì tốt biết bao nhiêu. Cho đến khi màn đêm buông xuống, Diệp Phàm cũng không gặp thêm bạn học nào nữa. Anh leo lên một tòa nhà xây dở, phóng tầm mắt nhìn ra thành phố tối đen như mực. Bản đồ này có ma nào chọn đâu chứ? Hơn 5 vạn người ném vào đây, mà chẳng khác gì có mình ta trên bản đồ cả. Cả ngày hôm nay, tệ nhất là Diệp Phàm cũng đã đi 450 cây số. Anh vừa lầm bầm chửi vừa chuẩn bị nghỉ ngơi. Ngay lúc này, Diệp Phàm nhận được thông báo, cậu có một cuộc gọi đến. Xin hỏi có muốn nghe máy không? 接听， Ai mà thần thông quảng đại vậy nhỉ? Trong tình trạng ta không có điện thoại, 化的情况下， mà lại có thể gọi thẳng đến tiền tuyến quân huấn. 军训前线。 Nghe đây xin chào. 你好，叶 Diệp Phàm ta là cục trưởng cục cảnh sát đương nhiệm Vương Nguyệt Thịnh. 长王月胜， Cái gì cấp trên trực tiếp của mình đây ư? 领头上司 Chào ngài Vương Nguyệt Thịnh, 王月胜、 tôi là cảnh viên tại chức Diệp Phàm. 叶凡， Đầu dây bên kia rơi vào im lặng kéo dài mười mấy giây. Có vẻ như phản ứng không theo lẽ thường của Diệp Phàm đã khiến ông ấy đứng hình. Quả không hổ danh là thiên tài, có thể trà trộn vào nơi quân huấn của liên minh các trường. 地的人才， Đúng là khác biệt hoàn toàn. 不同。 Không biết cục trưởng gọi đến có chỉ thị gì? 可有指示？ Cậu thú vị đấy. Xem ra sắp có một vở kịch điệp viên ba mang rồi. 别了， Vị cục trưởng đại nhân này chắc là coi mình như cảnh viên trà trộn vào quân huấn rồi. 警员了。 叶 Diệp Phàm ta không biết 知道你 bằng cách nào mà cậu vào được nơi quân huấn của liên minh. 军训地的， Nhưng có một điều ta chắc chắn, 可以确定 chỉ dựa vào mình cậu thì lợi ích kiếm được ở đó cực kỳ ít ỏi. 微乎其微。 Vì vậy ta muốn hợp tác với cậu. 和你合作， Nếu ta có thể vét sạch nơi quân huấn này, 这军训地细节一空，收 chia cho cậu 3 phần lợi nhuận thì sao? 如何？ 好啊， 3 phần lợi nhuận á? Nhưng phải là ông ba tôi 7. 是你3我7。 Nghe Diệp Phàm nói xong đầu dây bên kia lại một lần nữa im lặng. Điều này khiến Diệp Phàm hơi lo lắng. Chẳng lẽ mình hết giá cao quá rồi? Không đâu nhỉ, sau khi xong việc thì nhận được bao nhiêu chứ? 最多了，比 Dù sao ông chỉ là người dẫn đường, còn tôi phải đối mặt với đám cao thủ của liên minh các trường. 一众强者。 Diệp Phàm nghe giọng điệu kiên quyết của đối phương thì biết đây là giới hạn cuối cùng rồi. Chốt đơn nhưng tôi muốn ký khế ước. 订契约， Người làm chứng phải là quy tắc thế giới. 是世界规则。 Được thôi cục trưởng, 局长， thân phận cảnh viên của tôi có người trong trường biết. 让有人知道。 Chuyện này sẽ không đe dọa đến tôi chứ? Ta đâu có điên. 定 Đời nào lại lấy danh nghĩa cảnh sát, cục trưởng cảnh sát ra để hành động chứ? Ta cũng không muốn khai chiến với liên minh các trường đâu. Diệp Phàm nghe xong mới hoàn toàn buông bỏ lo lắng. 20 phút tiếp theo đó, anh liên tục liệt kê các điều khoản bảo vệ mạng sống của mình, cho đến khi Vương Nguyệt Thịnh không chịu nổi mà văng tục, mới chính thức soạn xong bản khế ước quy tắc. 否签订规则契约， Khế ước này được quy tắc thế giới chứng giám. 规则见证。 签订。局 Cục trưởng bước tiếp theo làm thế nào? Cậu hãy sử dụng quyền điều tra tại khu vực đang đứng, 使用调查权限，开 mở một lệnh điều tra. 查令。 Cần điều tra cái gì? Cứ nói cái gì đó thật lớn lao vào, càng lớn càng tốt. Sau một ngày mở lệnh điều tra, 今后你 cậu hãy yêu cầu cục cảnh sát hỗ trợ điều tra. Sau đó ta sẽ tới đó. 会过来。 好， Chơi ao quyền điều tra hóa ra là dùng như này. 权限原来是这么玩的。 Đây chả phải là cách gọi hội trá hình sao? Học được rồi đấy. Tôi nghi ngờ có thế lực bí ẩn tại Giang Thành cấu kết 成勾结 với người ngoài hành tinh, đồng thời thực hiện các thí nghiệm vô nhân đạo lên cư dân thế giới quy tắc. 人道的实验， Gần đây còn âm mưu lật đổ thế giới quy tắc. 图颠覆规则世界。 Giờ tôi muốn điều tra Giang Thành. 我要调查江城。 Lệnh điều tra đã được ban hành. Cục cảnh sát giám sát thấy sự cố Giang Thành lần này rất nghiêm trọng. 不重大， Đang trong quá trình hỗ trợ, xung đột bất thường quy tắc của cục cảnh sát đang được phân định. 判定中， Phân định thành công. Sự hỗ trợ của cục cảnh sát đã đến. Cảnh viên Diệp Phàm, từ giờ cậu nhận được bản đồ định vị nhân sự Giang Thành. 加成人员定向图 Hãy mau chóng bắt đầu điều tra. 调查。 Diệp Phàm nhìn, bản đồ thành phố áo hiện ra trước mắt. Một chấm xanh đại diện cho anh, xung quanh là chi chít những chấm đỏ. Anh cười lớn ha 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 ha. Các bạn học thân mến ơi, ta đến đây trong niềm phấn khích tột độ. Diệp Phàm lập tức nhìn vào. Lệnh điều tra vừa được tạo ra trong không trung. Khi nhìn thấy dòng chữ cuối cùng, anh bỗng có một dự cảm không lành. Cục trưởng lệnh điều tra xong rồi. 开好了， Khi nào ông mới tới đây? Nói chi tiết nội dung lệnh điều tra cho ta nghe. 情况给我说一遍。 Diệp Phàm kể lại nội dung lệnh điều tra, không sót một chữ nào. Không được phép thu hồi. 撤销， Tiêu rồi tiền này trực tiếp nổ phát súng đầu tiên rồi. 开了第一枪，这 Phen này không theo không được. 不跟团了。 Diệp Phàm cậu làm tốt lắm. 很好。 Cứ chờ tin đi. Khoảng bao lâu thì có tin ạ? 有消息。 Nhanh thì một ngày. 今后
Chậm thì 2 tối nữa thôi. 这样玩玩。 Diệp Phàm nghe tiếng tút tút, rồi nhìn dòng chữ không thể thu hồi trên lệnh điều tra. 撤销。 Một ý nghĩ bỗng lóe lên trong đầu. 在脑海里浮现。 Tất cả đều là do cục trưởng Vương chỉ thị. Con không biết gì hết đâu he hi. Thân phận tay trái áo thuật. 左手 Quyền hạn khi tay trái dùng đồ chơi quy tắc. 规则器时， Có thể sửa đổi giới thiệu quy tắc liên quan đến xác suất. 预系规则器中带 Trong đồ chơi quy tắc bậc 3 trở xuống. 连接 Đã đến lúc biểu diễn ảo thuật thực sự rồi. 数了，不见 Không khuyến khích diễn ảo thuật trong sòng bài. Điều này có thể khiến bạn mất thân phận tay trái áo thuật mãi mãi. 身份价 Giá 1 triệu. 100万规 Đồng tiền quy tắc ha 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 hơ. Tay trái áo thuật. 左手 Đây tuyệt đối là một thân phận quyền hạn thần thánh. 垂线身份， Mua tay trái áo thuật. 左手 Tải tay trái áo thuật thành công. 加载成功，直 Số dư còn 20 vạn. Vật phẩm hàng nóng luân hồi điên cuồng đồ chơi quy tắc bậc 2. 二阶规则器， Sửa đổi quy tắc số 2 thành. Kể từ bây giờ, 开始 99,9 tỷ viên kẹo đầu tiên đều sẽ bay về phía kẻ thù. 敌人，后 99,9 tỷ viên kẹo sau đó mới bay về phía mình. 打向自己。 Sửa đổi quy tắc thành công. 成功。 Ha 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 ha. Các bạn học hãy chuẩn bị chứng kiến một màn ảo thuật vĩ đại đi. 盛大的魔术吧！ Bác ca nhìn kìa, trên đường phía trước có người. 面路上有一个人， Trần Tuấn Bắc nhìn theo hướng tay chỉ. 指的方向看去， Chỉ thấy một bóng người gầy như que củi, 像干竹棍的身影被 đang đeo món đồ chơi đao đường. Hắn nhìn lại thân hình vạm vỡ của mình 身躯和 và thanh thép vằn dài 2 mét trong tay. 钢 Cái que củi với món đồ chơi đao đường kia á. Nhìn thể hình của anh cộng với thanh thép này đi. Yên tâm đi, Đình Đình có anh ở đây rồi. 婷婷放心，有哥在。 Hồi cấp 3 anh là đại ca của trường đấy. Giờ anh sắp thu phục tên đàn em đầu tiên. Bắt đầu hành trình làm trùm đại học. Em xem cái tên que củi đó thấy uy phong của anh. 哥的霸气， Đã sợ đến mức thò tay vào trong áo rồi. Chắc là đang định móc quà gặp mặt ra đấy. 名状。 Anh ha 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 ha. Tôi tố cáo có kẻ dùng hắc. 有人开了， So với đao đường thì hàng nóng ổ quay này dùng ổn định hơn nhiều. Người thứ 50 rồi. Ngày đầu tiên đã gặp được đứa mang đồ chơi quy tắc. Hôm nay xử lý hơn 40 đứa rồi mà chẳng có mống nào. 没有， Xem ra trong hơn 5 vạn tân sinh này, 新生里面 người xuyên không và đám dân bản địa nghèo kiết xác chiếm đại đa số rồi. 大部分名额。 Phát thanh viên phát đi một bản tin. 消息， Có người đang ở khu quân huấn 长直 dùng hàng nóng loại bỏ tân sinh các trường đại học. 接系新生， Đề nghị mọi người giữ khoảng cách an toàn khi gặp người lạ. 安全距离。 Ái chà, chắc không phải nói mình đâu nhỉ. 应该不是在说我。 Chẳng lẽ lúc xử lý người lúc nãy 时候 vô tình bị ai nhìn thấy rồi sao? Trong đám tân sinh xuất hiện thân phận phát thanh viên. 身份， Về cơ bản chứng tỏ vẫn còn những thân phận khác tồn tại. 身份存在， Thậm chí không thiếu những thân phận giỏi chiến đấu. 战斗的身份。 Mình vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. 大 Khoảng 4 giờ chiều, 4点左右， Diệp Phàm gặp phải một vấn đề nan giải. Phía trước cách chừng 1 cây số, 处一 tại một điểm tập trung có tới 11 chấm đỏ. 个红点，它 Sau một hồi lưỡng lự ngắn ngủi, anh giấu món đồ chơi đao đường vào một góc, 藏在一个角落。 một mình tiến về phía điểm tập trung đó. 去， Ai đó lời vừa dứt, 话音刚落， 3 tên to con từ trong tòa nhà lao ra, 成 tạo thành thế gọng kìm bao vây Diệp 将 Phàm. 叶凡围在 Ở giữa Diệp Phàm liếc nhìn nhanh qua, 单扫视一眼，却 xác nhận bọn chúng không có gì nguy hiểm, nên chưa vội rút hàng nóng ra ngay. Mấy đại ca ơi, chẳng phải tôi vừa nghe phát thanh nói là có một tên điên dùng hàng nóng xử lý người sao? Tôi thì trói gà không chặt, 机之力， nên muốn tìm một tổ chức để nương tựa. 3 tên nhìn nhau một hồi, 视野， vào đi gặp chị Vân. 见见云姐。 Dạ vâng, cảm ơn các đại ca. 大哥， Đến cả khâu khám người cũng không có luôn. Sinh viên đại học đúng là vẫn còn ngây thơ quá. 单纯了。 叶 Diệp Phàm theo tên to con vào tòa nhà sập xệ, phát hiện tầng 1 là khu sinh hoạt của 10 người, còn chị Vân kia một mình chiếm trọn tầng 2. 站2楼， Lên đến tầng 2, Diệp Phàm gặp được người gọi là chị Vân đó, một người phụ nữ nhìn như dân chơi thứ thiệt. 女人 Chào chị Vân, tôi tên là Tưởng Minh, 蒋明， muốn gia nhập khu trú ẩn của các chị. Mê mơ Lý Hổ, 李虎， cậu đưa đồ tên gì nhỉ? 什么？ À đúng rồi, Tiểu Minh cho vào bộ phận bảo vệ của các cậu đi. 加入你们保卫部。 Người cứ giao cho tôi. Chị Vân cứ yên tâm đi ạ. 放心。好了， Xuống đi. Lý Hổ nghe lệnh xong, 李虎听到吩咐，立 lập tức quay người chuẩn bị xuống lầu. Đến đầu cầu thang,
Hắn thấy Diệp Phàm vẫn chưa đi theo, 没跟上， vừa định quay đầu lại. Khoảng cách 2 mét, nổ liên tiếp 10 phát kẹo. Chẳng lẽ còn sống được sao? Ben nhìn chị Vân đã ra đi gục trên mặt đất, 疯狂补枪， cho đến khi trên sàn hiện ra một vũng nước đỏ tươi, 沾鲜红的血渍， anh mới yên tâm đi tới, 过去，将 lật người chị Vân lại, 体翻面，开 bắt đầu kiểm tra đồ. Một cây kim khâu. Tuy không xem được thông tin, nhưng đây chắc chắn là một món đồ chơi quy tắc. Cô ta dựa vào thứ này để thu phục 10 người kia sao? Xem ra là vậy. Thể chất của mọi người đều không mạnh lắm, nghĩa là ăn kẹo vẫn sẽ bay màu thôi. Trước đây còn lo đám quý tộc bản địa kia sẽ tiềm phục lại, nhưng đây chỉ là quân huấn tân sinh, cấp độ siêu phàm chắc không quá 5-2000 đâu. Cùng lắm là bồi thêm vài phát kẹo thôi. Còn về thân phận đặc biệt á, lão tử có hệ thống đây, việc gì phải tránh né các người chứ. Điểm tập trung tiếp theo thôi. Thành công rồi he hi. Nghĩ vậy, 想着叶 Diệp Phàm chuẩn bị xuống lầu, nhưng khi đi đến đầu cầu thang, 口 anh liền ngây người ra. 9 người còn lại ở tầng 1 vẫn còn ở đó, 竟然都还在， và tất cả đều đang tụ tập tại đầu cầu thang, trố mắt nhìn lên phía trên. 上看， 9 người các cậu không chạy mà đứng chờ hẹo à? Tên điên thật sự có người cầm hàng nóng xử lý từ phía kia, 持枪大杀四方， còn dùng cả luân hồi điên cuồng nữa chứ. Theo lý thuyết thì hàng nóng huyết mang của ta trong bảng xếp hạng đồ chơi quy tắc bậc 2 里面 nằm trên hắn rất nhiều, nhưng điều kiện tiên quyết là đó phải là ổ quay bình thường, chứ trên tay tên điên đó có phải ổ quay bình thường đâu. 轮吗？ Có nhà ai dùng ổ quay mà 10 phát đều trúng đích không hả? 全打向敌人。 Lúc nãy khi đang kiểm tra đồ, trên bản đồ định vị thấy có một chấm đỏ nhanh chóng tiếp cận. Chờ tôi xử lý xong 9 người này thì hắn lại nhanh chóng rút lui mất rồi. Diệp Phàm không có ý định đuổi theo, vì anh đã nhịn đói suốt 3 ngày trời rồi. 3 ngày rồi nếu tối qua không nhận được tay trái, 到魔术组 ảo thuật khiến hormone tăng vọt, 上限速飙升， thì hôm nay chắc chắn là hẹo rồi. Bây giờ đi đuổi theo người thì lợi ích thấp quá. Diệp Phàm không làm cái vụ làm ăn lỗ vốn này đâu. Nghĩ đến cái đó Diệp Phàm cảm thấy bụng trống rỗng. 腹中空空如也。 Anh nhìn những người đã ra đi nằm la liệt. Mình đói thật rồi. Thứ này chắc là để dành cho những người thức tỉnh siêu phàm ăn. Giờ mình ăn vào liệu có sao không nhỉ? Ăn thôi. Không có cảm giác gì cả, chỉ giống như ăn ba của bình thường thôi. Dương của này xem ra chỉ có tác dụng với siêu phàm. Xử lý thêm vài cứ điểm nữa. Nếu tối nay vẫn không giải quyết được vấn đề thực phẩm thì chuẩn bị rời đi thôi. Diệp Phàm đi về phía góc giấu đồ lúc trước, định lấy lại món đồ chơi đao đường của mình. Nhưng khi đến nơi nhìn lại, đồ chơi của mình đâu mất rồi. Đứa trời đánh nào lấy mất rồi. Chắc chắn là tên phát thanh viên kia rồi. Ly không phải tôi đâu nhé. Diệp Phàm dành 2 giây mặc niệm cho đao đường, rồi dắt hàng nóng bên người tiếp tục lên đường. 10 phút sau, tại một ngã tư tương tự, anh gặp lại người quen cũ Trương Văn, đang cầm trên tay món đồ chơi đao đường của anh. Bạn học ơi, giống như lần trước nhé. Mỗi người lùi một bước thì sao? Trương Văn không trả lời, mà đi thẳng về phía anh. Lần trước anh có đồ chơi thì có thể lùi một bước, lần này anh không có gì thì lùi kiểu gì đây? Người anh em mà cậu làm thế này là làm khó tôi rồi. Ha ha ha, người anh em. Mỗi người lùi một bước thì sao? Vừa nãy cậu không trả lời tôi, thì giờ tôi cũng sẽ không trả lời cậu đâu. Ha ha ha. Sau khi đao đường trở về, 唐刀回归后， đi được khoảng 1 cây số, Diệp Phàm gặp điểm tập trung thứ 2. Số người lên tới tận 23 người. Lúc anh tiếp cận không ngoài dự đoán đã bị lính gác phát hiện. 哨岗发现 Ai đó Diệp Phàm không trả lời, 叶凡没有回答， chỉ lầm lũi tiến về phía trước. 前走。哨 Lính gác thấy người đến không thiện chí, lập tức hướng về tòa nhà gọi hội. Rất nhanh sau đó 4 nam sinh cầm theo đồ sắt lao ra. 血气冲了出来， Trong đó có một tên cầm đồ chơi quy tắc là một con dao phay. 一把菜刀。 Trong tòa nhà, 19 bạn học nữ đều bị xích bằng dây sắt. 铁丝做的链条拴住，也 Trong mắt tràn đầy sự kinh hãi. Anh đến để cứu tụi tôi sao? Tôi không cứu được các em, nhưng tôi có thể giúp các em ra đi thanh thản. Nghe thấy vậy, gương mặt vài cô gái lộ ra vẻ giải thoát.
Vài người khác lại đầy vẻ hoảng sợ, còn một cô gái đang trầm ngâm suy nghĩ. Thay vì bị kẻ khác hành hạ rồi xử lý, thì thà ra đi dưới tay ta còn hơn. Cũng là người từ thế giới khác đến, chỉ bằng giúp tôi một tay đi. Tôi biết anh muốn loại bỏ những người khác. Tôi có thể giúp anh tìm ra vị trí của họ. Và tôi có thể đảm bảo rằng những người tôi dẫn anh đi tìm tuyệt đối sẽ không gây nguy hiểm cho anh đâu. Nói cũng có lý đấy. Nhưng ta muốn biết nguồn gốc năng lực của cô là gì. Đồ chơi quy tắc hay là thiên phú? Đây là món quà mà hành tinh mẹ luôn dành cho tôi. Hành tinh mẹ của chúng tôi tuyệt đối không thua kém thế giới quy tắc đâu. Món quà từ hành tinh mẹ à? Xem ra không chỉ có mình ta dùng thôi nhỉ. Hành tinh mẹ của cô tên là gì? Tinh cầu Lạc Lan. Câu hỏi cuối cùng. Vừa rồi những cô gái kia đều là do cô tìm giúp bọn họ sao? Tất nhiên rồi, tôi còn có thể giúp anh tìm riêng các cô gái. Đảm bảo là vẫn còn sạch sẽ. Thế thì cô thật sự đáng bay màu rồi đấy. Tôi không cứu được người tốt, nhưng xử lý kẻ xấu thì không thành vấn đề. Dự cảm không lành lập tức ập đến. Phía trước có một bóng người, được bao bọc trong bộ đồ chơi quy tắc, chỉ để lộ ra đôi mắt lạnh lùng. Người anh em mỗi người lùi một bước thì sao? Anh Ha Khổng Tử đã nói rất đúng. 70 tuổi mới thấu hiểu được đạo lý. Đây là lĩnh ngộ từ kiếp thứ 2 của ta đấy. Dù cốt cách có tôi mới thì cũng phải kém ta 50 năm. Ngươi đã xử lý rất nhiều người, giờ thẩm phán viên Tư Văn Kiệt sẽ thẩm phán ngươi. Ai cha, chẳng phải tôi đã làm lại từ đầu rồi sao? Sao ông vẫn cứ bám đuôi tôi không buông thế? Ngay khoảnh khắc tiếp theo, cảnh tượng trước mắt Diệp Phàm đột nhiên thay đổi. Anh thấy mình đang ở trong một không gian xa lạ. Trước mặt xuất hiện một chiếc bàn gỗ cookie. Trên bàn đặt một tấm thẻ bài. Thẻ bài vẽ một tòa kiến trúc hùng vĩ, có ghi 3 chữ thẩm phán đình. Diệp Phàm hãy lật tấm thẻ thẩm phán trên bàn lên. Nếu mặt thẻ là mặt trời, chứng tỏ ngươi có tội, sẽ bị kéo vào đấu trường thẩm phán. Nếu mặt thẻ là mặt trăng, chứng tỏ ngươi vô tội. Đấu trường thẩm phán á? Đó chắc chắn chẳng phải nơi tốt đẹp gì rồi. Chưa kể đó còn là sân nhà của kẻ thù nữa. Nhưng hiện tại thì không còn lựa chọn nào khác. Mình cảm nhận được nếu không lật thẻ bài thì sẽ đăng xuất luôn tại chỗ mất. Vật phẩm thẻ thẩm phán phẩm cấp độc quyền. Quy tắc 1 của đồ chơi bậc 2, người bị thẩm phán lật thẻ. Nếu mặt thẻ là mặt trời, chứng tỏ có tội, sẽ bị kéo vào đấu trường thẩm phán. Quy tắc 2, người bị thẩm phán lật thẻ. Mặt thẻ chắc chắn là mặt trời, có thể sửa đổi. Ôi vãi trưởng xịn thế sao? Đây chẳng phải là ông bảo tôi có tội thì tôi mới có tội à? Lúc này Diệp Phàm cũng đã hiểu được lần đầu tiên nhìn thấy thân phận cảnh viên. Ý nghĩa của những gợi ý ẩn đó là gì? Đừng bao giờ dùng quyền hạn lên các nguyên tắc. Nhìn xem, hôm nay Tư Văn Kiệt đã gặp phải một nguyên tắc nhỏ rồi này. Hệ thống sửa đổi quy tắc số 2. Người bị thẩm phán lật thẻ, mặt thẻ chắc chắn là mặt trăng. Sửa đổi quy tắc thành công. Thẩm phán viên Tư Văn Kiệt đến lúc xem ảo thuật rồi đấy. Tay trái của Diệp Phàm lật tấm thẻ thẩm phán lên. Mặt thẻ hiện lên rõ ràng hình một vầng trăng khuyết. Khoảnh khắc này không gian đặc biệt bỗng khựng lại một nhịp. Mặt trăng kìa, ta vô tội nhé. Sao ông còn chưa thả ta ra? Người bị thẩm phán Diệp Phàm vô tội. Diệp Phàm quay trở lại hiện thực, tái hiện trước mặt Tư Văn Kiệt. Chưa đợi cho Tư Văn Kiệt kịp phản ứng, Diệp Phàm đã giơ hàng nóng lên. Tiếng nổ vang lên thật bắt tai, kẹo kẹo bắn trúng mũ bảo hiểm của Tư Văn Kiệt. Nhưng giống như đang gãi ngứa vậy thôi, thậm chí còn không bằng gãi ngứa nữa. Tư Văn Kiệt, người vu khống cảnh viên, lạm dụng chức quyền. Cảnh viên Diệp Phàm phạt ngươi 5.000 vạn. Giờ mình chưa phá được lớp giáp của Tư Văn Kiệt, nhưng thanh trường đao trong tay đối phương tuyệt đối có thể tiễn cái đầu của mình đi xa luôn đấy. Giờ không chạy thì đợi bao giờ nữa? Còn chờ lúc nào nữa? Tại sao thẻ thẩm phán chết tiệt lại phán định thất bại? Rõ ràng trên thẻ thẩm phán chỉ có mặt trời mà. Một vấn đề hóc búa hơn đã xuất hiện. Hắn phải gánh một tờ đơn phạt trên trời 50 triệu. Nhìn dãy số dài dằng dặc đó, hắn đại khái hiểu tại sao đối phương lại phán ra được mặt trăng. Ta là Tư Văn Kiệt của tòa thẩm phán. Tôi thấy tờ đơn phạt của cảnh viên Diệp Phàm cực kỳ vô lý. Tôi muốn kháng cáo. Đang kháng cáo, phán định tờ đơn phạt được miễn tổn thất tội trạng. Nhưng số tiền tương đối không hợp lý. Nay hạ mức tiền phạt xuống còn 5 triệu. Yêu cầu người thi hành Tư Văn Kiệt thanh toán trong vòng 1 ngày. Tờ đơn phạt cũ tự động bị hủy bỏ. Một tờ đơn phạt mới được hình thành. Tư Văn Kiệt nắm chặt tờ đơn phạt mới.
nhìn mức phạt 5 triệu và người lập đơn trên đó. 和开巨人 Cảnh viên Diệp Phàm, hai mắt như bốc lửa. Sau này đừng để ta gặp lại ngươi. Cảnh viên Diệp Phàm, Tư Văn Kiệt kháng cáo vì tờ đơn phạt không hợp lý. 单不合理， Kháng cáo thành công. Nay hạ mức phạt xuống còn 5 triệu. 降到500万。 Còn có thể thế này sao? Tôi nhớ trên tờ đơn phạt của Hứa Chi trước đó, 知的罚单上 tuyệt đối không có lựa chọn kháng cáo này. 则 Chỉ có thể nói thứ đánh bại được quy tắc chỉ có quy tắc thôi. 只有规则啊。 Tư Văn Kiệt nộp bộ trang bị băng phá, quy tắc khí bậc 2, 冰魄套装， giá trị 5 triệu đồng tiền quy tắc. Có thể chọn chi 1,5 triệu đồng tiền quy tắc để mua 规则币买下 lại vật phẩm này, hoặc để cục cảnh sát kết toán phát 3,5 triệu đồng tiền quy tắc. 50万规则币。 Nhanh lên, đây là thứ chính tay tôi đã kiểm chứng. 过的 Thân khí bảo mạng ở giai đoạn này. Bây giờ tôi mới hiểu cách dùng của danh phận. 身份的用法， Cái này có thể giúp cậu xử lý người khác, 搞别人 cũng có thể khiến người có danh phận tương tự không xử lý cậu. 不要搞你。 Nhưng mà, danh phận không hề nâng cao thực lực cứng của bản thân. 实力 Nghĩa là, 说 hắn cầm dụng cụ đặc biệt đò đấu với cậu. Cho nên bộ băng phá này nhất định phải lấy. 必须拿下。 Có điều tôi đang gặp một vấn đề 还 lớn. 有一个大问题， Bây giờ tôi không có tiền. 钱 Không có tiền thì làm sao đây? Vay, phía cục cảnh sát chắc là có dịch vụ cho vay nhỉ? 快服务吧。 Đang kiểm tra danh phận. Cảnh viên Diệp Phàm đã xác minh danh phận xong. Cục cảnh sát có thể cung cấp cho cậu một khoản hạn mức 2 triệu đồng tiền quy tắc vay không lãi suất. Sau khi trả hết khoản vay này, mới có thể thực hiện khoản vay tiếp theo. Vay 2 triệu. 200万， Diệp Phàm thầm mắng cục cảnh sát. Kẻ đặt ra quy tắc cho vay này đúng là ngáo thật. Muôn mặt vội vàng vay 2 triệu. 200万 从 Về mặt lý thuyết mà nói, 2 triệu này, có phải mình có thể nợ vô thời hạn không nhỉ? 带下去。 Thế giới này đúng là một mớ hỗn độn nực cười. 巨大的草台班子， Biết thế nãy không hỏi rồi. 就不问了。 Nhóc con, cậu thử không trả xem. Ta đã sửa lại hợp đồng mới rồi. 新合同， Đây là chuyển sang người thật trả lời à? Lão tử ký là hợp đồng cũ. 合同 Hợp đồng mới liên quan gì đến ta? 关系 Để tính ngươi cho ta vay 2 triệu. 2万的份上， Không thèm chấp ngươi. 一般见识。 Mua bộ trang bị băng phá. Ngay khoảnh khắc hoàn thành lựa chọn, 瞬间 số dư của Diệp Phàm giảm xuống. Bộ trang bị băng phá xuất hiện giữa hư không. 出现 Diệp Phàm nhìn chằm chằm, rồi đưa tay sờ. Cho dù dùng đến tay trái áo thuật, thông tin chi tiết của bộ băng phá vẫn không hiện ra. Xem ra tay trái áo thuật chỉ có thể giúp mình nhìn thấy thông tin quy tắc khí có mang tính xác suất. 系信息， Diệp Phàm không thèm đoán mò nữa. Hiện giờ hắn chỉ cần biết bộ băng phá này 破套装 có thể phòng ngự là được. Thế là mặc trực tiếp lên người. 这 Bộ giáp này mặc vào mà chẳng thấy nặng chút nào. 感受不到一点重量。剑 Giám định xong. Một bộ thần trang. Không đúng, vẫn chưa xong. Còn một thanh dụng cụ đặc biệt băng phá nữa. Thanh dụng cụ này lúc ở trên phố Tư Văn bị thương, ta nhìn kiểu gì cũng thấy ghét. 讨厌， Giờ vào tay ta rồi thì nhìn kiểu gì cũng thấy thích. 怎么看怎么喜欢。 Ha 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 ha. Diệp Phàm, lệnh điều tra cậu mời đang được chuyển lên cấp trên. 上级移交， Yêu cầu viện trợ. Cấp trên đã tiếp nhận lệnh điều tra của cậu. Vui lòng kiên nhẫn chờ kết quả điều tra. Quỷ dâm đãng Lý Hoài nộp âm của 冰火 200 của giá trị 400.000 đồng tiền quy tắc. 规则币， Cậu có thể chọn chi 120.000 đồng tiền quy tắc, 规则币买 mua lại vật phẩm này, hoặc để cục cảnh sát kết toán phát 280.000 đồng tiền quy tắc. 8万规则币， Quỷ dâm đãng Lý Hoài nộp quỷ ảnh, quỷ khí bậc 1, 鬼影一本， giá trị 600.000 đồng tiền quy tắc. Cậu có thể chọn. Ta thắc mắc sao thằng quỷ này lâu vậy không động tính gì. 就没动静， Hóa ra là đi gom tiền để thanh toán một lần à. 一次缴清啊！ Âm của không cần đổi tiền. 折钱， Mua lại quỷ ảnh. 买下来 Âm của có liên quan đến siêu phàm của nhân loại. 有关， Vậy thì rõ ràng là âm của này để cho ai ăn rồi. 就很明显了。 Hơn nữa cái này không tiện mang theo bên người. 先携带， Chi bằng cứ đổi ra tiền cho xong. Còn quỷ ảnh này chắc cũng là cho quỷ dị dùng. 这应该也是诡异用的。当万 Biết đâu đấy, người và quỷ chưa chắc đã khác đường. 图嘛， Dù sao thì quỷ ở thế giới này cũng do cục cảnh sát quản. 局管， Người luyện được quỷ ảnh nghe cũng có vẻ hợp lý. 大家也说得过去。 Đang kết toán, cậu nhận được 100.000 đồng tiền quy tắc. Một cuốn quỷ ảnh bậc 1 hiện lên. 消息飘过，叶 Trước mắt Diệp Phàm hiện lên một tấm thẻ. 卡片，叶 Diệp Phàm đưa tay đón lấy. Trên tấm thẻ lành lạnh vẽ hình một con 页 quỷ. 上画着一个银鬼， Trên đó ghi 2 chữ quỷ ảnh. Thứ này Diệp Phàm cũng không dành nghiên cứu kỹ. 细研究， Thuận tay nhét vào ngực. 一揣， Sau đó nằm vật ra ngủ. Hắn quá buồn ngủ rồi. Buồn ngủ đến mức không đợi được danh phận mới làm mới tối nay. Phát hiện lượng vật tư ẩn giấu ở Giang Thành còn chưa tới 30%. 量不足30%， Không đủ đáp ứng nhu cầu bình thường của quân huấn. 10 phút sau, đợt tiếp tế đầu tiên sắp hạ cánh. 将降临， Mời mọi người đến điểm đánh dấu chờ đợi. 点等号。 Mê mông, mình đói thật rồi. 是饿了， Trong mơ mà cũng thấy thính rơi. 空头， Trời ơi, đây không phải mơ. 是做梦。 Có thính rơi thật kìa. 叶 Diệp Phàm mở bản đồ điểm ảnh. 图 Chọn một điểm rơi tương đối gần, nơi đông người nhất rồi lao tới. 早点赶去。
Trên bản đồ tiếp tế hiển thị đếm ngược 3 phút 43 giây. 3分43。 Diệp Phàm ẩn mình tại một gò đất hoang, 米处的一个废土包处。 cách điểm rơi 500 mét. Đến sớm quá, bộ thần trang này mà làm người khác sợ chạy mất thì sao? 头怎么办？ Hey hey hey. Cái tên áo này, quân huấn cũng không báo trước là có vật tư dã ngoại. 丢野生的母字， Đợi người ta ăn gần hết rồi mới nói. 还说 空 Tiếp tế đếm ngược 30 giây. Số người tập trung quanh điểm rơi 汇聚人数已 đã vượt quá 300. Khi bóng dáng của Diệp Phàm xuất hiện trong tầm mắt của mọi người, 那一刻， tim ai nấy đều thắt lại. 毅力冰破 Bộ trang bị băng phá này trông vẫn quá ngầu. 太拉风了。相 So ra thì, những người ở đây toàn là hạng xoàng. 全都是垃圾。 Nhưng cho dù là vậy, 这样 trên sân cũng không có ai trốn mất, 流 chỉ cảnh giác quan sát Diệp Phàm. 叶凡 Lúc này, thật mong trong tay mình không phải một khẩu luân hồi, 不是一个左轮， mà là một khẩu súng máy. Vị bạn học này, vật tư ở điểm tiếp tế này, 物资 chúng tôi đã thương lượng và chia chác xong rồi. 配完毕， Cậu nên đi chỗ khác đi. 的地方吧。 Cùng lúc đó, mọi người đều nhìn về phía Diệp Phàm. Thật ra bọn họ chẳng hề thương lượng chia chác gì cả. Nhưng vào lúc này, đều ngầm hiểu ý mà chĩa mũi dùi vào Diệp Phàm. 对准叶凡， Kẻ trông có vẻ là kẻ mạnh nhất ở đây. 场上最强者的家伙。 Chào các bạn học. 你们好， Tôi đến đây không phải vì thính đâu. 可不是为了空投， Mục đích của tôi chỉ có một, 只有一个， cảnh cáo các người, hoặc bị các người. 被你们打死。 Ha ha ha, cậu nhóc trung nhị chơi cả Cyberlane này chắc bị điên rồi. 怕是疯了吧？ Lại còn có đồ chơi, hàng nóng kia, chạy mau. Cậu chạm vào tôi rồi. Sao cậu lại chạy lên trước tôi thế? Đứng lại cho tôi. Mọi người bình tĩnh. Bình tĩnh đi, chỉ có một khẩu đồ chơi thôi. Chúng ta chỉ cần xông lên một lượt. Ta liều mạng với ngươi. Người anh em, thà bị tôi tiễn đi, 被个疯子杀死， còn hơn bị tên điên đó xử lý. Mẹ và em gái cậu, tôi sẽ chăm sóc tay cậu thật tốt. 照顾的。 Anh ha ha ha. Tôi đã hoàn thành nhiệm vụ quân huấn. Yêu cầu kết thúc. Tiểu Lục, lúc anh tỏ tình với tôi đã nói, dẫu là mạng của anh cũng sẽ trao cho tôi. Bây giờ anh có thể trao cho tôi không? Trao cái đầu bà cô nhà cô ấy, biến đi. Mọi người đều nhất trí rằng hiến tế bạn học có vẻ dễ dàng hơn là trốn khỏi đồ chơi của Diệp Phàm. Thế là trên sân diễn ra những màn đâm sau lưng người quen. 3 phút sau, hiện trường rơi vào tĩnh lặng, chỉ còn lại một hòm tiếp tế cô độc cùng với một vị tướng quân lẻ loi. Trận này xử lý 113 kẻ địch, tổng cộng là 252. Vừa mở hòm tiếp tế của Liên minh các trường đại học, 空投 cậu nhận được quyền hạn tạm thời bản đồ hành động của giáo quan. 行动图， Lúc này đây, những người mở dương tiếp tế 宝箱 và biết được tin nội bộ 的人 đang nhìn vào bản đồ hành động của giáo quan, thấy một chấm đỏ bắt mắt. 点 Đào đâu ra một gã giáo quan lén lút thế này? 偷渡的教官， Có lý không? 5 vạn người quân huấn mà chỉ có một giáo quan. 个教官， Có lý không hả? Tên giáo quan này trông có vẻ dễ xử lý đấy. 像很好杀的样子。 Hey hey hey. Đây là đang nhắm thẳng vào mình. Chẳng lẽ mỗi người mở thính 投的 đều có một bản đồ hành động của giáo quan sao? Chẳng lẽ tân sinh còn có một nhiệm vụ ẩn là xử lý giáo quan à? Đã tới một mình, 一个人来的，那 vậy thì để ta thử đo lường xem, rồi mới quyết định sắp xếp sau. 5 phút sau, cả hai đồng thời dừng bước. 下脚步。叶 Diệp Phàm nhìn đối phương cầm 手 khiên, 迟钝， một tay cầm dụng cụ đặc biệt, đó là Phạm Tinh. Rồi. Nhưng ngươi cố tình đến trễ, tấn công cảnh viên, mưu đồ xử lý người không thành, phạt 5 triệu. 专心，
Ngươi cố tình tấn công cảnh viên, mưu đồ xử lý người không thành. Cảnh viên Diệp Phàm phản đối hành 6 của ngươi, lập tờ đơn phạt 5 triệu, vui lòng thanh toán trong vòng 3 ngày. Phạm Tinh khoảnh khắc nhìn thấy tờ đơn phạt 5 triệu cuối cùng cũng suy sụp, xuất hiện một chút ngẩn người. Tôi muốn rút lui. Ý tôi là lúc đánh với giáo quan có thể rút lui không? Tại sao tôi không rút lui được? Tôi muốn khiếu nại. Khiếu nại. Đang trong trạng thái chiến đấu, thác số 1 tạm thời phát hiện đang trong phán định khiếu nại. 测到申诉，判定中， Ngươi đang đối mặt với tân sinh đại học cổ đô. 新生业 Diệp Phàm phán định thất bại. Ra đi, ra đi, ra đi. 死亡， 你 Người mất nợ hết. 代销。 Người nhận đơn phạt Phạm Tinh đã ra đi. Tờ đơn phạt này kết thúc. 张罚单结束， Tổng cộng thu được tiền phạt 0 đồng. Không phải chứ người anh em. Lão tử chừa cho ngươi một con đường sống, chính là muốn thẩm vấn ngươi một chút. Thế mà đã tự làm mình bay màu rồi. Diệp Phàm vừa cầu nhào vừa sờ xác. Từ trên người Phạm Tinh lục soát được 3 món quy tắc khí. Quy tắc khí bậc 2, khiêng khiêu khích, trường đao màu tím và một thẻ ngăn chứa đồ. Ha ha ha, từ giờ trở đi, 开始， mình cũng là người có phương thức chứa đồ rồi. Đây mới là cách mở màn siêu phàm chính xác. 的打开方式 Xử lý người phóng hỏa đai vàng mà. 对呀， Đám quý tộc bản địa này khó xử lý thì thật sự khó thật. 真的难杀。 Bắt cũng giàu nứt đố đổ vách. 父 Hay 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 hay. Diệp Phàm mở bản đồ điểm ảnh, phát hiện một đội 5 người đang tiếp cận mình. Ngay lập tức quay đầu chạy. Chưa đầy 30 giây, 5 người trang bị đầy đủ đi đến đây. Nhìn cái xác thê thảm của Phạm Tinh mà rơi vào trầm tư. Một lúc sau, một nữ thành viên mới chậm rãi lên tiếng. Đây là một màn xử lý người dã man tàn bạo. Nơi này còn có sức mạnh của quy tắc. Cách ra đi cuối cùng của người này là bị quy tắc phán ra đi. Tôi thấy là đây mới là ngày thứ 3 quân huấn. Làm gì có chuyện đánh bạc si sớm thế này. Ít nhất cũng phải đợi đến ngày thứ 6 chứ. Tôi thấy lời huynh đệ họ Bạch nói rất hợp lý. 甚是合理。 Đây là giáo quan duy nhất của kỳ quân huấn này. 唯一教官 Ngày thứ 3 mà chúng ta đã tìm rắc rối với người ta thì không hay. 不合适。 Diệp Phàm bị thương rồi, hơn nữa còn là nội thương khá nặng. Lúc giao chiến với Phạm Tinh, để không bị đối phương nhận ra, hắn đã nén cơn đau xuống. Giờ rảnh rỗi mới thấy mệt mỏi dã rời. Nhưng hắn biết giờ không phải lúc để ngủ. Phải xem danh phận mới được làm mới thôi. Danh phận đao phủ, 少， quyền hạn ngũ thập niên vấn trảm. 问斩， Mỗi ngày vào giờ ngọ, cậu nhận được một lần trảm. 问斩， Trảm có thể trực tiếp loại bỏ một phạm nhân. 犯人斩杀， Cấp độ phạm nhân cao nhất có thể trảm, 为 chính là cấp độ của trảm thủ đao trong tay cậu. 注 Lưu ý, trảm không thể cộng dồn danh phận. 身份价 Giá 6 triệu đồng tiền quy tắc. 规则力， Cái chiêu trảm này tuyệt đối có thể dùng làm quân bài tẩy siêu cấp. 底牌的手段， Có trảm rồi, kết hợp với đao băng phá bậc 2. Hiện giờ ở Giang Thành không ai chịu nổi một đao của ta. 是我的一刀之敌。 Ha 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 ha. Hệ thống đại nhân ơi, có thể cho vay không? Mê mơn, vậy việc thu hồi vật phẩm chắc ông làm chứ? 做吧， Ừ. Vậy xem hộ tôi cái. Bộ giáp trên người tôi đáng giá bao nhiêu? Diệp Phàm không nói là bộ trang bị băng phá, mà chỉ tính riêng bộ giáp này thôi. Dù sao thì đao băng phá thật sự rất ngầu. 3 triệu à? Được được được. 好好好， Vậy thanh đao băng phá này bán cho ông 2 triệu nhé. 爱你了。 200.000. Thế cả bộ băng phá thì sao? 4,5 triệu. 50万， 500.000 của tôi đâu? Bị ông nuốt rồi à? Hôm nay hai ta nhất định phải nói cho ra lẽ. 好礼物礼物， Không muốn gặp, thích thì bán không thì thôi. 卖 Này, hừ, hệ thống máu kia, đừng để có ngày rơi vào tay ta. 我手上。 Sau khi giao đấu với Phạm Tinh hôm nay, bộ trang bị băng phá đối với Việt Bảo, vậy bản thân không mạnh đến mức đó. Đối với những cường giả hàng đầu Giang Thành, lại càng chẳng gây ra nguy hiểm gì, nên thà dùng thứ này đổi lấy. 拿这东西去换贵 Vũ khí tấn công hạng nặng là đao phủ, cùng với việc bộ băng phá biến mất giữa hư không. Tài khoản Diệp Phàm tăng thêm 4,5 triệu lạnh lẽo, còn thiếu 800.000. Diệp Phàm lại bán đi 2 thẻ kỹ năng, mới gom đủ 6 triệu để mua danh phận đao phủ. Ôi, xuyên không 3 ngày, 3天， tài khoản lại về con số 0. Xem ra vẫn phải chăm chỉ phạt tiền thôi. Đặt mục tiêu nhỏ trước đã. Ngày mai lập 5 tờ đơn phạt, 张罚单， thực hiện ngũ thập niên vấn trảm. 斩， Chi tiết, mỗi ngày vào giờ ngọ, 50， cậu nhận được một lần trảm. Trảm, 0/1. 1/0。 Sơ suất quá, đáng lẽ nên đợi đến gần giờ ngọ ngày mai mới bán bộ băng phá. 冰破套装的， 10 phút nữa đợt tiếp tế thứ 2 sẽ tới. 头即将到达， Mời mọi người đến điểm đánh dấu chờ đợi. 点等候。 Kẻ thình ngáo ngơ này, 空投， đối mặt với đợt tiếp tế hôm nay, Diệp Phàm không còn cảm giác bất ngờ như hôm qua, mà mắng một câu, rồi tiến về phía điểm tiếp tế gần nhất. Chị Tô, hắn cử động rồi, đang đi về phía điểm tiếp tế số 2. 走去， Đại ca, giáo quan cử động rồi. 动了， Anh ba, chấm đỏ di chuyển rồi. 动了，
Trật tự, chào các bạn học thân mến. 大家好， Chắc hẳn ở đây có người đã mở dương tiếp tế đợt đầu. 次空投宝箱， Nhận được thứ đó rồi và cũng biết danh phận của tôi. Chỉ với 3 câu nói, Diệp Phàm đã khơi dậy sự hứng thú của tất cả mọi người. Bọn họ không tự chủ được mà dòm ngó. Mấy người đã từng mở tiếp tế đợt 1. Chào giáo quan, tôi tên Ngô Khải Phàm. Hai chữ giáo quan tân sinh Đại học Hắc Long vừa thốt ra, cả trường đều sững sờ. Đúng vậy, tôi chính là giáo quan duy nhất của cuộc tranh bá 9 trường lần này. Phạm Tinh, các người mở tiếp tế đều đã có bản đồ hành động của tôi. 有了我的行动图。 Đây là một tin tốt. 消息， Các người cuối cùng đã có thể tiếp xúc với giáo quan duy nhất của kỳ quân huấn này. 教官， Mở ra nhiệm vụ chính của quân huấn. 先任务。 Memon, sửa quy tắc rồi. 死了， Bây giờ tôi tuyên bố nội dung quân huấn lần này. 军训内容， Người từ thế giới khác đầu với người bản địa thế giới quy tắc. 世界土著， Người bản địa thế giới quy tắc. Nhiệm vụ chính là loại bỏ giáo quan duy nhất này, 本次唯一教官， ngăn cản tân sinh thế giới khác trở thành sinh viên chính thức. 正式新生， Người từ thế giới khác, nhiệm vụ chính là bảo vệ giáo quan duy nhất này. 次军训唯一教官， Vượt qua kỳ quân huấn thành công. Giáo quan, em có một câu hỏi. Chẳng phải trước đó nói chỉ cần xử lý một người hoặc sống sót 7 ngày là có thể rút lui sao? Memon, trước đó đã có giáo quan đâu. 没有教官呢。 Giáo quan, vậy nếu thầy bị loại bỏ, quân huấn của chúng em thất bại thì sẽ thế nào? Thất bại sẽ thế nào à? Các người đã ở trường một ngày, 校住了一天， chắc cũng có phát hiện gì rồi. 这 Thế giới này rất mong muốn những người từ thế giới khác như các người ra đi. 死去， Quân huấn thất bại, 失败， những kẻ từ thế giới khác các người sẽ vĩnh viễn bị bỏ lại nơi này, trở thành chất dinh dưỡng cho Giang Thành. Giáo quan, tại sao? Trước đây em thông qua việc xử lý người để nhận lựa chọn kết thúc quân huấn, giờ còn dùng được không? Tôi có bảo cái đó không dùng được đâu. Cậu cứ dùng tự nhiên. Những kẻ muốn xử lý tôi đang vây tới rồi. Chúc các vị may mắn. 好运。 Đám người thế giới khác nghe thấy câu chúc may mắn, liền cảm thấy đây đúng là NPC rồi. Anh em ơi, dọn dẹp bọn bản địa. Dọn dẹp bọn bản địa. Anh Kiệt, tính sao đây? Có lên không? Lên cái đầu cậu ấy, chạy mau. Sinh viên ở chỗ tôi, nguồn lực chắc chắn đã dẫn đầu vượt bậc rồi. Cũng không cần phải đi xử lý các bạn học thân mến nữa. Thân đơn bóng chức như tôi chỉ dám mưu đồ 1-2 người. 不易啊，教 Giáo quan này dưới trường có tới 300 người, 300来号， lại còn đang điên cuồng mở rộng lực lượng. 拓展的队伍，在 Giờ mà còn mưu đồ 1-2 người thì không ổn rồi. 合适了。 Dọn dẹp bọn bản địa, bảo vệ giáo quan. Dọn dẹp bọn bản địa, bảo vệ giáo quan. Thằng nhóc này đúng là thiên tài mà. 是个人才， Nếu mà đi làm đa cấp thì đúng là đỉnh của chóp luôn. Sau khi Ngô Khải Phàm thu nạp xong đội ngũ, dẫn theo mấy đại diện đội mới đến chỗ Diệp Phàm. Chào giáo quan, chào các em. 你们好，还 Rất có tinh thần đấy. Các em thể hiện rất tốt, 不错。 đã bước đầu nhận được sự công nhận của tôi. Hướng tiếp theo, phía đông nam có rất nhiều bạn nhỏ ở đó. Mấy người nghe xong giật mình kinh hãi. Một lúc sau mới dè dặt lên tiếng. Giáo quan, thầy có bản đồ à? Mọi người đều không có bản đồ sao? Ngô Khải Phàm và những người khác thấy Diệp Phàm không nói thì cũng biết ý mà không hỏi nữa, lần lượt lui xuống. Anh Ngô, em thấy trên người giáo quan còn bí mật lớn lắm. Chẳng hạn như nhiệm vụ ẩn gì đó. Còn phải đợi cậu nói à? Đây là NPC phiên bản siêu cấp của 5 vạn người đấy. Cậu tưởng đùa chắc? Ha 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 ha. Vừa rồi mọi người chắc đã nghe thấy. Giáo quan nói sau khi bước đầu công nhận chúng ta thì bắt đầu cung cấp chỉ dẫn chiến lược cho chúng ta. Nghĩa là muốn kích hoạt những thứ mới trên người giáo quan thì phải nâng cao độ công nhận của giáo quan đối với chúng ta. Nói cách khác là cái độ thiện cảm của NPC. Còn về độ thiện cảm của giáo quan thì sao? Hiện tại đã xác định được một điều, chính là hoàn thành việc dọn dẹp bọn bản địa cho nhiệm vụ chính của người thế giới khác. Lý Oánh, mấy người các cô phụ trách bảo vệ giáo quan thì chú ý kỹ vào. Bắt nhất định phải tuân thủ một nguyên tắc, đừng để độ thiện cảm bị tụt dốc. Đúng lúc Diệp Phàm đang suy nghĩ làm sao để kiếm tiền, Lý Oánh cùng tứ đại hộ pháp đã quay lại bên cạnh hắn. Sắc mặt Diệp Phàm không đổi, nhưng lại cố ý để lộ một chút u sầu thoang thoảng. Giáo quan, thầy có chuyện gì sao? Có lẽ em có thể giúp thầy chia sẻ nỗi lo. Diệp Phàm nhìn mọi người xung quanh có chút do dự. Lý Oánh thấy vậy liền nháy mắt với 3 hộ pháp còn lại. Họ cũng lập tức thực hiện ngay. Dù sao nếu Lý Oánh thực sự kích hoạt được nhiệm vụ ẩn thì đối với bọn họ cũng có lợi. Giáo quan, bây giờ không còn ai nữa, anh nói ra đi. Tôi sẽ giúp anh tham khảo một chút. Thêm một người là thêm một phần sức mạnh mà. Chuyện là thế này, khi tôi đến Giang Thành, thực ra còn nhận được vài nhiệm vụ cá nhân. Khoảnh khắc Lý Oánh nghe thấy nhiệm vụ cá nhân
Trái tim phấn khích đã sắp không kìm nén được nữa, nhưng vẫn cố nhịn sự rung động để kiên nhẫn nghe tiếp. Một trong số đó gọi là sự tiến hóa của món đồ chơi luân hồi điên cuồng. Cô có muốn nghe không? Muốn. Ha ha, cả cắn câu rồi. 鱼儿上钩了， Kế hoạch món đồ chơi luân hồi điên cuồng để món hàng nóng điên cuồng này nuốt chửng. 吞噬石 10 món quy tắc khí bậc 2 sẽ viết lại quy tắc liên quan đến xác suất của nó. Phàm là khi dùng hàng nóng, chắc chắn sẽ hướng về phía đối thủ. Với tư cách giáo quan, tôi có thể trải nghiệm món hàng nóng điên cuồng sau kế hoạch trong kỳ quân huấn này. 狂左轮， Nếu kế hoạch hoàn thành trong kỳ quân huấn này, 狂左轮进化完成，在 khi quân huấn kết thúc, 结束时 sẽ có 20 món hàng nóng điên cuồng 出 xuất hiện trong phần thưởng dành cho sinh viên xuất sắc. 人的奖励之中。 Ồ, vậy giáo quan, 教官， có thể nói cho tôi biết món hàng nóng chưa tiến hóa này trông như thế nào 什么 không? 样的吗？ Món hàng nóng luân hồi chưa tiến hóa sao? Nó có đạn vô hạn. 子弹 Trong vòng 500 mét chắc chắn chúng giữ chán. Nếu quy tắc xác suất kia được sửa đổi, 和规则被改掉， thử xem cảm giác có dám bóp có không nhé. 不敢开枪。 Lý Oánh không ngờ giáo quan lại tùy tiện như vậy, qua ngay một món quy tắc khí bậc 2 cho mình. Cô ấy cẩn thận cầm lấy món hàng nóng, 握住左轮， ngón tay chạm vào cò. Cảm giác giận người này đúng là nhắm vào giữa trán tôi. Xem ra lời giáo quan nói là thật. 主食， Ít nhất thông tin về món đồ chơi này là thật. 这一块是真的。 Xin lỗi giáo quan, tôi không nên nghi ngờ anh. 你的 Trong thế giới quy tắc phải nhớ kỹ một câu, 要记住一句话， luôn tin rằng kỳ tích sẽ xảy ra. 发生。 Tiếng hàng nóng vang dội, cả đội ngũ kinh hoàng thất sắc. Mọi người Ngô Khải Phàm đồng loạt xông tới, nhìn Diệp Phàm dùng đồ chơi như dùng máy liên thanh. Ánh mắt họ đồng loạt đổ dồn vào. 看向了李文志。 Hai nhân vật chính duy nhất ở đây. Sau hơn 300 phát, ngón tay Diệp Phàm mới dừng lại. Không cần kinh ngạc, tôi chỉ thử đồ chơi chút thôi. Lý Oánh, cô thực sự kích hoạt nhiệm vụ ẩn rồi sao? Món hàng nóng bắn vô hạn trên tay giáo quan 我的左轮 là chuyện thế nào? Lý Oánh đối mặt với sự hỏi dồn dập của mọi người, 乃 kiên nhẫn giải đáp từng người một. Cô ấy không hề giấu giếm chút nào, bởi vì độ khó để hoàn thành nhiệm vụ ẩn này quá cao. 高了， Thực hiện quy tắc khí bậc 2, 气 không phải một mình cô ấy có thể kiếm được. Mê mơ. Giáo quan có chuyện gì sao? Báo cáo giáo quan, đội ngũ đã tập hợp xong, mời anh kiểm tra. Tốt, ra rằng làm đấy. 回事？ Báo cáo tình hình đội ngũ đi. Báo cáo giáo quan, đội ngũ của chúng ta này đã lớn mạnh đến 4.321 người. Tôi đã biên chế thành 8 tiểu đoàn, 8个营， mỗi tiểu đoàn 500 người. Sau khi anh kiểm tra xong đội ngũ, dự định của chúng tôi là để lại một tiểu đoàn tăng cường 800 người để bảo vệ anh. 除您以外， 7 tiểu đoàn còn lại đồng loạt xuất kích loại bỏ các ổ nhóm bản địa. 有啊， Anh làm rất tốt. Chiến lược đại khái không có vấn đề gì. Cứ thế mà làm đi. Với biểu hiện hiện tại của anh, 见 danh hiệu sinh viên xuất sắc chắc chắn có phần. 的跑，第 Hạng nhất cũng chưa biết chừng có thể tranh giành. 争一争。 Giáo quan, sinh viên xuất sắc này và thứ hạng quân huấn được xếp như thế nào vậy? Sinh viên xuất sắc này tổng cộng có 300 suất. 仅是300个名额， Trong tay tôi trực tiếp nắm giữ chỉ có 40 suất. 只有40个名额。 Trong đó một suất tôi đã dùng rồi. Điền tên anh lên rồi đó. 上去，早 Báo cáo sớm sẽ có lợi cho anh. 出， Đến lúc bốc thăm xác suất sẽ cao hơn. 概率大。 Giáo quan của nhiên có suất trong tay. Hơn nữa còn đã báo tên mình lên rồi. 把我的名字报了上去。 Đa tạ giáo quan đã bồi dưỡng. Đó đều là kết quả nỗ lực của chính anh thôi. 结果 Về cuộc tranh tài top 10 cuối cùng, 之争， trong tay giáo quan có 3 quyền đề cử 提名权 do chính tôi nắm giữ. 握的。 Diệp Phàm nói đến đây thì dừng lại đột ngột. 戛然而止， Ngô Khải Phàm thì rơi vào trạng thái điên cuồng tưởng tượng. 脑补中。 Giáo quan, thời gian không còn sớm nữa, đi kiểm tra bộ đội thôi. Sau khi kiểm tra bộ đội, Diệp Phàm gọi các lãnh đạo cấp cao của đội ngũ tới, 照过来看， mở một cuộc họp nhỏ. Nội dung cuộc họp không gì khác ngoài thông báo cho mọi người Diệp Phàm có suất sinh viên xuất sắc trong tay, 名额 để mọi người làm việc cho tốt. Nói chẳng ra là vẽ bánh cho cấp dưới, 并 vẽ xong tầng trên đến tầng dưới. Hiện giờ đội ngũ 4.000 người này, ít nhất có 2.000 người nghĩ rằng mình có thể trở thành sinh viên xuất sắc. Các bạn học, bản giáo quan ở đây thực ra còn có một đặc 一 quyền, 个特权， đó là mỗi ngày có thể cưỡng chế 强制将 tiễn biệt cái đầu của một người xuống. 下 Nếu gặp phải kẻ địch nào không đánh lại được 的敌人， thì có thể đến tìm tôi nhé. Trời à, còn có cả đặc quyền kiểu này sao? Không hổ danh là giáo quan duy nhất của kỳ quân huấn này. Rõ thưa giáo quan. Anh em ơi, xử lý hắn. Xử lý. Không ngăn được thì bao vây lại. Không ngăn được thì huy động quân đội. Xử lý. Món đồ chơi luân hồi lại mất hiệu lực. 此失效， Lần này nguyên nhân chưa rõ. Bây giờ đã khác xưa rồi. Lần trước đồ chơi không dùng được, phải tự mình cầm dụng cụ thật lên chiến. 上去干。 Lần này anh em tôi đông lắm, mỗi người một món đồ chơi là đủ rồi.
Cái gì vậy trời? Chu Vũ Sinh nhìn mọi người lao về phía mình, mở pháp lệnh quán thiên đường. Chiết xúc quân huấn. 斗状态中，请脱离后尝试。 Võ sĩ huynh đệ, anh cấp bậc gì vậy? Sao anh dám chứ? Đây mới là uy phong thực sự của bộ trang bị bậc 2. Ây da, lần sau không thể đưa mọi người đi xử lý kẻ mạnh thế này nữa. Nếu không đội ngũ sẽ khó dẫn dắt lắm. Xử lý một kẻ mang bộ trang bị bậc 2, mất tới 6-7 mạng người. Lần này có người gánh, lần sau thì chưa chắc. Chu Vũ Sinh cuối cùng không nghi ngờ gì đã bay màu. Bị trấn đến mức đang sất ngay trong chính bộ giáp của mình. Đúng như Diệp Phàm dự đoán, chiến thắng lần này khiến trên mặt mọi người không có chút niềm vui nào. Xin lỗi các bạn học, lần này là do tôi quyết định sai lầm. Tôi thấy chúng ta nên quay về đại bản doanh, chờ các đội khác khải hoàn trở về đi. Nghe lời Diệp Phàm nói, mọi người trên sân ngẩn người. Quay về, họ quả thực đã sợ rồi. Nhưng họ có muốn quay về không? Tất nhiên là không rồi. Họ đều biết mình đã xuyên không rồi. Đang ở trong một phó bản tân thủ bị mất liên lạc. Thông qua phó bản này, họ sẽ nhận được tấm vé bước vào thế giới siêu phàm. Lần này lùi bước, tương lai còn có thể lùi bước nữa sao? Giáo quan, tôi không về. Tôi muốn chiến đấu. Chiến đấu, chiến đấu. Chiến đấu linh hồn của thiên tai thứ tư. Tuyệt đối không bỏ cuộc. Diệp Phàm lướt qua khuôn mặt của mọi người, đi đến trước thi thể của Chu Vũ Sinh, tháo rời bộ trang bị bậc 2 ra, phân phát cho 5 người dũng mạnh nhất. 5 triệu đó, 5 triệu của tôi ơi. Báo cáo giáo quan, toàn tiểu đoàn tập hợp xong, mời chỉ thị cho các bạn học. Ở đây tôi muốn chúc mừng các bạn đã hoàn thành giai đoạn đầu tiên của kỳ quân huấn này. Nhiệm vụ khi kết thúc quân huấn sẽ nhận được một thành tích tương đối tốt. Thậm chí một bộ phận học sinh đã chắc xuất sinh viên xuất sắc rồi. Báo cáo giáo quan, tôi muốn biết sinh viên xuất sắc là gì. Sinh viên xuất sắc là chọn ra 300 người trong 5 vạn người. Đó chính là sinh viên xuất sắc, là thân phận đặc biệt đầu tiên mà các bạn có thể tiếp cận ở khoảng cách gần nhất. Ái cha, lại bắt đầu lừa lọc mọi người rồi đấy. 300 sinh viên xuất sắc cái nỗi gì? Thân phận đặc biệt gì chứ? Thân phận đặc biệt đâu có dễ đạt được thế. Bây giờ công bố nhiệm vụ giai đoạn tiếp theo là loại bỏ dị giáo đồ. Cùng với sự hợp tác chặt chẽ giữa bản giáo quan và các bạn, đã đánh cho lũ bản địa phải tháo chạy tán loạn. Lũ bản địa điên cuồng đó lại nảy sinh ý đồ xấu. Chúng cấu kết với một nhóm dị giáo đồ. Vào lúc 8 giờ sáng mai, sẽ có giáo quan giả mạo lẻn vào Giang Thành, truy đuổi những vị khách từ phương xa đến là chúng ta. Nay tôi phát động nhiệm vụ ẩn là loại bỏ dị giáo đồ, xử lý một tên dị giáo đồ, thưởng cơ hội tự chọn quy tắc khí bậc 2 của trường. Một lần xử lý được 5 tên dị giáo đồ, có thể chọn quy tắc khí bậc 3. Xử lý 10 tên dị giáo đồ có thể chọn quy tắc khí bậc 4. Loại bỏ dị giáo đồ. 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 Điên rồi, điên thật rồi, hoàn toàn điên rồi. Cái tên điên này dám gán cho chúng ta cái nhãn cấu kết với dị giáo đồ, thậm chí trực tiếp quy kết giáo quan thật thành dị giáo đồ. Những người bản địa của thế giới quy tắc này vừa mới lẻn được vào đội ngũ của Diệp Phàm. Cho đến khi Diệp Phàm công bố xong nhiệm vụ, họ mới hoàn toàn hiểu rõ quy tắc quân huấn lần này không hề thay đổi, vẫn là cách chơi giáo quan truy đuổi học sinh như cũ. Nhưng lại có một tên dị giáo đồ trà trộn vào trước. Hắn lợi dụng tâm lý của những vị khách phương xa, kích động sự tranh chấp giữa họ và người bản địa. Bây giờ thậm chí còn biến giáo quan thật thành dị giáo đồ luôn rồi. Xuất phát, theo tôi đi thực hiện nhiệm vụ giai đoạn tiếp theo. Giáo quan, bạn Lý Oánh, có chuyện gì sao? Thưa thầy, tôi đến để hoàn thành nhiệm vụ tiền hỏa món đồ chơi luân hồi điên cùng đó. Hệ thống thu hồi. Hệ thống báo nhận 20 vạn đồng tiền quy tắc. Đối với những người đến nộp nhiệm vụ cho Diệp Phàm, chỉ có cách khiến những thứ họ nộp lên biến mất theo một cách gây chấn động thì mới khiến người ta tin phục. Hệ thống thu hồi rõ ràng là một trong số đó. Mê mơn, bạn học Minh, em cũng muốn nộp nhiệm vụ à? Giáo quan, những ngày qua anh dẫn dắt chúng tôi vất vả rồi. Món này là tặng cho anh ạ. Tiểu Lý à, tôi gọi em như vậy chắc không vấn đề gì chứ? Thưa giáo quan, không vấn đề gì ạ. Anh cứ gọi tôi là Tiểu Lý được rồi. Là thế này Tiểu Lý, xuất sinh viên xuất sắc này em lấy chắc rồi nhé. Bên em lại vừa nộp nhiệm vụ nữa.
Lát nữa tôi sẽ đưa danh sách vật phẩm trong kho báu bốc thăm của sinh viên xuất sắc cho em xem một lượt. Em có thể chỉ định mình sẽ bốc trúng món nào. 到时候抽到哪个？ Quả nhiên, nhiệm vụ tiến hóa đồ chơi hoàn thành cũng chỉ có 10 món. 300 sinh viên xuất sắc thì chia thế nào được? Trong này chắc chắn có mánh khóe phân chia. Chỉ là không ngờ hóa ra lại là bốc thăm. Nếu là bốc thăm, bây giờ cũng chưa cần quá vội vàng chốt món đồ chơi đó. Lỡ như còn có thứ gì đáng sợ hơn thì sao? Đa tạ giáo quan. Tiếp theo là thời gian báo cáo công việc kéo dài suốt 2 tiếng đồng hồ. Số dư trên tài khoản của Diệp Phàm đã tăng thêm 2,4 triệu. Trong thẻ lưu trữ cũng đầy ắp đủ loại quy tắc khí kỳ quái. Nhân lúc rảnh rỗi giữa các đợt báo cáo, Diệp Phàm mở hệ thống xem thân phận mới làm mới hôm nay. Thân phận, dị giáo đồ, quyền hạn, phóng thích. Bạn có thể tự đưa mình phóng thích đến vùng hoang dã hẻo lánh không một bóng người. Giá thân phận 3 triệu. Tốn tiền để làm dị giáo đồ sao? Cái này giống như bốc thăm trúng thưởng vậy. Không phải nên là dị giáo đồ lấy tiền ra dụ dỗ tôi. Để tôi đi làm dị giáo đồ mới đúng chứ. Quan trọng hơn là quyền hạn của cái này là tự đày ải chính mình. Đúng là đồ ngáo thật. Nhưng Diệp Phàm nghĩ lại một chút, trong một số trường hợp cực đoan cũng không hẳn là không thể dùng làm một quân bài cứu mạng. 3 triệu à? 3 triệu mua thân phận dị giáo đồ, tải thành công. 异教徒身份加载成功，账 Số dư tài khoản 2,3 triệu. 30万。 Quyền hạn phóng thích dị giáo đồ. 异教徒，冷 Thời gian hồi chiêu 1 tháng. Tôi nghĩ bạn có thể lờ nó đi luôn cũng được. Phóng thích đến vùng hoang dã thì không mất 1 năm nửa năm là không về được đâu. Diệp Phàm không xem xét kỹ nữa, lại có học sinh đến báo cáo công việc rồi. Số dư 7,8 triệu. Diệp Phàm nhìn số dư của hệ thống, chắc hẳn đội ngũ đã về gần hết rồi. Báo cáo giáo quan, 8 tiểu đoàn đã tập hợp xong, tổng cộng hơn 13.000 người. 13.000 người, không phải người càng lúc càng đông lên, mà là tăng lên gấp 3 lần ban đầu sao? Chắc là có không ít người bản địa trà trộn vào đây rồi nhỉ? Giáo quan ghi nhớ. Hơn nữa gần đây trong đội ngũ của thực có trà trộn, khá nhiều phần tử nguy hiểm. Chúng tung tin đồn thất thiệt khắp nơi, nói giáo quan anh là một tên dị giáo đồ, còn nói có đầu có đuôi nữa, tạo nên một quy mô truyền bá không hề nhỏ. Ngô Khải Phàm không phải đang nói bừa, đây đều là sự thật cả. Nói xong anh ta cẩn thận quan sát vị giáo quan này, muốn xem phản ứng của đối phương thế nào. Không phải anh ta không tin giáo quan, mà là những lời đối phương nói nghe không giống như là giả. Trùng hợp thật, anh có phải dị giáo đồ không? Tất nhiên là không rồi, thế chẳng phải trùng hợp sao? Tôi cũng không phải. Khải Phàm à, anh không phải dị giáo đồ. Tôi cũng không phải. Vậy thì ai là vị giáo quan sắp xuất hiện kia chứ? Là lũ bản địa tung tin đồn đó thôi. Đúng vậy, chúng chỉ có thể là như thế. Khải Phàm đừng nghĩ nhiều quá. Giáo quan mãi mãi là giáo quan, chẳng lẽ còn lừa anh sao? Giáo quan nói đúng, bọn chúng mới là dị giáo đồ, cũng chỉ có thể là bọn chúng thôi. Ngô Khải Phàm nói xong, vẻ mặt lạnh lùng rời đi, chuẩn bị tiến hành một cuộc đại thanh trừng. Lúc trước anh nói tôi là dị giáo đồ, tôi chắc chắn sẽ không thèm để tâm. Nhưng giờ tôi thực sự là dị giáo đồ rồi đây. Hi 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 hi. Giáo quan có đó không? Tôi muốn tìm anh báo cáo công việc một chút.进来。 Chỉ cần bản thân dám có chút động tĩnh lạ nào, chắc chắn sẽ bị đầu lìa khỏi thân ngay. Làm sao anh phát hiện ra tôi? Không đúng chứ? Vừa rồi bao nhiêu người báo cáo công việc đều không vấn đề gì mà. Không phải anh nên lo cho cái mạng nhỏ của mình sao? Cô không nghĩ rằng ai cũng có tư cách để báo cáo công việc cho tôi đấy chứ. Các tiểu đoàn trưởng và cán bộ nòng cốt do họ đề cử, không thiếu một ai đã đến báo cáo rồi. Cô báo cáo cái loại công việc gì chứ? Có tư cách báo cáo không? Vậy anh có tha cho cái mạng nhỏ của tôi không? Tất nhiên rồi. Nhưng mà tiền mua mạng cô phải để lại chứ nhỉ? Hứa Hàm nghiến răng, lấy ra vài món quy tắc khí. Đối với số tiền mua mạng mà Hứa Hàm đưa ra, Diệp Phàm không dám trực tiếp cầm lấy ngay. Lỡ như bị quy tắc âm gian nào đó chơi xỏ thì sao? Cứ trực tiếp để hệ thống thu hồi thôi. Cho cô một cơ hội cuối cùng đấy. Giá trị của những kẻ bản địa hàng đầu như các người tổng cộng đều từ 5 triệu trở lên. 2 triệu lẻ này của cô có chút coi thường người khác quá đấy. Hứa Hàm nhìn Diệp Phàm thấy không giống như đang nói dối, nghiến răng lấy thêm vài món quy tắc khí nữa. Thực sự không còn nhiều thế này đâu. Đúng là đầu óc tôi có vấn đề rồi. Vào đây lại đi nghe lời xúi giục của kẻ khác, ra tay lén, đột nhập, cướp của, tiễn đi không thành, cấu kết dị giáo đồ làm loạn quân huấn. Tất cả tội danh phạt 20 triệu không nhiều chứ hả? Hi hi hi. Tôi thấy hơi nhiều đó. Vậy tôi có thể đi được chưa? Đi, đi đâu mà đi? Chuyện cô ra tay lén tôi thì giải quyết xong rồi. Nhưng với tư cách là dị giáo đồ, mưu đồ hãm hại giáo quan,
Lật đổ kỳ quân huấn của 9 trường lần này 军训的事情， thì vẫn chưa xong đâu nhé. Nếu anh còn ép tôi nữa, tôi sẽ trực tiếp rút khỏi quân huấn. Rút khỏi quân huấn rốt cuộc có xảy ra chuyện gì không? Cả tôi và anh đều hiểu rõ mà. Ây, bạn học Hứa Hàm, cô nói gì vậy chứ? Tôi là giáo quan, làm sao có thể ép học sinh rút khỏi quân huấn được? Tôi biết cô là do bị dị giáo đồ mê hoặc thôi. Giáo quan đang cho cô một cơ hội lấy công chuộc tội đây. Chỉ cần cô dẫn tôi đi vạch mặt lũ dị giáo đồ trong doanh trại, mọi nợ nần xóa bỏ hết, thấy sao? Được thôi, nhưng anh phải đảm bảo với tôi là không để lại một ai sống sót. Hoặc là không làm, hoặc là làm cho tuyệt đường luôn. Hứa Hàm trong lúc này chắc chắn sẽ chọn chính mình, bao gồm cả việc ra tay lén Diệp Phàm ngay từ đầu. Cô ta cũng là vì bản thân mình thôi, chỉ là cô ta đã thất bại nên mới đổ lỗi cho sự mê hoặc của bạn học thôi. Tốt lắm, cô thắng rồi, đi thôi. Mẫn Oánh, đây là bạn học Hứa Hàm. Cô ấy đã tố giác với tôi vài tên dị giáo đồ đang trà trộn trong hàng ngũ học sinh. Cô hãy dẫn người đi bắt bọn chúng lại. Lũ dị giáo đồ này thực lực rất mạnh, nhớ mang theo nhiều người một chút. Rõ thưa giáo quan, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Thân phận mới của ngày hôm nay đã được cập nhật. Còn 8 tiếng nữa là đến lúc lượng lớn giáo quan đổ bộ xuống Giang Thành. Thân phận, Phó Hiệu trưởng Đại học Hắc Long. Quyền hạn, cơ thể không đăng xuất. Trong khuôn viên Đại học Hắc Long, bạn có quyền miễn trừ tuyệt đối. Trường còn thì bạn không đăng xuất. Giá thân phận, 300 triệu đồng tiền quy tắc. Không gian thao tác của các quyền hạn này cực kỳ lớn. Bất cứ cái nào cũng có thể biến tấu đủ kiểu chơi. Điểm yếu duy nhất của đồ tốt chính là đắt quá thôi. Giáo quan, lũ dị giáo đồ mà bạn học Hứa tố giác đã bị tóm gọn toàn bộ. Đây là những thứ thu giữ được, mời giáo quan xem qua. 1 món cho cô, 2 món còn lại thì thưởng cho cấp dưới đi. Đa tạ giáo quan. Quả nhiên đi theo giáo quan là có tương lai mà. Trên người tôi bây giờ đã có 3 món quy tắc khí bậc 2 rồi. Ai mà ngờ được, đây lại là một vị khách phương xa đang tham gia quân huấn chứ. Đúng rồi, Hứa Hàm đâu? Xin lỗi giáo quan, tôi đi đuổi theo ngay đây ạ. Không cần đâu, Hứa Hàm không vấn đề gì. Tôi chỉ tiện miệng nhắc đến thôi, xuống nghỉ ngơi cho tốt đi. Ngày mai sẽ có một trận chiến ác liệt đấy. Rõ thưa giáo quan. Chào các bạn học, tôi tên là Phạm Hân, giáo quan duy nhất của kỳ quân huấn này. Chỉ mới 1 ngày trước thôi, vì chúng ta đã đồng tâm hiệp lực, hoàn thành rất tốt nhiệm vụ giai đoạn đầu. Lũ bản địa bị chúng ta đánh cho tháo chạy tán loạn, lại dám cấu kết với dị giáo đồ, muốn mượn tay chúng để loại bỏ chúng ta. Đại ca, lát nữa trận chiến nổ ra thì chúng ta đánh ai? Là đánh đội ngũ giáo quan sắp xuất hiện kia, hay là đánh đội ngũ dị giáo đồ mà chúng ta đang ở trong này? Nhớ kỹ đây, lát nữa lũ giáo quan giả mạo xuất hiện, đó mới là đội ngũ dị giáo đồ. Chúng ta cứ đánh bọn chúng thôi. Đánh lũ dị giáo đồ đó. Lưu Trần 2 ngày nay cũng bị cục diện này làm cho mụ mẫm cả người. Nhưng anh ta nhận thấy học sinh quân huấn học sức lại, xử lý giáo quan dường như hoàn toàn không có vấn đề gì. Dù sao xử lý giáo quan mới có được cơ duyên cực lớn trời cho. 10 phút sau, hành tung của lũ dị giáo đồ sẽ hiển thị trên bản đồ hành động của giáo quan. Mọi người hãy cùng bản giáo quan đi loại bỏ dị giáo đồ. Loại bỏ dị giáo đồ. Loại bỏ dị giáo đồ. Cái quái gì đang xảy ra vậy? Hỏi Trần. Tôi tên là Tạ Mỗ, sinh viên năm 4 Đại học Kinh Thành. Tôi rất may mắn được chọn làm giáo quan của kỳ quân huấn lần này. Hôm nay sắp xuất phát đi truy đuổi các đàn em rồi. Hào hứng quá. Sao cái đầu của mình lại bay lên thế này? Không đúng, là thân thể mình gục xuống rồi. Mình bị đầu lìa khỏi thân rồi sao? Thật là nhanh trí quá đi. Dám trực tiếp ngẫu nhiên truyền tống một tên giáo quan ngay trước mặt mình luôn. Nếu không phải mình rút dụng cụ đủ nhanh thì đã xảy ra chuyện thật rồi. Lũ dị giáo đồ chỉ là hạng tôm tép mà thôi. Bản giáo quan có thể tiện tay xử lý hết. Các bạn học đừng sợ hãi, hãy chú ý hành tung của lũ dị giáo đồ. Lên! Tiểu Hoa uy phong lẫm liệt. Tiểu Hoa uy phong lẫm liệt. Giáo quan Diệp Phàm, chào anh. Anh sắp tiến vào địa điểm quân huấn Giang Thành. Đang kiểm tra vị trí. Anh đã đến Giang Thành. Ngẫu nhiên phân phối tên ẩn danh mèo đen. Sau này anh sẽ dùng tên này để đăng nhập vào bảng xếp hạng giáo quan. Bảng xếp hạng giáo quan đã tải thành công. Nhấn để xem nhiệm vụ cưỡng chế do Liên minh các trường đại học công bố. Phải loại bỏ ít nhất 10 tân sinh quân huấn. Nhiệm vụ bắt buộc chưa hoàn thành sẽ bị xử lý tại chỗ. Muôn mèo đen số lượt loại bỏ 3622, bạch hổ số lượt loại bỏ 2. Các vị học trưởng học tỷ, tôi mở rồi đây, he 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 he. Chào giáo quan. Yên tâm đi, với tư cách là giáo quan, ta sẽ không tham gia vào việc bình chọn phần thưởng của các trò đâu. Ta chỉ hỗ trợ hỏa lực cho các trò thôi, để giảm bớt thương vong.
Nếu tên dị giáo đồ cuối cùng bị ta xử lý, 斩杀 thì chiến công này vẫn tính cho các trò. 在你们当中贡 Tính lên người có độ cống hiến lớn nhất. 人身上， Đa tạ giáo quan. Vậy thật, lại có kẻ đến tranh chiến công 10 trận à? Thế này thì ai mà tranh lại nổi chứ? Ngay khoảnh khắc Diệp Phàm dứt lời, 800 đao phù thú mai phục trong các tòa nhà hoang hai bên, chỉ còn lại 10 người làm mồi nhử. Lúc này một giáo quan nghênh ngang đi tới. 大摇大摆地走了过来。 Thú vị, thật là thú vị. 有意思。 Tân sinh năm nay ngông cuồng vậy sao? Chỉ có 10 người mà dám đối mặt với bổn giáo quan. 10 cái đầu này đủ để ta dẫn đầu rồi. 我出其领先。 Đây đúng là một miếng mồi ngon. Hey hey anh em, xử hắn. 兄弟们，看他！ Xử. Xẹt. Vãi trưởng. Con đống kẹo đồng này là sao nữa? Sao lại vượt mức thế này? Tên giáo quan này có vẻ không mạnh lắm nhỉ? So với mấy tên bản địa mặc đồ bộ thì yếu hơn nhiều. Cùng với viên kẹo đồng cuối cùng bắn ra, trận chiến kết thúc. Không có nghi ngờ gì nữa, chiến công này cuối cùng đã rơi vào tay Diệp Phàm. Ai mà nhanh bằng đồ chơi của anh chứ? Sau khi Diệp Phàm giành được chiến công, lập tức rời đi đến địa điểm tiếp theo. Cứ như vậy, bất cứ chiến trường nào anh đến kịp lúc đều bị anh thu hết vào túi. Chiến công thứ 9 đã vào tay. Hiện tại tính từ lúc giáo quan xuất hiện đã trôi qua 已经过去3 3 giáo viên đang ở trên sân lúc này. Cục diện đã hoàn toàn hỗn loạn. Cái nhóm tạp nham được chiêu dụ bởi danh phận giáo quan duy nhất này, trước lợi ích đã sớm tan đàn xẻ nghé. Ai nấy tự chiến đấu. Tiếp theo cứ hành động đơn độc thôi. Mấy cái đội ngũ này, rốt cuộc bên nào là bên nào ta chả phân biệt nổi nữa. 清了呀， Lỡ như người bị hội đồng là ta thì hỏng bét. 就糟了。 Huynh đệ, đừng ra tay. 动手， Tôi cũng là giáo quan đây. Lý Bá Luân nhìn thấy chứng nhận giáo quan của Diệp Phàm, cảnh giác trong lòng vẫn không hề buông lỏng, vẫn nắm chặt lấy chuôi dụng cụ đặc biệt. Dù sao giữa các giáo quan cũng có thể xử lý lẫn nhau mà. Hơn nữa còn có lợi để thu về. Huynh đệ, chuyện là thế này, tôi phát hiện một nhóm tân sinh đang tụ tập lại. Số lượng chắc phải tầm 100 tên. Một mình tôi ăn không hết. Muốn hợp tác với huynh đệ để nuốt trôi miếng mồi ngon này. 块肥肉， Nếu huynh đệ không có hứng thú, 想法。 vậy tôi đi tìm người khác. 他人 Huynh đệ dừng bước đã. Tôi là Lý Bá Luân của Đại học Kinh Thành. Không biết lời huynh đệ nói có thật không? 是否属实？ Ha, tôi lừa huynh làm gì chứ? 医生干嘛？ Nhưng chỉ dựa vào 2 người chúng ta liệu có ăn nổi 100 người kia không? 来人吗？ Ăn tốt, nếu Lý huynh đã tự tin như vậy, 如此自信， vậy thì hợp tác vui vẻ. Chúng ta qua đó ngay thôi. Nếu không để kẻ khác nâng tay trên thì không hay đâu. Diệp Phàm vừa nói vừa đi, Lý Bá Luân lập tức đi theo, nhưng vẫn giữ thái độ cảnh giác. Rất nhanh 2 người đã xuất hiện trên một tòa nhà hoang. Lý huynh nhìn phía trước xem, tôi đâu có lừa huynh. 你吧。 Lý Bá Luân nhìn theo hướng ngón tay Diệp Phàm chỉ. Quả nhiên nhìn thấy một đám tân sinh đông nghịt. Anh ta lập tức mừng rỡ vô cùng. Sự cảnh giác đối với Diệp Phàm cũng hoàn toàn tiêu tan. Trời đất, nhiều tân sinh thế này thì phát tài rồi. Là người ấy mà, đừng có chừa độ ông nghè đã đe hàng tổng. Sao có thể để lộ tấm lưng của mình cho người lạ chứ? 蛇人呐， Diệp Phàm nhìn cái xác đổ xuống rồi tiến lên lục lọi. Đám giáo quan này toàn lũ, 全他喵是成 nghèo rất mồng tơi. Diệp Phàm lầm bầm chửi rủa, thu lấy thanh trường đao bậc một duy nhất của đối phương, rồi xuống lầu rời đi. Sau khi nếm được vị ngọt, đối tác thiên thần của kỳ quân huấn lần này, Diệp Phàm chính thức lên sàn. Ôi dào, mấy tên giáo quan này nói cho cùng vẫn chỉ là sinh 还是大学生。 viên mà thôi. Đây là cảm giác khi Diệp Phàm lừa được chiến công thứ 11. Hiện giờ anh đã nắm trong tay 20 chiến công giáo quan rồi. Mọi thứ đều được làm theo cách cũ. Lúc Diệp Phàm đang lấy chiến công thứ 21 thì xảy ra sự cố ngoài ý muốn. À, anh tin tôi mà sao lại nhổ nước bọt thế hả? Cái logic kiểu gì vậy trời? Đây đã là quy tắc khí thứ 3 của đối phương rồi. Hơn nữa toàn là hàng xịn. Lần này trên người mình không có quy tắc khí mạnh nào, không đánh lại nổi tên giáo quan này. Phương Vũ săn lùng sinh viên đại học, tấn công giáo quan, xử lý người không thành, phạt 3 triệu đồng. Một tờ biên lai phạt hiện ra giữa không trung trước mặt Phương Vũ. Anh ta nhìn tờ biên lai, đôi mắt lập tức bốc hỏa. Nếu mày dám tiến thêm bước nữa, tao đảm bảo đầu mày sẽ lìa khỏi cổ đấy. 3 triệu cày cuốc vài năm là trả được. 年就能还上， Nhưng nếu hôm nay liều mạng mà thua thì sao? 输了怎么办？ Mình không cược nổi. Người cha đang nằm liệt giường càng không thể cược. 赌不起。 Sau 30 giây giằng co, Phương Vũ nhìn sâu vào Diệp Phàm một lần nữa, rồi từ sân thượng nhảy thẳng xuống. Ôi, suýt chút nữa thì lãng phí một lần vấn chạm rồi. Tuy chưa xử lý được tên giáo quan kia, nhưng lại giải ngân được khoản vay 3 triệu, thơm bơ quá đi. 美滋滋。 Chào bạn học nhé, tôi cũng là giáo quan lần này đây. Tôi phát hiện, cút.
Dạ vâng ạ. Khoan đã, ngươi là tên dị giáo đồ đó. Diệp Phàm nghe thấy thế, bước chân càng lúc càng nhanh hơn, trực tiếp vắt chân lên cổ mà chạy. 5 phút sau, Diệp Phàm thở không ra hơi quay đầu lại nhìn. Cô đừng có qua đây. Đại tỷ à, thuận mua vừa bán, không được thì thôi chứ. Chúng ta chẳng qua chỉ là không đạt được thỏa thuận hợp tác thôi mà. Cô cứ đuổi theo tôi mãi làm gì vậy? Anh chạy cái gì? Cô đuổi thì tôi không chạy sao được. Anh không chạy thì sao tôi phải đuổi? Cái mụ điên này đúng là chẳng lý lẽ gì cả. Vấn chảm. Vấn chảm thất bại. Đối tượng mục tiêu không thể bị vấn chảm. Vãi trưởng. Lúc đầu là kẹo đồng vô dụng, bây giờ lại thêm cái vấn chảm vô hiệu. Mẹ ơi, mụ này chắc chắn là một siêu phàm giả rồi. Thế mà không đổi kịp một người bình thường như ta sao? Hệ thống, kiểm tra danh phận có thể mua hôm nay. Danh phận, con bạc, quyền hạn. Cực mạng, hô to ta muốn cực mạng với ngươi. Có thể kéo một người vào nghịch mệnh đổ lầu chơi một trận. Trò chơi cực mạng, danh phận, khẩu nghiệp. Luôn có kẻ muốn mượn cái mất để nghịch thiên cải mệnh, mà không biết rằng 10 lần cược thì 9 lần thua. Giá danh phận, 8 triệu đồng tiền quy tắc. Sếp Lan trả lời tôi một câu hỏi. Có phải sếp định giá cái danh phận này linh tinh không vậy? Để mức bảo hiểm không quá 8,1 triệu. Sếp có thể đưa ra danh phận 8 triệu này sao? Mua thì mua, không mua thì thôi. Mua cho lão tử. Tải danh phận con bạc thành công. Số dư tài khoản 100.000 đồng tiền quy tắc. Lúc này anh Cách Cách đã đuổi tới nơi. Nhìn Diệp Phàm đột nhiên dừng lại. Sao không chạy nữa đi? Không phải là chạy giỏi lắm sao? Chạy không nổi nữa. Không phải cô thích chơi sao? Tôi chơi với cô trò này còn vui hơn. Ta muốn cực mạng với ngươi. Chào mừng hai vị đến với nghịch mệnh đổ lầu. Thưa ngài con bạc, đây là sảnh sơ cấp. Luật chơi không phải do ngài quyết định, mà do sòng bạc sắp xếp ngẫu nhiên. Sảnh sơ cấp cũng tốt, không phải sơ cấp. Giác ngộ ảo thuật tay trái mở ra thế nào đây? Sau khi Diệp Phàm gật đầu xác nhận, một bộ bài tây xuất hiện trong tay anh. Anh tung bài lên bàn một cách ngẫu nhiên. Mời hai vị chọn 3 lá bất kỳ. Quy tắc trò chơi lần này là xỉ tố. Thứ tự lớn nhỏ lần lượt là giám cô, thùng phá sảnh, thùng sảnh, đôi, lá đơn. Lưu ý trong các lá đơn có bộ đặc biệt 2 dấu trừ 3 dấu trừ 5. Có thể ăn được giám cô. Mời hai vị bắt đầu rút bài. Để đảm bảo công bằng, mỗi người rút một lá, rút bài luân phiên. Mời ngài con bạc đi trước. Vật phẩm, bài tây nghịch mệnh, quy tắc khí bậc 2. Người lật bài trước chắc chắn là bộ 2 dấu trừ 3 dấu trừ 5. Người lật bài sau chắc chắn là bộ sám cô. Có thể sửa đổi, vừa vào trận đã người bài hợp nhất rồi sao? Tốt lắm, thì ra thắng thua đều đã được định sẵn rồi. Như vậy thì ai lật bài trước là điều cực kỳ quan trọng. Dĩ nhiên đối với tôi thì nó cũng chẳng quan trọng lắm. Nắm giữ thế trận mà, bộ bài trong tay mình chắc chắn không phải thứ mình muốn. Thưa ngài con bạc, vì ngài là người rút bài trước, nên mời quý cô đây lật bài trước nhé. Sòng bạc các người cứ thế đối xử với ngài con bạc sao? Chơi xỏ tôi à? Nghịch mệnh đổ lầu các người chuyên đi lừa con bạc à? Cô nàng chia bài bị Diệp Phàm nhìn chằm chằm đến nổi da gà. Trong phút chốc cô ta có cảm giác vị khách lần đầu đến chơi này hình như đã phát hiện ra điều gì đó, nhưng thấy Diệp Phàm không lên tiếng phản bác, cô ta tiếp tục thực hiện quy định của sòng bạc. Mời quý cô lật bài. Anh Cách Cách không hề do dự, trực tiếp lật lá bài đầu tiên của mình lên, lá 2 cơ. Lá bài này vừa lật, sắc mặt cô ta lập tức trắng bệch. Dù chỉ mới là lá đầu tiên, nhưng rõ ràng là một khởi đầu không mấy suôn sẻ. Cô ta đã rút trúng lá bài nhỏ nhất. Mời ngài con bạc. Thì ra lật bài cũng là lật từng lá một à. Cái sòng bạc này đúng là biết cách thao túng tâm lý thật. Nếu các người đã thích chơi, vậy thì chúng ta cùng chơi cho tới bến nào. Hãy cùng chứng kiến một màn ảo thuật vĩ đại. Anh Cách Cách ngay sau đó lật lá thứ 2, là 5 cơ. Diệp Phàm không chút chậm trễ lật lá ác đích của mình. Áp lực một lần nữa dồn lên anh Cách Cách. Lúc này mặt cô ta xám xịt như tro tàn. Theo tình hình hiện tại, muốn thắng thì buộc phải lật được lá 3 đồng thời. Bên phía Diệp Phàm phải lật thêm một lá át nữa. Chuyện này làm sao có thể xảy ra được? Xác suất quá nhỏ bé. Mời quý cô lật bài. Nếu không có thể sẽ xảy ra vài chuyện không hay đâu.
Anh cách nhìn cô nàng chia bài với ánh mắt hằn học, rồi từ từ lật lên lá bài cuối cùng trước mặt mình. 3 nhét, bộ bài của cô ta là 2 dấu trừ 3 dấu trừ 5, nghĩa là cô ta vẫn còn cơ hội để thắng. Ngài con bạc, cơ hội thắng của ngài vẫn rất lớn đó. Ái cha, lời này cô có tin không? Chắc chắn là không rồi, nhưng tôi lại tin đấy, ha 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 ha. Ngại quá mọi người ơi, tôi thắng rồi nhé. Đã nhường rồi. Ngươi trời gian lận, rõ ràng là 3 nhét đang ở chỗ ta, tại sao chỗ ngươi cũng có lá 3 nhét? Đúng nhỉ, tôi là 3 nhét, tại sao cô cũng có một lá vậy? Cô nàng chia bài xinh đẹp ơi, cô có thể giải thích cho tôi chút không? Ngài con bạc vui lòng đợi chút, để tôi kiểm tra lại 2 lá bài này. Đang thẩm định thành công, 定成功。 không hề có hành sáu gian lận. Không phải chứ, một bộ bài mà xuất hiện 2 lá 3 nhét. Thế này mà bảo không gian lận, thì thế nào mới gọi là gian lận đây? Đây là ngày thứ 2 tôi làm nghề chia bài, trận đấu thứ 2 mà tôi điều hành đấy. Bây giờ phải làm sao đây? Số 36. Đột nhiên trong tai nghe của cô ta vang lên tiếng nói. Số 36 chính là mã số của cô nàng chia bài này. Anh cách nhìn cô nàng chia bài liên tục kiểm tra 2 lá bài, cảm thấy hơi căng thẳng, nhưng phần lớn là cảm thấy nhẹ nhõm. Cô ta nghĩ rằng Diệp Phàm đã gian lận, ván này cô ta chắc chắn thắng, còn Diệp Phàm thì lộ rõ vẻ em dè. Để hai vị phải đợi lâu rồi. Hai vị vừa sử dụng bộ bài Tây nghịch mệnh, phiên bản mới ra mắt của sòng bạc chúng tôi có rất nhiều điểm khác biệt so với phiên bản cũ. Việc xuất hiện 2 lá 3 nhét là hoàn toàn bình thường, cho nên ván này ngài con bạc thắng. Cô nói bậy, kết quả này ta không chấp nhận. Rõ ràng là do sòng bạc các người bất tài, mà lại bắt ta phải gánh chịu kết quả này sao? Ta phải đảm bảo hắn đã ra đi mới được. Ha ha, ngài con bạc cứ đùa. Ta muốn cược mạng với người nghĩa là cược cái mạng của ngài. Cái mạng của ngài không liên quan gì đến mạng của đối phương cả. Vì thế sự sống hay mất của người ta cũng chẳng liên quan gì tới ngài. Cái hệ thống khốn khiếp này, lần sau sếp có thể ghi chú rõ ràng cho tôi được không? Nếu ta đã cược mạng rồi, thì chẳng có lý do gì đối phương lại không đặt gì lên bàn cược cả. Dĩ nhiên là không phải rồi. Thưa ngài đã cược bằng mạng sống của mình. Đối phương đương nhiên cũng cược bằng mạng sống, nhưng cái mạng này không phải cược cho ngài, mà là cược cho chúng tôi đấy. Hóa ra tất cả bọn tôi đều cược mạng cho các người à? Còn bản thân thì chẳng được gì sao? Ngài đừng nóng vội, hãy xem phần thưởng cho ván cược này của ngài đi. Ngài sẽ biết mình nhận được gì từ sòng bạc thôi. Chúc mừng ngài đã thắng ván cược ẩn danh. Ở sảnh sơ cấp, ngài nhận được 100.000 đồng tiền quy tắc và 1 đồng tiền hồi sinh. Ngài có thể dùng nó trước khi một ván cược bắt đầu, để thế chấp 1 đồng tiền hồi sinh cho sòng bạc ẩn danh, nhằm thay thế cho một mạng sống của chính mình. 100.000 đồng cộng thêm một suất miễn trừ ván cược. Chơi một ván mà nhận được phần thưởng thế này cũng khá khẩm đấy chứ. Huống hồ mình còn thoát được một cuộc truy đuổi. Tại sao ngoài đồng tiền hồi sinh ra còn có thêm một khoản tiền nữa? Sòng bạc nghịch mệnh mỗi một ván game đều sẽ được phát sóng trực tiếp ra bên ngoài. 100.000 đồng tiền quy tắc ngài nhận được có thể coi là tiền hoa hồng từ buổi phát sóng. Vậy bây giờ tôi có thể rời đi chưa? Thưa ngài con bạc, quản lý đại nhân của chúng tôi muốn gặp ngài một chút. Không biết ngài có thể bớt chút thời gian không? Mê mâng, dẫn đường đi. Chẳng còn cách nào khác. Cái sòng bạc này chơi xong chẳng thấy nút thoát đâu cả. Giờ thì mình đang ở thế yếu, chỉ đành phải đi thôi. Ngài con bạc, mời đi lối này. Chào ngài con bạc. Tôi là Vương Hàm Nguyệt, quản lý của sảnh số 7. Chào chị, tôi là cảnh viên Diệp Phàm gây ra. Tiểu Hàn, cậu lui ra trước đi. Vâng ạ, chị Nguyệt. Cậu em cảnh viên ơi. Chào em, để chị nói cho em nghe một bí mật này nhé. Chị đây còn có một người anh trai nữa. Anh ấy tên là Vương Nguyệt Thịnh, cục trưởng cục cảnh sát đấy nhé. Lỡ xa chân vào nhà quyền quý rồi. Chị ơi, em biết lỗi rồi. Con đứng ngây ra đó làm gì? Lại đây ngồi đi chứ. Em nào dám qua đó ạ? Cứ ngỡ chỉ là người phụ trách một khu vực thôi, ai dè lại va phải hàng khủng. Thôi thì chuồn lẹ cho lành. Hi, em đang có việc gấp. Hay là để khi khác chúng mình trò chuyện tiếp nhé. Sao hả? Sợ chị đây trâu già khoái gặm cỏ non à? Dĩ nhiên là không rồi. Tầm như chị Nguyệt thì thiếu gì người theo. Sao có thể để mắt tới hạng tôm tép như em chứ? Diệp Phàm thấy Vương Hàm Nguyệt không có ý định để mình đi, đành phải lại gần ngồi xuống xem cô ta muốn giở trò gì. Nếu chị thật sự ưng em rồi thì em có đồng ý không? Em trai nhỏ ơi. Không trêu em nữa đâu em trai. Chị gọi em đến đây ban đầu là muốn hỏi xem em có muốn về làm việc cho chị không. Nhưng giờ xem ra em đã có chỗ tốt hơn để đi rồi. Vậy nên chuyện này không cần nhắc lại nữa.
Diệp Phàm nghe xong, anh hiểu ngay dụng ý của Vương Hàm Nguyệt. 他自是理解。 Song bạc thường cần những tay cao thủ gian lận để thực chiến. Thế nếu em về đầu quân cho chị, thì lương lậu được bao nhiêu ạ? Em thấy chị đây thế nào? Chị thì tuyệt vời rồi. Bắt mà thôi, chắc em xin cứu. Em có thể đi được chưa? Em thật là, nói em sao bây giờ? Đi trêu chọc cái yêu tinh này làm gì không biết. Đi đi, theo lời Vương Hàm Nguyệt dứt câu. 话音落下， Một cánh cổng bất ngờ hiện ra. Diệp Phàm nhìn thấy cánh cổng mà ngỡ như gặp lại cứu tinh. 救星。 Em trai à, chơi mấy ván cực này nhất định phải có 10 phần nắm chắc. Nếu có thể thắng mãi không ngừng, sẽ có những bất ngờ ngoài sức tưởng tượng đấy. Diệp Phàm nghe thấy câu đó, đã có ý định quay lại hỏi cho rõ hơn, nhưng từ cánh cổng trước mắt đột nhiên tỏa ra một lực hút, 推到溪里， ép anh phải bước vào bên trong. 门户之中，带到 Sau khi Diệp Phàm rời đi, Vương Hàm Nguyệt khẽ cử động, 移动， một hình ảnh hiện lên trước mắt cô ta. 前浮现。 Hình ảnh đang phát đi phát lại, 播放叶 khoảnh khắc Diệp Phàm lật ra là 3 nhét. 的那一幕， Một cảnh viên có danh phận đủ sức tác động đến quy tắc xác suất, 警员 lại còn là con bạc được sòng bạc ẩn danh chọn chúng. 赌徒 Biết đâu chừng cậu ta vẫn còn quân bài tẩy nào 什 khác, 么底牌？ chẳng rõ là tài năng trẻ của gia tộc nào bồi dưỡng nữa. 才俊 Diệp Phàm một phen choáng váng đầu óc, 拳 rồi nhận ra mình đã trở về nơi vừa hô to, ta muốn cực mạng với ngươi. 地方， Tiếc là cảnh con người mất, 异乡四人不同。 giờ đây chỉ còn lại mình anh. Mục tiêu tiếp theo, mặc dù cảm giác như cái trí thông minh chết tiệt đang trừng phạt mình, nhưng ngộ nhỡ chỉ là do mình đen thôi thì sao? Đi xử lý thêm một tên giáo quan nữa xem, nếu vẫn còn trục trặc, 问题， thì chắc chắn là cái trí thông minh kia đang chơi mình rồi. Huynh đệ, xin dừng bước, tôi vừa phát hiện ra một căn cứ của tân sinh. Đó là một gã to con tay cầm đại kích. 壮汉，叶 Diệp Phàm vẫn dùng lại bài cũ thôi, 无法炮制。 vẫn lấy cớ tìm thấy nơi tân sinh tụ tập để lừa gã dẫn đường. 带路。 Ồ, đại ca, anh đi theo tôi. Á, không phải chứ, cái thằng ngốc này lại bảo ta đi sau để gã dẫn đường. 后面带路。 Đã tự dâng cái lưng ra trước mặt ta như thế, mà không tặng cho một kẹo đồng thì thật có lỗi với cơ hội này quá. 那么好的机会， 杀 Sửa xong, thật là một chuyện vui. Diệp Phàm tìm một tòa nhà hoang an toàn rồi chui vào. Thật lòng mà nói thì giờ anh chẳng muốn động chân tay nữa, 动了，没 chẳng còn động lực để xử lý giáo quan. 杀教官告 Chiến lợi phẩm thì chẳng thu được gì, trên bảng xếp hạng thì vẫn vững vàng ngôi đầu. Chẳng ai vượt nổi mình thì làm cái vẹo gì nữa cho mệt. Tỉnh dậy đi. Mà cái ông cục trưởng Vương này làm ăn kiểu gì vậy? 怎么回事啊？ Đã mấy ngày rồi mà chẳng thấy tăm hơi gì. 动静没有？ Chẳng biết có tin tức gì gửi đến không. Sau khi cảm giảm về Vương Nguyệt Thịnh xong, Diệp Phàm lăn ra ngủ tiếp. Sau một ngày ròng rã đi săn giáo quan, anh cũng đã kiệt sức rồi. 憔悴。 Người bên trong nghe đây, anh đã bị bao vây rồi, mau ra đây đầu hàng ngay. Hả? Ta là ai? Đây là đâu? Tiếng hô bên ngoài vẫn tiếp tục vang lên. Xem ra không phải là đang mơ rồi, có người bao vây mình thật rồi. Anh Vinh à, liệu có nhầm lẫn gì không? Bên trong làm gì có ai đâu. Có người, chắc chắn có người. Bản đồ không thể sai được. Đại ca, hay là mình cứ xông thẳng vào xử hắn luôn đi. 干他！ Xử cái con khỉ, đám giáo quan này toàn là siêu phàm giả đấy. Vào trong cái không gian chật hẹp của tòa nhà đó, chúng mình chẳng khác nào cá nằm trên thớt cả, chỉ có ở những nơi trống trải. 地方 Chúng ta đồng loạt xông lên mới hạ được hắn. 才能拿下对方。 Trong lúc hai người kia đang bàn bạc, 叶 Diệp Phàm cũng đã nhìn rõ một cái đội ngũ này chẳng có ai từng đến báo cáo công việc với anh cả. Đã như vậy, thì đành xử lý thêm một mớ bạn học vậy. Anh ha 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 ha. Vãi thật, chạy mau. Giáo quan ơi đừng dùng hàng nóng. Ha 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 ha. Gì vậy trời, hình như mình đã bỏ sót một điều. Mấy cái chiến công này hình như cũng quy ra tiền được mà. Mê mâng, một người bạn học được có 500 đồng, ai thèm làm chứ. Mấy người bạn học này của mình, cử nhất cũng có tố chất để bị phạt 500.000. 我的资质， Vì 500 đồng mà để mất đi những khách hàng tiềm năng này, thì chẳng khác nào tự mình chặt đứt đường sống của mình. 竭泽而渔。 Danh phận, nhân viên cắt cỏ Đại học Cổ Đô, tiền tuyến cắt cỏ. 前线修剪草坪， Giá danh phận, 200.000 nhé. Tôi hoàn toàn có lý do để nghi ngờ. 有理由怀疑 Cái danh phận này chính là được tung ra chỉ để vét sạch đồng xu cuối cùng trên người tôi đấy. 子的 Số dư hiện tại của tôi đúng chuẩn 200.000 luôn. 20万， Trong này chắc chắn là có gian lận gì rồi. Ai mà tin cho nổi. Chú à, sao chú không thử suy nghĩ theo hướng khác xem. Đây là cái mà hệ thống đã lọc ra giúp chú. Món hàng phù hợp nhất với chú vào lúc này đấy. Ai cha, thế sếp nói xem tôi lấy cái danh phận nhân viên cắt cỏ này làm gì? 修剪工干啥？ Đi cắt cỏ chứ làm gì? Chí chú ơi, không có danh phận nào là phế phẩm cả. Chỉ có người dùng phế thôi nhé. Cái lề gì thốn, sếp đừng có nói chuyện kiểu đạo lý đấy với tôi. 记得 Diệp Phàm nhìn hệ thống lại bồi thêm một câu. 来一句， Đúng là một sang chấn tâm lý luôn mà. Anh xoay người một cái rồi ngủ tiếp. Một tiếng sau, anh quyết định xuống tay mua cái danh phận cắt cỏ. 剪过， Dù sao thì đây cũng là một danh phận có quyền hạn.
Trông thì có vẻ vô dụng, nhưng ngộ nhỡ sau này cần thì sao? Dù gì mình vẫn còn đang gửi bên ngoài hơn 20 triệu mà, cũng không thiếu chút này. Diệp Phàm nhìn bảng thông số dần trở nên xa hoa, nở một nụ cười rạng rỡ. Nếu như mình thu thập đủ tất cả các thân phận quyền hạn của thế giới quy tắc, thì điều gì sẽ xảy ra nhỉ? Mình muốn phạt tiền, phải cố gắng trong một ngày rưỡi quân huấn còn lại này xuất được 5 tờ biên lai phạt, thậm chí là đạt mức 100 triệu doanh thu. Học trưởng anh xử lý người khác không thành, tôi đại diện đồn cảnh sát phạt anh 5 triệu. Được lắm cảnh viên Diệp Phàm đúng không? Lão tử nhớ kỹ ngươi rồi. Người nào đứng đó đừng động đậy. 站在那里别动。 Mời anh rời đi cho, chỗ chúng tôi không hoan nghênh con trai đâu. Đại tiểu thư Kiêu Kỳ. Cô gây rối trật tự xử lý người không thành, kích động đối lập nam nữ, tổng hợp các tội danh, phạt tiền 20 triệu. Hả? Cái đầu đàn ông kia người cứ đợi đấy. 给我等着。 Sau khi ra ngoài tôi nhất định sẽ cho người biết tay. Triệu Lâm Hy nhìn tờ biên lai 20 triệu trước mắt, và bóng dáng Diệp Phàm đã chạy biến đi từ lúc nào. Cuối cùng vẫn không đi khiếu nại, bởi vì biên lai do cảnh viên xuất ra, bất luận khiếu nại thành công hay không, đều sẽ bị đổi thời hạn nộp tiền sau một khoảng thời gian cực ngắn. So với Triệu Lâm Hy, tâm trạng Diệp Phàm lại vô cùng sảng khoái. Sau khi dán xong tờ biên lai 5 triệu thứ 5, trên đường đi dán tờ biên lai thứ 6, Diệp Phàm đột nhiên bị gọi lại. Giáo quan. 教官， Là tôi Ngô Khải Phàm đây. Khải Phàm sao lại để mình ra nông nỗi này? 自己搞成这副模样， Đã xảy ra chuyện gì sao? Anh. 校 Tiểu Quang anh phải làm chủ cho tôi. 做主， Tôi dẫn theo từ trăm quân xung phong dưới trướng, 冲锋队 đi bao vây xử lý một tên dị giáo đồ, nhưng ai ngờ đó lại là một cái bẫy. Ngoài tên dị giáo đồ đó ra, xung quanh còn phục kích 200 thổ chức nữa. Nếu không phải các anh em liều mạng bảo vệ nhau, thì tôi đã không được gặp lại anh rồi. Giáo quan, anh nhất định phải trả thù cho các anh em đã ra đi. Cái quái gì mà anh em liều mạng bảo vệ hắn chứ? Không phải cậu bỏ mặc anh em để tự mình chạy thoát đấy chứ? Khải Phàm, mối thù này chúng ta nhất định phải báo, hơn nữa nhất định phải báo bằng được. Đi theo bản giáo quan xung phong xử lý chúng. Ngô Khải Phàm nghe giáo quan bảo mình cùng đi xung phong, không khỏi nghi ngờ lỗ tai của mình. Nhìn thấy động tác cầm đồ chơi định xông lên của Diệp Phàm, liền vội vàng giữ chặt lấy giáo quan. Bình tĩnh chút. 冷静。 Khải Phàm, chẳng lẽ cậu không muốn trả thù cho 400 anh em đã liều mạng bảo vệ cậu thoát ra sao? Giáo quan đối phương có tới hơn 200 người đấy, toàn bộ đều là thổ chức có trang bị quy tắc khí, lại thêm một giáo quan siêu phàm nữa, chúng ta đánh nổi không? Mênh mông còn hơn 200 người, không phải tổng cộng có 200 người thôi sao? 200多人嘛。 Hóa ra hơn 400 người của cậu chẳng gây ra được chút sát thương nào à? Tôi có thể nói là do mình chạy nhanh quá, nên không biết tình hình chiến sự cuối cùng thế nào không? Giáo quan, vừa nãy tôi nhớ nhầm, có lẽ đối phương chỉ còn lại 100 người thôi. Ha, lão tử giờ đã xác định rồi. 现在是确定了， Cái người mà cậu nói chắc chắn là người chạy đầu tiên. 西法 Khải Phàm, hay là thế này, giáo quan sẽ chỉ điểm phương hướng cho cậu. Cậu hãy triệu tập thuộc hạ cũ của chúng ta lại. Không cần nhiều đâu, tầm 1000 người là được. Giáo quan, uy tín của anh cao hơn. Việc triệu tập thuộc hạ cũ này em là phải đích thân anh ra mặt ứ. Cậu vừa nói gì cơ, để bản giáo quan đi triệu tập thuộc hạ cũ à? 急救部， Cậu lại dám sai bảo tôi sao? Tiểu Quang, tôi không có ý đó. 这个意思。 Đủ rồi, tôi còn có việc phải xử lý. 我还有事情要处理。 Cậu tự mình lo liệu đi. Diệp Phàm định buông xuôi không làm nữa, quay người định tránh đi. Ngô Khải Phàm tức khắc ngớ người, lao đến ôm chặt lấy chân Diệp Phàm. Ha, Tiểu Quang, 教官，不要 đừng bỏ rơi tôi một mình mà. Anh đi rồi tôi biết sống sao đây. Tiểu Quang, tôi còn có công việc cần báo cáo với anh. 向你汇报。 Đây là kinh nghiệm đối phó thổ chức của tôi mấy ngày qua. Anh giúp tôi cất giữ cẩn thận nhé. May mà, thứ trong thẻ máy này thu mua được bao nhiêu tiền? 多少钱收？ 1,3 triệu à? 欺负 Khải Phàm, bản tổng kết kinh nghiệm này của cậu rất thấu đáo. 很到位，教 Giáo quan cảm nhận được rồi. Tiếp theo cậu hãy đi theo tôi đi. 我吧。 Đa tạ giáo quan, tôi nhất định sẽ theo anh đến cùng Không Tử Nan. 在所不辞。 Giáo quan sao không đi tiếp nữa? Phía trước khoảng 500 mét, có một giáo quan tên Hạ Thụy đang mặc bộ trang bị đứng đó. Diệp Phàm nhìn đối phương thấy áp lực ập đến, liền nhỏ giọng ra lệnh cho Ngô Khải Phàm. Chuẩn bị chuồn thôi. Anh làm hại học sinh, cướp đoạt tài sản, tổng hợp các tội danh, phạt tiền 30 triệu. Hả, phạt tiền? 跑快， Phạt tiền gì cơ? Còn có thể phạt tiền sao? Khi Ngô Khải Phàm hơi định thần lại, thì Diệp Phàm đã chạy mất tiêu rồi. Tên Hạ Thụy mặc bộ trang bị kia đang lao về phía hắn. À, đúng là ngốc thật sự đấy. 真的。 小
Huynh đệ thương lượng một chút thế nào? Bộ trang bị này cho anh hủy bỏ biên lai phạt của tôi đi. Có thể nhưng đồn cảnh sát quy định biên lai tôi đã xuất ra rồi, phải đợi 3 ngày sau mới có thể xin đồn cảnh sát hủy bỏ. Hạ Thụy đảo mắt liên tục, muốn nhìn ra điều gì đó trên mặt Diệp Phàm. Cuối cùng vẫn không chọn cách đánh cược. Được thôi, anh ở trường nào thế? Để bảo đảm an toàn, bộ trang bị tôi sẽ đưa cho anh sau 3 ngày nữa. Cổ đại Diệp Phàm. Trùng hợp thế tôi cũng cổ đại Hạ Thụy. Tờ biên lai này anh nhận lấy đi. 3 ngày sau là nộp 30 triệu hay đưa bộ trang bị cho tôi. Thì không còn do anh quyết định nữa đâu. Chào bạn học. Phạt tiền 20 triệu. Phạt tiền thất bại. Cảnh báo, cảnh báo. Cảnh báo không thể tiến hành phạt tiền đối với đơn vị này. Đại ca sắt đá, tôi biết anh đang vội, nhưng anh trước tiên đừng vội đã. Cao Tuyết chào cô, tôi tên là Diệp Phàm. Rất vui được làm quen với cô. Chào bạn học. Tôi tên là Lạc Thiên Thiên. Cũng rất vui được làm quen với anh. Chào cô, tay của Lạc Thiên Thiên lạnh như băng vậy. Liên tục làm nhức nhối đến tận xương tủy của Diệp Phàm. Bạn học, anh có biết đường ra không? Tôi đã đi rất lâu rồi mà vẫn không tìm thấy đường ra. Diệp Phàm nghe Lạc Thiên Thiên mở miệng thì thấy càng lạnh hơn. Lần này không phải cái lạnh về mặt vật lý, mà là cái lạnh từ sâu trong linh hồn. Tôi cũng vừa mới đến đây thôi, đang tìm đường đi ra đây. Ngươi đúng là giỏi thật, dám bảo tôi đây là giáo quan. Ngươi bước ra đây nói thẳng vào mặt tôi đây là giáo quan xem nào. Trời đất chứng giám, tôi tận mắt nhìn thấy giáo quan đi ra từ đó mà. Bạn học Diệp Phàm, vậy anh có thể dắt tôi theo không? Tôi sẽ không làm vướng chân anh đâu. Diệp Phàm nhìn dáng vẻ của Lạc Thiên Thiên, chỉ cảm thấy thật sự rất đáng thương, nhưng cũng chỉ trong một khoảnh khắc đó thôi. Anh hiểu rất rõ rằng Lạc Thiên Thiên này tuyệt đối không phải nhân vật tầm thường. Bạn học Lạc đương nhiên là được chứ. Chúng ta thêm người thì thêm sự hỗ trợ lẫn nhau thôi. Diệp Phàm khi chưa làm rõ được cô gái nghi là bản địa này, hay chính xác là bản địa này muốn làm gì, thì anh không dám làm trái ý đối phương. Cảm ơn anh nhé bạn học Diệp Phàm. Chị ơi, tôi sai rồi. Tôi thật sự không cố ý muốn phạt tiền chị đâu. Đừng diễn nữa, tha cho tôi được không? Bạn học Lạc không cần cảm ơn đâu. Đã là bạn học thì chúng ta nên tương trợ lẫn nhau mà. Bạn học Lạc, cô đến đây sớm, không biết có ý tưởng gì để đi ra khỏi đây không? Bạn học Diệp Phàm, anh đi theo tôi đi, đúng lúc tôi vừa phát hiện một lối đi mới. Con đường này có thể giúp chúng ta rời khỏi Giang Thành. Cái quái gì đây, chắc là con đường đặc biệt chuẩn bị cho lão tử rồi. Tôi muốn đánh cược mạng sống với cô. Lịch mệnh đổ lầu không thể chọn mục tiêu. Bạn học Diệp Phàm, anh đang lẩm bẩm gì thế nhỉ? Bạn học Thiên Thiên, tôi đang nói là mình thật may mắn khi gặp được một cô gái như thiên thần như cô vậy. Một tồn tại khủng khiếp thế này, tại sao lại nhắm vào mình chứ? Là vì mình đã gây ra nhiều chuyện ở Giang Thành sao? Hay vì mình đang mang một thân phận đặc biệt? Hay là vì cái quái gì nữa? Bạn học Diệp Phàm, tôi thấy lối đi này dẫn ra bên ngoài Giang Thành đấy. Chúng ta đi vào thôi. Diệp Phàm nhìn cái hang tối thẳm trước mắt, nuốt nước miếng một cái đầy sợ hãi. Anh vẫn cảm thấy cái hố đen này có xác suất dẫn đến địa ngục là lớn nhất. Bạn học Thiên Thiên, tôi hơi sợ bóng tối. Tôi cũng vừa phát hiện một con đường ra ở đằng kia. Hay là chúng ta qua bên đó xem thử trước đi. Diệp Phàm cảm thấy mình vẫn còn có thể cứu vãn được chút nữa. Dắt Lạc Thiên Thiên đi loanh quanh bên ngoài một vòng. Đợi đến khi kết thúc quân huấn là anh có thể ra ngoài rồi. Bạn học Diệp Phàm, anh không tin tưởng Thiên Thiên sao? Sao có thể chứ, tôi không tin ai. Chứ không thể không tin bạn học Thiên Thiên được. Chỉ là tôi hơi sợ bóng tối một chút thôi. Yên tâm đi bạn học Diệp Phàm, tôi sẽ bảo vệ anh mà. Chúng ta đi thôi. Lạc Thiên Thiên dường như thật sự tin lời Diệp Phàm. Nụ cười lại nở trên môi. Không khí xung quanh cũng không còn lạnh nữa, nhưng Diệp Phàm lại càng thấy lạnh hơn. Lạc Thiên Thiên muốn kéo anh vào cái hang tối tăm đó. Hiệu quang, cuối cùng tôi cũng tìm thấy anh rồi. Khải Phàm, tôi ở đây này, mau lại đây. Tiểu Quang, anh không biết đâu. Kể từ khi hai chúng ta bị truy đuổi, tôi tìm anh vất vả lắm đấy. Cảm ơn bạn học nhé. Nào để tôi giới thiệu cho cậu một chút. Đây là Ngô Khải Phàm, cũng là bạn học đấy, Ngô Khải Phàm. Chào bạn học nhé. Ngô Khải Phàm lúc này thấy khí lạnh xông thẳng lên đỉnh đầu, bởi vì bên cạnh Diệp Phàm căn bản không có ai cả. Đào đâu ra bạn học Thiên Thiên nào chứ? Nhưng cái lạnh thấu xương xung quanh không thể làm giả được giáo quan ơi. Giáo quan, anh lại hố tôi rồi. Không uổng công tôi cũng định hố anh. Chỗ này tuyệt đối có thứ không sạch sẽ, còn là thứ cực kỳ đáng sợ nữa. Nếu không thì tên giáo quan lòng đen như mực này cũng không thể xem mình như cọng rơm cứu mạng như vậy. Chào bạn học Thiên Thiên. Tôi còn có mấy người bạn học nữa, để tôi gọi tất cả họ qua đây luôn. Càng đông càng vui.
Diệp Phàm đã bị tôi giữ chân rồi, mau lại đây. 快来！ Chào bạn học này nhé, giới thiệu với mọi người một chút. Đây là bạn học Thiên Thiên. Chào mọi người, tôi là Lạc Thiên Thiên. Đại ca, mọi chuyện đều bình thường. Diệp Phàm đã bị khống chế rồi. Mau lại đây đi, đông người thì sức mạnh lớn. Các thành viên của đội trinh sát nhất trí chọn cách gọi đại đội đến. Đợi gần 200 con người kéo đến, cảm nhận được khí lạnh xông thẳng lên đỉnh đầu kia. Từng người một sắc mặt đột biến. Họ nhìn mấy người đội trinh sát bằng ánh mắt như muốn xử lý người ta luôn. Đây là cái khống chế được mà các người nói đấy hả? Thì cứ nói là có khống chế được hay không đi. Đây chẳng phải là chúng ta đã khống chế được sao? Bây giờ cả người bọn họ đã tê cứng rồi. Không một ai nghi ngờ về việc người bạn học Thiên Thiên mà họ không nhìn thấy có tồn tại hay không. Đây là Giang Thành của giới tinh anh mà. Tại sao lại xuất hiện phó bản quỷ dị chứ? Một liên minh các trường đại học đã dùng nơi này làm địa điểm thử luyện tân sinh hàng vạn năm rồi. Vậy mà lại tồn tại phó bản quỷ dị sao? Cái quái gì đang xảy ra thế này? Bạn học Diệp Phàm, tôi không muốn đợi họ nữa đâu. Chúng ta vào trong trước đi có được không? Tôi không muốn ở lại Giang Thành nữa. Tôi muốn quay về. Thiên Thiên muốn về nhà. Anh giúp Thiên Thiên có được không? Chào mừng đến với Giang Thành chương cuối lời hẹn ước bồ công anh. Mời người chơi trong vòng 1 giờ phải tìm được hạt giống bồ công anh. Thế giới quy tắc nhắc nhở nơi sự sống kết thúc. Đây lại là kiểu chơi gì nữa đây? Phó bản lồng trong phó bản à? Lời hẹn ước bồ công anh thì sao chứ? Chẳng lẽ cuối cùng còn phải đi trồng bồ công anh chắc? Mình không giống những người khác đã được học qua về phó bản. Kiến thức bây giờ hoàn toàn mịt mù. Hoàn toàn không hiểu nổi tình trạng hiện tại là thế nào. Nhưng tuyệt đối không được để lộ vẻ mặt ngơ ngác ra. Tiêu Thiên nhìn thấy Diệp Phàm bắt đầu hành động. Cộng thêm việc Diệp Phàm là người duy nhất có thể nhìn thấy bạn học Thiên Thiên, bây giờ cũng chẳng còn tâm trí đâu mà truy cứu chuyện khác. Đưa mắt ra hiệu cho Ngô Khải Phàm. Cậu đi hỏi vị giáo quan cũ của cậu xem, dò la chút tin tức đi. Anh Thiên Anh nói đùa rồi. Bây giờ Diệp Phàm biết tôi bán đường anh ta rồi. Giờ tôi qua đó chẳng phải là tìm đường đăng xuất sao? Vậy cậu chọn việc mất trí nhớ rồi hẹo hay là ra đi ngay bây giờ? Anh Thiên Anh yên tâm, tôi dù sao cũng là người giáo quan cũ tin tưởng nhất, nhất định sẽ dò la rõ ràng mọi chuyện cho anh. Tiêu giáo so với việc trực tiếp xử lý nhóm người Tiêu Thiên thì tôi vẫn thích đi gặp Diệp Phàm hơn. Dù sao anh ta cũng là giáo quan cũ của tôi mà. Anh Thiên, người này anh không tiễn đi mà còn giữ lại dùng à? Tiễn đi thì lỗ quá rồi còn gì. Cứ để hắn phát huy chút giá trị còn sót lại đi. Dù sao hắn cũng quen biết vị kia. Giao đây chẳng phải là Ngô ca sao? Giáo quan bình tĩnh chút. Anh nghe tôi giải thích đã mà. Tôi hoàn toàn không có ý muốn hại anh đâu. Đều là do tôi nhất thời sơ suất không biết bị người ta bám đuôi. Lòng tôi vẫn luôn hướng về phía giáo quan mà. Qua đó chuyển lời cho bọn họ. Trong phó bản này chỉ có tôi mới có thể giao tiếp với nhân vật then chốt bạn học Thiên Thiên. Muốn giữ mạng sao? Mỗi người nộp 500.000 tiền mua mạng đi. Lý do không xử lý Ngô Khải Phàm đương nhiên là để tận dụng triệt để rồi. Bây giờ dưới trướng mình không có ai để sai bảo. Tự mình đi truyền lời thì mất mặt quá. Giáo quan yên tâm, tôi nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Tình thế lúc này chỉ có khéo léo xoay sở giữa hai bên thì tôi mới có một tia hy vọng sống sót. Diệp Phàm sau khi Ngô Khải Phàm rời đi, quay người tiếp tục giả vờ làm việc. Thực tế sắc mặt anh vô cùng nghiêm trọng. Kể từ khi bước vào phó bản này, anh đã không còn nhìn thấy Lạc Thiên Thiên nữa rồi. Đúng vậy, nhân vật vốn nên là then chốt như bạn học Thiên Thiên lại biến mất. Điều này khiến tâm trạng Diệp Phàm có chút bồn chồn. Anh Thiên tên Diệp Phàm kia quá đáng quá rồi. Hắn ta lại dám đòi tiền mua mạng của chúng ta. Nói là nếu mỗi người không đưa cho hắn 1 triệu thì sẽ để tất cả chúng ta vĩnh viễn ở lại đây. Vất vả cho cậu rồi. Cậu này cứ tưởng mình thông minh lắm. Nhưng bất luận là tôi hay vị giáo quan kia vẫn luôn xem cậu như con khỉ mà diễn trò thôi. Lời cậu nói là thật hay giả tôi nhìn một cái là ra ngay. Diệp Phàm muốn bao nhiêu tiền đối với tôi chưa bao giờ là điều quan trọng cả. Tôi chỉ cần biết anh ta có ý định muốn giao dịch là được. Kiếp sau đừng có tỏ ra thông minh như thế nữa. Giáo quan Diệp, tôi không có ác ý, chỉ là muốn nói chuyện với anh một chút thôi. Nói chuyện gì? Tôi đưa cho anh một hạt giống bồ công anh. Một người nộp 300.000. Anh hỗ trợ tôi vượt ải, vượt qua hoàn toàn cả phó bản chứ không phải chỉ một giai đoạn. Anh một phát chém đi mất 4 phần rồi. Giá thấp quá đấy. Giáo quan Diệp, khoản tiền mua mạng này có tác dụng hay không anh và tôi đều rõ. Nhìn thì có vẻ mỗi người 300.000, nhưng thực tế mỗi cái đầu giá trị tận 600.000 đấy. Tiêu Thiên bình thản lên tiếng. Giai đoạn đầu tiên vượt qua thế nào? Sau khi anh ta xử lý Ngô Khải Phàm thì đã chắc chắn 100% rằng thứ anh ta thực sự muốn mua từ Diệp Phàm là sự hỗ trợ cho các giai đoạn tiếp theo. Bởi vì ngoài Diệp Phàm ra, chẳng ai có thể nhìn thấy bạn học Thiên Thiên cả. Chốt kèo giáo quan Diệp. Hợp tác vui vẻ. Tôi tên Tiêu Thiên. Tiếp theo Diệp Phàm dõi mắt tiễn Tiêu Thiên quay về. Dưới sự quan sát của anh, Tiêu Thiên ra một thủ hiệu, lập tức trở nên hỗn loạn.
ngay trong một khoảnh khắc đã dọn dẹp sạch sẽ, đồng thời rơi ra từng hạt giống một. Diệp Phàm nhìn vào trong tay mình, đã có hạt giống rơi ra từ người Ngô Khải Phàm. Lại nhìn Tiêu Thiên đúng là một nhân vật ra trò. Người chơi đã tìm thấy 100% hạt giống bồ công anh. Lời hẹn ước bồ công anh bước vào chương cuối. Bồ công anh nở rộ. Mời người chơi gieo hạt giống bồ công anh xuống, chờ đợi bồ công anh nở rộ. Trong này có 60 triệu tiền mặt. Tiếp theo phải trông cậy vào giáo quan Diệp rồi mê mương. Ở Giang Thành tôi cũng không phải chưa từng thấy người giàu, nhưng kẻ mang theo 60 triệu tiền mặt bên người thế này thì đúng là chưa từng thấy bao giờ. Chỉ dựa vào một lời hứa mà thanh toán toàn bộ một lần luôn. Thằng nhóc này không có chút bản lĩnh thì đúng là không được mà. Tiêu huynh không sợ tôi nhận tiền rồi không làm việc sao? Ha ha, giao dịch mà chính là như vậy. Tôi cần thời gian chờ tin tức thôi. Kính chào tin tốt từ giáo quan Diệp. Sau khi mọi người hoàn thành nhiệm vụ tìm hạt giống, Lạc Thiên Thiên lại xuất hiện lần nữa. Từ đầu đến cuối chỉ có mỗi Diệp Phàm nhìn thấy cô ta. Đằng xa có mấy học sinh đang lẳng lặng đào hồ gieo hạt. Thậm chí có người còn dùng dòng nước đỏ ấm nóng để tưới cây. Bạn học Thiên Thiên, bồ công anh này trông thế nào vậy? Đợi tôi xử lý xong một thứ kinh tởm đã. Không phải chứ, người anh em cậu đúng là có tài đấy, lại dám đi tiểu để tưới hạt giống bồ công anh. Bạn học Thiên Thiên, hạt giống này tôi cũng không biết phải trồng thế nào nữa. Theo lý mà nói, thế giới này, hay nói theo cách phổ biến của các người, phó bản này lẽ ra vĩnh viễn không nên được mở ra mới đúng. Phó bản của thế giới quy tắc một khi mở ra, chắc chắn sẽ có người ra đi, cho nên tôi chưa bao giờ mở nó ra cả. Chỉ là anh mang lại cho tôi cảm giác rất đặc biệt, có lẽ có thể giúp tôi giải thoát, nên tôi mới mở phó bản này ra mê mông. Anh biết chuyện này cũng không muộn, nhưng giải thoát thì là chuyện thế nào cơ chứ? Bạn học Diệp Phàm, để tôi kể cho anh nghe câu chuyện của tôi, câu chuyện của Giang Thành. Biết đâu anh có thể từ đó tìm ra cách trồng bồ công anh thì sao? Được rồi, Giang Thành vốn được gọi là thành phố bồ công anh. Người dân thành phố này đều yêu bồ công anh. Mỗi năm còn tổ chức một lễ hội bồ công anh long trọng. Vào ngày hôm đó lễ hội bồ công anh đầy trời tung bay theo gió, dài khắp toàn bộ Giang Thành. Ba đã đẩy tôi đi dạo trong biển hoa bồ công anh đó. Cũng chính ngày hôm đó, thảm họa đã ập xuống. Tất cả mọi người trên thế giới đột nhiên trong đầu vang lên một giọng nói: Giang Thành đã bị kéo vào thế giới quy tắc. Phó bản quy tắc đã mở. Giọng nói đó vừa dứt thì chuyện kinh khủng đã xảy ra. Tôi tận mắt nhìn thấy bồ công anh nảy mầm trên mặt của ba tôi, sinh trưởng sau đó. Giọng nói đó liên tục vang lên, liên tục cải tạo thế giới của chúng tôi. Đến một ngày có người từ bên ngoài đến. Họ tự xưng là người chơi, gọi chúng tôi là NPC. Ba tôi hóa ra lại là bác sĩ lớn nhất của Giang Thành. Ông ấy mất rồi, bị người chơi xử lý rồi. Thiên, đợi đến năm sau khi bồ công anh nở. Kể từ đó Giang Thành đã biến thành một thành phố chết. Bồ công anh không còn nữa. Tất cả mọi thứ đều không còn nữa rồi, chỉ còn lại mình tôi thôi. Giọng nói đó lại xuất hiện lần nữa. Lạc Thiên Thiên, chúc mừng cô trở thành chủ nhân phó bản. Khiến càng nhiều người ra đi phó bản, cô sẽ càng nhận được sức mạnh. Sức mạnh vạn năng. Tôi nhìn hết đợt này đến đợt khác, những người cùng lứa tuổi với mình đến đây, nhìn họ dưới sự dụ dỗ của âm thanh chỉ dẫn, vì đủ loại lý do mà phải đăng xuất vĩnh viễn. Tôi biết tất cả đều không thể quay lại được nữa rồi. Thế giới quy tắc, chỉ hy vọng có thêm nhiều người phải ra đi mà thôi. Người chơi cũng được, NPC cũng chẳng sao, đều không quan trọng. Quan trọng là người phải đăng xuất. Anh có thể biết được cách trồng bồ công anh không? À, biết không ư? Tôi biết cái con khỉ gì cơ chứ. Từ lời kể của Lạc Thiên Thiên, tôi đại khái đã biết phó bản từ đâu mà có, biết được mục đích bản chất của các quy tắc phó bản. Nhưng cái quái gì thế này vẫn không biết phải trồng bồ công anh thế nào. Ha ha ha, bạn học thân mến của tôi ơi, cho tôi chút thời gian đã. Hệ thống cho tôi xem nào. Thân phận hôm nay thứ có thể chống lại quy tắc chỉ có thể là quy tắc. Phương pháp thông thường không trồng được bồ công anh đâu. Vậy thì hãy dùng quyền hạn của thân phận quy tắc để trồng đi. Lão tử bỏ ra 60 triệu, không tin là không trồng được một bông bồ công anh. Quyền hạn thân phận dân làm vườn. Ta nói nơi này có thể trồng hoa. Giá thân phận là 60 triệu đồng quy tắc. Cái hệ thống nhà ngươi thật sự bắt ta tốn 60 triệu để trồng một bông bồ công anh sao? Lão tử còn chưa kịp cầm nóng 60 triệu. Cái hệ thống chó này lại muốn vét sạch túi ta rồi. 60 triệu đó, cái bồ công anh này không ở cũng được. Bạn học Thiên Thiên, nếu không trồng được bồ công anh thì sẽ thế nào? Tôi thì sao cũng được.
Nhưng các người mà không trồng được bồ công anh sẽ phải ở lại đây mãi mãi. 这里 Hệ thống à, mình nói lý chút đi. Ngươi thấy cái chức dân làm vườn này đáng giá 60 triệu không? Ta thấy rất đáng. Dân làm vườn cực kỳ lợi hại. Hệ thống, nếu ngươi trả lời một câu không mua thì biến, thì ta còn thấy đáng. Đằng này ngươi lại giải thích 60 triệu này chắc chắn là nhìn vào số dư trong túi ta mà định giá. Không mua thì biến. Chẳng phải là 60 triệu thôi sao? Ngươi đâu phải là không có. Mua, lão tử thiếu gì tiền. Cứ trừ thoải mái. Tài thân phận dân làm vườn thành công. 加载成功，取得 Số dư không? Bạn học này có tin vào kỳ tích không? Lạc Thiên Thiên khẽ gật đầu. Với tư cách là chủ nhân của phó bản, cô ấy thực ra biết nhiều hơn. Đó chính là nơi này căn bản không thể trồng ra bồ công anh. Đây chính là một phó bản hẹo. Nhưng nhìn khuôn mặt như gió xuân của Diệp Phàm và nụ cười đậm nét nơi khóe mắt, cô ấy lại ma xui quỷ khiến mà gật đầu. Nó sẽ nảy mầm, nở hoa rồi lại rộ lên. Khoảnh khắc hạt giống rơi khỏi tay Diệp Phàm, ánh mắt của tất cả mọi người trên sân đều tập trung vào hạt giống bồ công anh đang rơi xuống. Chứng kiến hạt giống vừa chạm đất đã lập tức nảy mầm xanh. Mầm xanh nhanh chóng lớn lên dưới sự chứng kiến của mọi người. Sau đó nở ra những bông hoa vàng. Hoa vàng héo tàn trong nháy mắt. Một quả cầu nhỏ trắng muốt xuất hiện. Khoảnh khắc tiếp theo, gió nổi lên rồi. Cảnh báo, cảnh báo, cảnh báo phó bản Giang Thành mất liên lạc. Phó bản Giang Thành mất liên lạc. Cái gì? Giang Thành mất liên lạc? Nếu là mấy trường đại học bình thường mất liên lạc, có thiếu 100 nhân viên không quan trọng cũng đầy rẫy. Cứ bổ sung là được. Nhưng lần này người quân huấn ở Giang Thành là những thiên tài top đầu. Không biết có bao nhiêu con em gia tộc lớn ở trong đó. Nếu đám này mà bay màu hết, thì cả phương án quân huấn của chúng ta cũng toang luôn. Cha, điều động tất cả lực lượng có thể điều động để tra cho ta. Ta phải biết rốt cuộc Giang Thành đã xảy ra chuyện gì. Diệp Phàm ngắm nhìn những cánh bồ công anh bay lượn khắp trời, tận mắt thấy Lạc Thiên Thiên đứng dậy khỏi xe lăn. Mọi chuyện kết thúc rồi. 输了。 Cảm ơn anh Diệp Phàm. 叶凡， Bồ công anh trông rất đẹp. 公英很美， Tôi rất thích. 喜欢。 Bạn đã nhận được món quà của Lạc Thiên Thiên. Quyền hạn, lời hẹn ước bồ công anh. Hóa ra ngoài quyền hạn, quy tắc thân phận còn có thể đạt được bằng cách khác sao? 方式获得啊。 Cha, cha nói khi bồ công anh nở rộ một lần nữa, 次盛开的时候， cha sẽ quay về. Bồ công anh nở rồi. Cha đang ở đâu vậy? Cha là đồ đại lừa đảo. Chúc mừng bạn đã chinh phục phó bản. Lời hẹn ước bồ công anh, bạn nhận được 100.000 đồng quy tắc. Nhận được nước mắt của Thiên Thiên, ngài Diệp Phàm. 叶凡， Thế giới quy tắc phát hiện bạn đã hoàn thành thử thách tân thủ. 新人试炼 Đang hiển thị bảng thuộc tính. 中 Hệ thống một thân phận phát hiện có sự xâm nhập từ bên ngoài. 入侵， Đang thôn phệ, bắt đầu thành công. 是长高， Bắt đầu tổng kết quân huấn. 是 Xử lý 416 tân sinh, 16人，教 23 giáo quan. Nhận được huy chương tân nhân vương của các trường. Thẻ sinh viên đại học cổ đô 5, thân phận giáo quan xếp thứ nhất trên bảng xử lý. 杀榜第一，获 Nhận được 415.000 đồng quy tắc. 5万规则币，奖 50 của dương của. Phiếu bốc thăm quy tắc khí bậc 3. 奖券， Thân phận sinh viên nhận được kho báu đại học cổ đô nhì. 读大学宝库2， Mỗi loại một thẻ tự chọn quy tắc khí bậc 2, 3, 4. 各一张， Một thẻ tự chọn 5 ghi bậc 3. 卡一张，古 Điểm cống hiến đại học cổ đô cộng 100. 加100， Kỳ quân huấn lần này kết thúc tốt đẹp. 圆满结束。复 Phó bản chuẩn bị đóng cửa. Chẳng phải quân huấn còn vài tiếng nữa mới kết thúc sao? 是才结束吗？ Tại sao ở Giang Thành chẳng có lấy một bóng người thế này? Xem ra lần này không gặp được tên mù thú vị đó rồi. 这小子了。 Ồ, quân huấn kết thúc rồi à? 结束了， Chào mừng cậu chính thức gia nhập đại học cổ đô. 读大学。 Đúng vậy, kết thúc rồi. Xin chào, kiểm tra đây. Cảnh quan Diệp, 警官， đây là đêm đầu tiên tôi vào ở ký túc xá. 入住宿舍的晚上， Có một thực thể quỷ dị đã vào phòng tôi. 房间对 Về việc này, ông giải thích thế nào? 夜 Cảnh quan Diệp, việc này hoàn toàn đúng quy 符 trình. 合流程， Không tin ngài có thể tra. Mục đích của thế giới quy tắc là để người ta đăng xuất. 死人 Ông ta không nói dối. Bắt có một điểm tuyệt đối không đúng quy trình. 符合流程， Ít nhất là không đúng quy trình của cục cảnh sát. Quỷ dị vào ký túc xá thì đúng quy trình. 符合流程。 Nhưng thực thể quỷ dị này chưa báo cáo đăng ký hộ khẩu ở cục của tôi. Thế này là không đúng quy trình rồi nhỉ? Tôi dự định sẽ điều tra đám hộ khẩu đen này. 监护鬼 Quỷ dị quản lý ký túc xá, ông thấy sao? 这么看， Cảnh quan Diệp cứ đùa. Hộ khẩu đen thì ngài cứ tra thôi. Tôi thì có ý kiến gì được chứ? Việc này cũng chẳng liên quan gì đến tôi. Lão cáo già, không liên quan đến ông. 关系 Chẳng lẽ lại liên quan đến tôi?
Đã không liên quan đến chú quản ký túc xá, vậy thì tôi yên tâm mở lệnh điều tra rồi. Nếu chuyện này mà dính dáng đến ông, thì tôi cũng ngại mở lệnh lắm. Dẫu sao thì chúng ta cũng thường xuyên chạm mặt nhau mà. Diệp Phàm phía trước vẫn là đe dọa, phía sau là ngầm bảo vị quản lý này rằng anh sẽ không đòi hỏi quá nhiều đâu, ít nhất là tạm thời chưa. Cảnh quan Diệp mượn một bước nói chuyện. Diệp Phàm thong thả lấy từ trong túi ra 3 chiếc huy chương Tân Nhân Vương và một chiếc huy chương sinh viên ưu tú, lần lượt đeo lên trước ngực. Vật phẩm: huy chương Tân Nhân Vương Liên minh các trường, phẩm cấp đặc biệt. Giới thiệu: thứ nhất, Kiến Vương, trong phạm 6 các trường trực thuộc liên minh như Nhược Nghĩa, áp chế sinh viên đối địch, ngoại trừ Tân Nhân Vương có thực lực bất thường. Thứ hai, Tân Nhân Vương sử dụng quyền hạn quy tắc của liên minh. Đối phó với Tân Nhân Vương cần báo cáo lên hội đồng liên minh, nếu không quyền hạn vô hiệu và sẽ bị trừng phạt. Chủ quản ký túc xá bắt đầu hốt hoảng. Cao Đồng nhìn chằm chằm vào Diệp Phàm, 3 chiếc huy chương Tân Nhân Vương trước ngực, cả người ngây dại luôn, phản ứng còn lớn hơn cả khi thấy thẻ cảnh viên nữa cơ. Này người anh em, cậu xịn sò thế này, sao không nói sớm, cứ phải lấy cái thẻ cảnh viên ra lằng nhằng với tôi. Cảnh quan Diệp, chuyện là thế này, tất cả những vấn đề liên quan đến ký túc xá mà cậu đang gặp phải, nguồn cơn, đều giống nhau cả thôi. Đó là vì cậu chưa nộp phí trú ngụ đó mà. Thế nộp học phí ở đâu? Chuyện là thế này, cảnh quan Diệp, các trường đại học ở thế giới quy tắc đều miễn học phí. Vậy phí trú ngụ một tháng bao nhiêu? Một tuần 1.000 đồng quy tắc. Ông ăn cướp à? Cái chỗ nát đó mà lấy của tôi 1.000 một tuần. Ông định kiếm lại tiền học phí từ tiền phí trú ngụ chứ gì? Cảnh quan Diệp đừng ngạc nhiên, đại học là như vậy đấy, sau này còn nhiều chỗ phải tiêu tiền lắm. Huống hồ phí trú ngụ này đều do cấp trên quy định, cũng chẳng phải do tôi định ra đâu. Vậy nộp phí thế nào? Cảnh quan Diệp, việc này cậu cứ trực tiếp xem thẻ sinh viên là được. Tất cả các khoản phí của trường đều được nộp qua thẻ sinh viên. Việc thu tiền bị nhà trường kiểm soát chặt chẽ lắm. Đám người chúng tôi chẳng có cơ hội nào để chấm mút đâu. Chú quản, mấy đêm trước tôi suýt chút nữa bị tiễn đi rồi. Chuyện này cũng nên nói rõ ràng chút chứ nhỉ. Cao Đồng nghe xong là biết ngay, Diệp Phàm đang muốn tống tiền mình. Bắt ông ta cũng chẳng còn cách nào. Ai bảo ông ta vì muốn tăng hiệu suất mà sử dụng hộ khẩu đen chứ. Cảnh quan Diệp, thế này đi, tôi miễn cho cậu 1 tháng phí trú ngụ. Thế sao? Chú quản à, tôi không thiếu tiền. 1 tháng phí trú ngụ thì bỏ qua đi. Thế này, ông cho tôi biết một thông tin về chung cư 13 thì thế nào? Cao Đồng nghe xong lời Diệp Phàm thì im lặng. Sau một hồi suy tính kỹ lưỡng, cảnh quan Diệp, đợi khi cậu bước vào hàng siêu phàm, có lẽ cậu có thể đi vệ sinh sau 11 giờ đêm. Đây là quy tắc thứ 36 của ký túc xá. Thật không ngờ nó lại là thật. Chú quản ký túc xá, tất cả quy tắc trong nội quy ký túc xá đều là thật sao? Cảnh quan Diệp, việc tôi dùng hộ khẩu đen chỉ đáng giá chừng đó thôi. Vậy chú quản à, lần giao lưu này rất vui vẻ, tôi sẽ không làm phiền thêm nữa. Diệp Phàm cũng không ép thêm chuyện hộ khẩu đen. Ở cái thế giới quy tắc mà mạng người chẳng đáng một xu này, đổi lấy một mẩu tin bồi thường từ Cao Đồng là đủ rồi. Còn về những bí mật khác của chung cư 13, như phòng thang máy chẳng hạn, Diệp Phàm chưa dự định giao dịch với Cao Đồng ở giai đoạn này. À chú quản này, ông cứ gọi tôi là học đệ Diệp đi. Danh xưng cảnh quan Diệp nghe phô trương quá. Học đệ Diệp đi thong thả. Tam Vương tụ hội trên cùng một người, tiền năng này khủng khiếp đến mức nào chứ, thật không dám nghĩ tới. Lần cuối cùng có người đồng thời đạt được 3 danh hiệu. Tân Nhân Vương là ai ấy nhỉ? Học đệ Diệp Phàm, có phải nên hủy bỏ tờ biên phạt trên người tôi rồi không? Ồ, học trưởng có phải đã quên chuyện gì rồi không? Học đệ Diệp Phàm, tự giới thiệu một chút. Tôi là phó chủ tịch hội sinh viên học viện cơ sở. Một tân sinh, tôi hoàn toàn có thể giải quyết mà chẳng tốn chút sức lực nào. Còn về bộ trang bị bậc 2 đó, ha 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 ha, các học trưởng thật là không đúng lúc chút nào. Xúc phạm người khác thì thôi đi, một cái phó chủ tịch hội sinh viên rách nát như anh còn chưa ra khỏi viện đâu mà cũng dám ở trước mặt lão tử diệu võ dương ngoài sao? Ai cho ngươi cái mặt mũi đó hả? Diệp Phàm, cậu mới đến Cổ Đô, chắc là chưa biết hội sinh viên ở Cổ Đô. Học trưởng cứ đùa. Hội sinh viên ở Cổ Đô có nghĩa là gì? Đối với tôi không quan trọng, nhưng việc không trả được 30 triệu tiền phạt có nghĩa là gì? Thì lại rất quan trọng với anh đấy. Vớ vẩn. Có 3 cái huy chương Tân Nhân Vương là cậu nghĩ hội sinh viên cấp bậc này không động được vào cậu chắc? Sao lại có cái loại tân sinh ngông cuồng thế này chứ? Thật sự coi cái danh phận cảnh viên của mình là ghê gớm lắm à? Ta phải cho người biết, hội sinh viên ở Cổ Đô rốt cuộc đại diện cho cái gì? Học tỷ, chị không phải là đang muốn hại tôi đấy chứ? Hey hey, học đệ nhỏ, cậu của Nhiên có bản lĩnh, thế mà cũng bị cậu phát hiện ra rồi.
Diệp Phàm nhìn Đặng Vu Phi từ trạng thái thanh xuân 春形态，顺 chuyển sang trạng thái điên khùng trong nháy mắt, 态 lặng lẽ rút trảm thủ đao ra. 刀 Học đệ à, ở cổ đô không được phép tùy tiện loại bỏ người khác đâu, 杀人的 nếu không sẽ bị trừng phạt đấy. 法，学 Học tỷ đi đây, chúc may mắn nhé. 问斩， Phát hiện quy tắc bảo vệ sinh viên cổ đô đang phán định, 规则判定中， phán định thất bại, 斩 loại bỏ thất bại. Phát hiện quy tắc bảo vệ sinh viên cổ đô đang phán định, 保护规则判定中， phát hiện quy tắc vòng trời, 规则 quy tắc liên minh đang phán định, 判定中，判 phán định thành công, không xử phạt. 惩罚 Đúng như Đặng Vu Phi đã nói, cổ đô không cho phép tùy tiện loại bỏ người. Ta không làm gì được anh ta, nhưng huy chương Tần Nhân Vương có thể giúp ta tránh được hình phạt khi chủ động ra tay. Muốn loại bỏ người trong trường, xem ra vẫn phải tìm được lý do tuyệt đối hợp lý, hoặc thông qua phương pháp nào đó vượt qua quy tắc bảo vệ sinh viên này. Ngươi vậy mà không bị quy tắc trừng phạt. 受到规则惩罚， Chẳng phải nói quy tắc là tuyệt đối công bằng sao? 公平吗？ Vừa rồi nếu không có quy tắc bảo vệ sinh viên 规则 thì ta đã bay màu rồi. Tầng Sau khi Đặng Vu Phi chạy mất, Diệp Phàm nhìn sâu vào nhà ăn trước mặt, 的食堂， lấy thẻ tự chọn quy tắc khí trong không gian hệ thống ra. 选卡， Học đệ, xin dừng bước. 不， Không biết học tỷ gọi tôi có việc gì? 我所为何事？ Chị muốn tấm thẻ tự chọn quy tắc khí trong tay cậu. 任选卡， Học tỷ tóc đỏ không vòng vo chút nào, 任何圈子， ánh mắt rực cháy nhìn chằm chằm vào tấm thẻ trong tay Diệp Phàm. 骗他 Chị ta đến đây chính là vì vật này. Vậy chị lấy cái gì để đổi? Tôi vẫn còn thẻ tự chọn bậc 3 và bậc 4. Nếu giá cả hợp lý, giao dịch tấm thẻ bậc 2 này đi, 交易出去， cũng không tồi chút nào. Chị có thể giúp cậu xử lý hai người. Thế nào? Chị có thể xử lý người ở cổ đô sao? Có thể xử lý cấp độ nào? Bậc 3 trở xuống không có thân phận quy tắc trường học. 三阶级以下， Những người có thân phận trường học thì khó nói. 身份的不好说， Có thể xử lý được, cũng có thể 不 không. 了。 Phải phân tích dựa trên thân phận cụ thể. Người này hoặc là có thân phận mạnh chống lưng, hoặc chính là một siêu phàm giả. Bậc 3 đỉnh phong thậm chí bậc 4 cũng không phải là không thể. 不是不可能。 Học tỷ, tôi là sinh viên ngoan, không có hứng thú với việc xử lý người khác đâu, nhất là hại bạn học của mình. 自己的同学， Nhưng mà học tỷ này, 学姐要 nếu chị có thể giao dịch phương pháp làm sao để vượt qua nội quy trường, để xử lý người cho tôi thì không gì tốt bằng. Học đệ à, phương pháp xử lý người thì một tấm thẻ bậc 2 là không đủ đâu. Đã không đủ thì không giao dịch nữa. 接卡可不够， Học tỷ về nhé. 那就不交易了。学 Học đệ đừng vậy mà, thương lượng chút đi. Cậu nhìn thứ này xem. 好聊嘛。 Vật phẩm, vé xe buýt, phẩm cấp, đặc biệt, giới thiệu, khi vận may đang đến. 品阶特殊， Cầm lấy nó, 红月当空之时， có thể bắt được chuyến xe buýt chạy trên vô tận công lộ, để có một chuyến hành trình tuyệt vời. 交车 Sở Tú thấy Diệp Phàm quay người muốn đi, 行， 出 lập tức cuống quýt cả lên. 转身就要走， Đêm tối sắp buông xuống, 极夜 cô ấy đang rất 他 cần một thứ trong kho báu của Đại học Cổ đô, nhưng thứ đó không thể đổi được bằng các nguồn lực thông thường. Trong vài phương pháp thì cơ hội duy nhất 资源兑换，极 chính là tấm thẻ tự chọn quy tắc khí trên tay Diệp Phàm. Cô ấy tuyệt đối không thể từ bỏ. 则器任选卡， Mê mơn, vật phẩm đặc biệt sao? Thứ này thì thế nào? 11 giờ đêm cầm nó đứng bên lề đường, sẽ có một chiếc xe buýt đến đón cậu. 拿着它往路边一站， Bước lên vô tận công lộ. 交车接你踏 Vô tận công lộ lại là cái gì? Tôi lên xe buýt đó thì sẽ có chuyện gì xảy ra? Chị không biết. 交车上去会发生什么？ Bắt những thứ phẩm chất đặc biệt, không ngoại lệ đều chỉ hướng tới những cơ duyên cực lớn. Cơ duyên cực lớn sao? 都指向着大机缘。 Nước mắt của Lạc Thiên Thiên cũng là vật phẩm đặc biệt. Cơ duyên nó chỉ tới là gì nhỉ? Học tỷ, cơ duyên lớn thường đi kèm với nguy hiểm lớn. 学姐 Nói chẳng ra thì đây là thứ dùng để cực mạng. 意味着大危险。说 Chị không sử dụng chẳng phải cũng vì lý do đó sao? Sở Tú nghe xong lời Diệp Phàm thì rơi vào im lặng ngắn ngủi. 出 Cô biết lừa gạt là vô ích. 的话陷入短暂沉默。他 Chị có thể tăng thêm giá. Chị nói thêm cho cậu một tin nữa. Làm sao để hoạt động bên ngoài sau 11 giờ đêm? Đổi lấy một món quy tắc khí bậc 2 đỉnh cao. 外活动， Đổi một vật phẩm đặc biệt và 一件顶尖二阶规则器， một mẩu tin. Có đáng không nhỉ? Hệ thống, tấm vé xe đó giá bao nhiêu? 3 triệu. 那张车票价值几何？ Lời to rồi, từ báo giá của hệ thống cho đao băng phá trước đó. Không khó để nhận ra. 系统给冰获得了报价，就 Khoảng giá của quy tắc khí bậc 2. Nhưng đổi lấy một tấm vé xe thôi là đã lời lớn rồi. Học tỷ, thêm một tin nữa đi. 就已经赚大了。学姐 Cho tôi biết thông tin về cái nhà ăn trước mặt này. Thành giao, lại lỗ rồi. 食堂的信息 Sau khi hai bên hoán đổi vật phẩm, 少了。 Sở Tú nói về hai mẩu tin mà Diệp Phàm vừa giao dịch được. Từ 11 giờ đêm đến 6 giờ sáng hôm sau là thời gian của phố quỷ. 晚 Muốn hoạt động bình thường trên phố quỷ, 4日早上6点是鬼的世界， phương pháp phổ biến nhất là mang theo đồ quỷ, chẳng hạn như nến quỷ, 就是拿着鬼物， đèn lồng quỷ, năm. Tất nhiên còn có một số phương pháp tà đạo khác, như giả quỷ, 偏门方法， thậm chí là hóa thân thành lệ quỷ. Cái nhà ăn trước mắt này chính là một nhà ăn của quỷ, mở cửa sau 11 giờ đêm. 就是一个鬼食堂。 Học tỷ, chị nói ban đêm là thế giới của quỷ, 学 có thể nói chi tiết hơn được không? 上是鬼的世界， Dĩ nhiên là được, 讲讲。 nhưng học đệ định trả giá thế nào đây? 不 Cáo 过 từ, 你开什么价？ đòi tiền thì miễn bàn.
Tin tức này không cần cũng được. Bây giờ trong túi tôi vốn dĩ chẳng còn mấy đồng, lại còn cái tên chó hệ thống này nữa. Cứ nhìn chằm chằm vào tấm thẻ tự chọn quy tắc khí bậc đơn của ta. Sau khi mua thân phận cảnh viên, tôi đã không cẩn thận dùng một tấm thẻ tự chọn quy tắc khí bậc 2 đổi lấy một phần cơ duyên lớn. Ngay lúc học tỷ đang ở chế độ giảng bài, tôi dứt khoát sử dụng thẻ tự chọn quy tắc khí bậc 3 để chuồn lẹ. Bạn đã đến kho báu của Đại học Cổ Đô. Bạn có thể chọn mở một kết sắt bất kỳ trên tầng này, mang vật phẩm bên trong đó đi. 任选一个保险柜打开， Việc mở kết sắt được coi là đã chọn vật phẩm đó, có nghĩa là chỉ được nhìn chứ không được sờ vào. 视为选择该物品。 Ồ, phát hiện rào cản không thể thăm dò. Chơi kiểu đó đúng không? 发现阻碍，不可勘察。 Bảo là tự chọn mà đúng là tự chọn thật đấy. Chẳng thấy được chút thông tin nào cả. 真是任选啊！ Chỉ có thể nhìn thấy vẻ bề ngoài của mỗi vật phẩm. Hệ thống, cái thứ trước mắt này giá bao nhiêu? Đã chơi xấu thì đừng trách ta dùng hắc. 东西什么价？ Ha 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 ha. 阴的，那就别怪我开挂。 Hệ thống bắt đầu báo giá điên cuồng, 500.000, 550.000, 狂报价50万， 600.000. Diệp Phàm nhanh chóng lướt qua từng chiếc kết sắt, mỗi cái dừng lại không quá 1 giây. 快速穿梭。 Cái trường này cũng giàu quá đi mất. Mình mới chỉ xem chưa tới ngày 1 tháng 10 khu vực, nhưng báo giá cao nhất cũng chỉ có 750.000. 区域 Thế này không đúng với kỳ vọng của mình rồi. 75万， Nhóc con, cậu có thể đừng có lượn qua lượn lại nữa được không? Mau chọn một món rồi rời đi đi. 能不能不要晃了？ Cả cắn câu rồi. 选一件离开。 Tiền bối, hay là ngài chọn giúp tôi một món đi. Chung cư 13 có tầng 13. 帮我挑一件。 Có lẽ cậu có thể cầm thứ này đi dùng thử xem sao. 个13层， Đa tạ lão sư đã chỉ điểm. 拿着这个东西去试试看。 Sau một hồi suy nghĩ, 提点， Diệp Phàm đã đổi cách xưng gọi từ tiền bối thành lão sư, đồng thời không chút do dự 老师，同事 lấy món đồ mà giọng nói già nô kia gợi ý. Tất nhiên đây không phải là tin tưởng mù quáng, mà là có sự bảo chứng từ mức báo giá 3,5 triệu của hệ thống. Lão sư, ở đây con vẫn còn một tấm 支撑。 thẻ tự chọn quy tắc khí bậc 4. 有一张 Và xem con nên chọn cái nào thì hợp. 选卡， Đối mặt với những bậc tiền bối này, đừng có sợ nợ ân tình quá nhiều, càng nợ nhiều thì mới càng tốt. 人情太多， Nếu không thì sau này người ta làm sao mà giúp mình tiếp được chứ? Chỉ có khiến đối phương bỏ ra nhiều công sức 有你呀， thì họ mới tiếp tục bỏ ra thêm. 的多。 He he he, ta nhớ là tân sinh trong kỳ quân huấn, không thể nhận được thẻ tự chọn quy tắc khí đâu nhỉ? 记得新生在军训中 Lão sư thật tinh mắt. 获得规则器任选卡吧。 Đây quả thực không phải phần thưởng của con với tư cách sinh viên, cũng không biết có phải quân huấn xảy ra lỗi gì không, mà khiến con đồng thời nhận được cả hai thân phận, 做什么罢？ giáo quan và sinh viên. 获得了教官和学生。 Đây chính là phần thưởng của con với tư cách giáo quan, vì chuyện con có hai thân phận này. 力 Phía liên minh chắc chắn sẽ cử người đến điều tra. 这件事 Nếu có ai hỏi tới, 边肯定会派人调查。 cứ bảo họ đến kho báu tìm lão phu. Lão sư xem, con nói khơi khơi thế này thì chẳng có bằng chứng gì. Lời nói ra cũng chẳng ai tin đâu ạ. 我这空口无凭， Ngài xem ngài có tín vật gì không? 没戏啊！ Cho học trò xin một món bất kỳ 没 với. 有什么信物， Hừ, cái thằng nhóc láo cá này. Danh thiếp của lão phu đây. 个小滑头， Nếu cậu dám cầm nó đi làm điều phi pháp, thì đừng trách ta không nể tình đấy nhé. 他为非作歹， Danh thiếp, phẩm cấp đặc biệt. 不留情面。 物品 Đây chính là đại lão sao? 品阶特收， Tùy tiện đưa ra một cái danh thiếp cũng là phẩm cấp đặc biệt. Theo lời của học tỷ tóc đỏ, 都是特殊品阶， thì phẩm cấp đặc biệt đều chỉ hướng tới cơ duyên lớn. 说 Đa tạ lão sư. 阶都只剩大机缘。 Quy tắc khí bậc 4, ta khuyên cậu nên chọn một món vũ khí. Một món vũ khí mà cậu sẽ thường xuyên sử dụng trong tương lai. 选一把武器， Lão sư, con dùng đao, không biết ngài có gợi ý nào không? Trảm hồn. 我用刀，不知可有推荐？ Theo giọng nói già nua vừa dứt, Diệp Phàm ngay lập tức bị dịch chuyển đến trước một chiếc két sắt mới. Đây là một thanh trường đao toàn thân màu tím sẫm, trên thân đao chẳng chịt những vết nứt. 紫色， Rõ ràng là 上布满裂痕的长刀， đây cũng là một món quy tắc khí có bề dày lịch sử. Thanh đao này 历史底蕴的规则器， là do một tiền bối từng đạt 3 danh hiệu tân nhân vương của Cổ Đô sử dụng. Cậu đừng nhìn nó hơi nát một chút. 人王用过的， Bắt trong hàng bậc 4 thì nó tuyệt đối ở trình độ đỉnh cao. Quan trọng hơn là 字节里面绝对是巅峰水准。 nó có lẽ có thể kích hoạt 我的是 sự ràng buộc giữa cậu và một vị học trưởng năm xưa. Bắt sự ràng buộc này là tốt hay xấu thì ta không biết được. 羁绊， Cậu cứ tự xem mà chọn đi. 这羁绊是好是坏，我就不知道了。 Lão sư, con chọn món này. 选 Đỉnh cao thế giới cộng thêm cơ duyên. Còn gì phải đắn đo nữa đâu. 加金， Vật phẩm, trảm hồn đao, phẩm cấp, bậc 4. 1. Tỷ lệ ngày mồng 1 tháng 1 đời, 000 kích hoạt tấn công tinh thần. Trảm hồn. 2. 之一概率触发精神攻击， Phá giáp, sát trụ từ bậc 4 trở xuống chắc chắn bị phá sau 3 đao. 3. Hút nước đỏ. 三刀必破， Có thể hấp thụ 1% lượng nước đỏ của sinh mệnh thể bị tác động. Sau khi chuyển hóa sẽ phản hồi cho bản thân. 4. Đao hồn, có thể trói buộc một linh hồn từ bậc 4 trở xuống để làm linh thức cho đao. 5. Hiệu ứng hư hỏng. 及以下魂体， Đánh giá, tin ta đi. 5效果破损， Đây không phải là một sự lựa chọn khôn ngoan đâu. Kết thúc, 是一个好的选择。 hắn là hiện thân của sự không lành, đã chạm vào những thứ không nên chạm. 触碰的东西， Thiên hạ nói rằng món đồ chơi này ẩn chứa bí mật lớn. 大秘密 Thứ không nên chạm vào đó rốt cuộc là gì nhỉ? 东西，
是什么呢？ Trục giác mách bảo tôi rằng giọng nói già nua này không hề có ác ý với tôi. 没有恶意， Nhưng nếu liên quan đến tầng 13 và chảm hồn thì chưa chắc. 魂就不一定了。 Hai thứ này khả năng cao 大概率 là mồi nhử của giọng nói già nua kia. 鱼制作。 Thầy ơi, thầy xem em chọn món đồ chơi nào thì hợp. Bước chân vào hàng siêu phàm rồi hãy quay lại. Thầy ơi, vậy làm sao để tiến vào siêu phàm ạ? Cầm lấy danh thiếp ta đưa, đi tìm Vương Nguyệt Thịnh đi. 去找王梦渊。 Thưa thầy xem khi nào em đi vô tận công lộ thì hợp lý. 公务合适啊， Lúc nào cũng hợp lý cả. 不合适， Câu duyên ở vô tận công lộ không dựa vào thực lực, 不看实力。 mà dựa vào số mệnh. Giọng nói già nua phản hồi ngay đáp lựa các câu hỏi của Diệp Phàm. Vô tận công lộ ở thế giới quy tắc 规则世界 cũng chẳng phải bí mật gì to tát. Dĩ nhiên, điều này chỉ là nói về sự tồn tại của nó thôi, thì không phải bí mật lớn. Nhưng chính bản thân vô tận công lộ chắc chắn là một trong những đại bí mật kinh thiên của thế giới quy tắc. 大秘之一。 Đa tạ thầy đã giải đáp thắc mắc. Không biết thầy còn điều gì dặn dò học trò nữa không ạ? 学生呢？ Chẳng có chuyện ngay lần đầu gặp mặt 第一次见面， mà đã giải đáp hết mọi câu hỏi của Diệp 一 Phàm. 一回复， Để thể hiện sự coi trọng tuyệt đối với hậu bối này, 看重， giờ cũng sẽ không có gì thêm nữa đâu. 再也不会有。 Chào thầy, em đi đây. Triều An, con chỉ để lại một món chảm hồn sức mẻ. 一把残破的斩魂， Rốt cuộc là muốn nói với ta điều gì đây? 什么？ Đã 60 năm rồi, ta vẫn không thấy thông tin gì của nó cả. 他的信息呀、 Ở chung cư số 13 đó rốt cuộc có thứ gì? 那里到底有什么？ Tại sao mỗi người đi vào trong đó